biết chơi. Mà phải là biết chơi, biết chơi, biết chơi, biết chơi, tôi đôi hơn bạn. Bạn là nhất, bạn là số 1, bạn là siêu nhân, bạn là hàng hiệu, bạn là đỉnh, bạn là nhất, bạn là số 1, bạn là siêu nhân, bạn là hàng hiệu, bạn là đỉnh. Ê, chủ quán, cắt chiếc quải đầu, môi tiền chéo.
rồi. Nào người em quên mình cho ta quá đau buồn, giữa quãng đời làm người định gì quá mê dại, ôm lòng vỡ nát chiến tranh trong lịch sử đã cho ta đời. giấc mơ những chén chua cay này lờ bèo như gái du ca buồn, lang thang bước với nỗi đau, với trái tim lạnh lùng. Giấc mơ những chén chua cay. Haters, trying to jack my style. Trying to jack my style. Haters.
nồng say nào cùng vui lấy anh. Hãy đến đây đến với nhau đêm này, hãy thắp tiếng ca cho đời mê say. Nhạc cuối cùng quay nhịp chân rộn rã, hãy cất bước đến với nhau đêm nay.
Move your body, everybody. Kick the bass. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about, check it out. Right about, check it out. Only in the lane, do we talk a lot dance? Chào tất cả các bác đã đến với lại trận đấu ngày hôm nay nha. Nếu mà bác nào ngày hôm nay vào trong luồng livestream của TF88 ngày hôm nay cực kỳ sớm thì comment lên đây điểm danh cho em biết nha các bác ơi. Chào em tình yêu, chào đi hết cho nương. Chỉ đắm say không chờ ai, ta giữa chốn mơ màng. Mắt nhắm tay lại, tan trong nỗi nhớ vô bờ. Nhớ em dù cho càng đến, em lại càng yêu em. Ok các bác ơi, giờ vàng cũng đã sắp điểm rồi thì bây giờ em sẽ có một chút các nhận định nho nhỏ dành cho các bác trong trận đấu này nha. Em chào bác đến là đón này, chào bác lanh tai nhé bác ơi. Ngày hôm nay thì trận đấu giữa CHUNG ESPORT cùng với lại TRtrebuC thì đây sẽ là một chiến thắng áp đảo dành cho CHUNG. Không còn gì cần phải bàn cãi với việc là CHUNG đang có phong độ cũng như là trình độ thi đấu nhỉnh hơn hẳn so với lại TRtrebuC. Và ngày hôm nay vị sẽ có một chiến thắng 2-0 dành cho G2 ESPORT. Full game thì sẽ là G2 rồi. Sẽ có một kèo xỉu game 2.5 cũng như là game 1 thì G2 win. Với lại sẽ có một cái kèo G2 ESPORT trừ 2.5 round. Xỉu round 20.5 cùng với lại cùng một cái kèo xỉu kill 152.5 kill nữa. Đó là về game 1, còn game 2 cũng như là game 3 thì bình luận viên Bùi cũng sẽ running ở trên live trực tiếp cho các bác nhà mình có thể xem luôn nha.
Zichu đẹp hình thức lẫn nội dung vậy. Rõ ràng là đẹp từ hình thức đến nội dung, đẹp đến cả tuyển thủ luôn. Có đến 2 tuyển thủ nữ cực kỳ ok luôn. Cầu 2-1 quá. Một ngày ăn là 2 ngày cút. Chắc là không diễn đâu. Hôm nay đá sang bên Spotlight Series EMEA này thì có lẽ là sẽ không có diễn đâu. Nên là đội nào nhỉnh hơn thì nó vẫn sẽ bắn nhỉnh hơn full kèo mà thôi. Để chúng ta có thể xem lịch sử đấu. Xéo Zichu trước đi. Khả năng cao là Zichu sẽ pick cho mình một cái map Lotus cũng như là một cái map Accent nha. Hai cái map này thì Zichu bắn cực kỳ là thuận tay. Còn Gian thì nếu mà họ nghiên cứu kỹ đối thủ thì cái map Lotus cũng cái map Accent này sẽ bị ban ngay. Còn Gian thì khả năng bắn là bin rất là tốt. Bin với Accent bắn cực kỳ tốt luôn. Đang là cả hai bên sẽ có một cái lock vào Accent. Bin này, iBook cũng được. Cũng là cái map mà Gian tích bắn cực kỳ hay. Đánh 3.5 đánh đít mà nó ra 3 thì cỡ út. Ngày hôm nay thì bác nào mà đang theo dõi trận đấu này mà chưa có tài khoản tham gia vui chơi thì hoàn toàn có thể là tham gia ngay cùng với lại TF88 nha các bác ơi. Ngày hôm nay thì đang có cực kỳ nhiều kèo cược ở trong trang của TS cho các bác. Thì đang có kèo toàn trận này, có kèo chấp, kèo tổng số game đấu, kèo tổng số game đấu thì đi dưới 3.5 đi các bác. Game 1 thì vẫn vào Zichu rồi. Một cái kèo chấp vòng đấu thì Zichu trừ 3.5 đi cho nó gọi là hoan hỉ luôn các bác ơi. Zichu trừ 3.5 luôn cho nó hoan hỉ. Hôm qua nó chơi trận cuối thôi kẹo con ơi, cháu Taylor nó liếm hết rồi. Hôm qua trận cuối à? Hôm qua bác lại chơi trận cuối à? Bác Thanh hơi lạ một tí, khả năng là em hôm nay mà em mới thấy bác này, bác bằng hữu này. Nay theo từ đầu tới cuối luôn. Hôm nay thì phải theo Zichu từ đầu đến cuối này các bác mình ơi. Mọi người phải theo Zichu rồi. Theo những lượt đánh giá thì Zichu nó vẫn nhảy hơn hẳn mà. Theo Zichu thì đang hú ngay rồi. Game 1 thì mình vào kèo ngay từ bây giờ nhá. Còn kèo toàn trận bây giờ nó đang xuống chỉ còn là 1.26 thôi. Ví dụ như bác nào mà đang ở trong nhóm mà nhận định từ sớm, vào kèo sớm hơn thì lúc đó vẫn nhận cái kèo vẫn đang là 1.7 mấy, 1.8 mấy thôi. Bây giờ vào thì vẫn là còn 1.26 này. Một củ vẫn được 260 uống bia, vẫn được. Game 1 thì bây giờ vào ngay với lại Zichu thì vẫn còn được 1.56 này bác ơi. Vào ngay. Kèo chấp số vòng đấu thì mình đi Zichu ESPORT trừ 3.5. Đẹp luôn này. Tổng số vòng đấu thì có một cái xỉu 21.5 đi cho chắc nha. Xỉu 20.5 thì ăn to nhưng hơi mạo hiểm. Mình có thể đi một cái kèo gọi là dưới 21.5. Dưới 21.5 nha các bác mình ơi. Nó đang cực kỳ sáng rồi. Ok. Và trước khi bước vào trận đấu ngày hôm nay thì xin các bác cho mình 30 giây quảng cáo nhá. Nếu ai mà chưa có tài khoản để tham gia vui chơi và cũng chưa biết tham gia vui chơi ở đâu thì có thể bấm ngay vào những phần đường link cũng như là join ngay nhóm Telegram cùng tham gia cùng với lại TF88. TF88 thì đang có cực kỳ nhiều khuyến mãi tuyệt vời cho tất cả các bác nhà mình mới tham gia. Đang có bảo hiểm cực đầu 100% tại eSport cũng như là tặng nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược. Đặt cược mỗi ngày thì nhận hoàn trả lên đến 2% cũng như là cơn mưa lì xì vào cuối tuần lên đến là 8.888.000 đồng. Và cũng như là ai đang theo dõi trận đấu này thì cho Bùi xin một lượt like, một lượt subscribe kênh để kênh càng ngày càng phát triển hơn, giúp mình có thêm động lực để đồng hành cùng anh em trong những trận đấu tiếp theo và những giải đấu tiếp theo nữa. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Bây giờ thì đợi chờ thôi, 50 giây nữa thì chúng ta sẽ bước vào ngay trận đấu giữa Zichu ESPORT cùng với lại Gia Tích. Kèo này thì quá sáng rồi. Zichu thì đó là một đại diện đến từ Đức, một đại diện đến từ Berlin luôn. Còn đối với lại Gia Tích thì sẽ là một đại diện đến từ Anh nha.
Đây rồi, 4 giây nữa thôi thì chúng ta sẽ bước vào trận đấu. Đã like và sub bình luận viên giọng hay quá, cảm ơn bác Thanh nha. Hy vọng là bác Thanh sẽ ủng hộ em cực kỳ nhiều trong không những là trận đấu này và cũng như là trận đấu khác nữa. Không biết là bác đã join vào trong nhóm Telegram của TF88 chưa nhỉ? Bác mà join vào thì có thể nhận kèo một cách sớm nhất nha. Ngày hôm nay thì đang có một cái nhận định game 1 đang là CHUNG ESPORT, có cái kèo chấp số vòng đấu 2.5 trừ 2.5 lại đi vào CHUNG tiếp. Và cũng như là có một cái kèo xỉu trận đấu nha, dưới 21.5. Các bác nhìn vào ngay bây giờ là tỷ lệ nó vẫn đang cao nha. Còn khi mà trận đấu bắt đầu rồi thì có thể là cái tỷ lệ nó sẽ giảm xuống. Mình cứ vào ngay từ trước trận đấu đi, sẽ hoàn toàn là ok. Vâng, cảm ơn bác rất là nhiều. Mình đăng ký ngày hôm nay để có thể nhận ngay những ưu đãi. Đang có cơn mưa lì xì cuối tuần này, cũng như là hoàn cược 100% tại eSport. Và đặt cược mỗi ngày sẽ nhận hoàn trả lên đến 2%. Rất nhiều ưu đãi luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bước vào trận đấu. Đây rồi, trận đấu vào rồi. Bùi sẽ xin phép ập nhạc của anh em và cho tiếng game cao lên một tí nha. Một xíu nữa mình có thể nghe tiếng súng một cách nét hơn. Hôm nay thì Jichu chắc chắn sẽ pick cho mình một cái map Lotus, một cái map Ascent sẽ được pick trong game đấu này. Cũng như Jan thì có cực kỳ nhiều offer. Cả iBook Jan cũng bắn cực kỳ nhiều với tỷ lệ thắng cực kỳ cao, lên đến 90%. Cũng như là cái map Bin và cũng như là cái map Ascent nữa. Khả năng là cái map Lotus sẽ bị ban lại, nhưng nếu mà nó hở ra thì Jichu sẽ pick ngay. Không khác gì thả sói về rừng. Bình luận viên có bắn có nha anh Đông Ca ơi. Em chơi nha. Em chơi gọi là cũng không có nhiều thời gian để chơi đâu, nhưng mà bắn nét phết đấy. Hay theo dõi VALORANT, hay theo dõi Thế Anh cũng như là Brim cánh cụt, cũng như là anh Bomman. Thoảng chơi bắn cũng ok phết đấy. Brim là Smolly cũng có vài góc bắn phải nói là thủ bom siêu ok ngay. Nếu mà trong luồng like này bác nào mà có bắn Valorant thì có thể là join ngay vào một cái tele của em để mình có thể có một chút giao lưu với nhau để các bác nhỉ. Đây nha. Đấy, bác nào có dùng tele thì có thể là add với em Bùi ngay để chúng ta thỉnh thoảng có thể có những trận đấu giao lưu, chúng ta va chạm với nhau một tí ở trên VALORANT, trò chuyện, thảo luận về game cũng như là thảo luận về những trận đấu tiếp theo để chúng ta cùng nhau đi kèo cho nó chuẩn. Hơn 7 giờ mà vẫn chưa bắn nhỉ? Lại là delay rồi. Hơi delay. Biết là có bác nào dạo này đang xem cái giải VCT của khu vực Thượng Hải không? VCT khu vực Thượng Hải là đã bắn hay diễn lắm. Hy vọng là ngày hôm nay mình sang Spotlight Series EMEA thì có thể là không diễn nữa, thì bắt kèo cho nó dễ. Chứ mà xem mấy ông Thượng Hải bắn khó bắt kèo lắm. Rõ ràng là trên kèo hẳn game 1 bắn hay, game 2 để diễn. Cứ em vào kèo gì là khả năng là có can thiệp một cái là xong. Ví dụ anh em có rằng cái trận đấy là cái kèo xỉu nó đang sáng rực lên, xong tự dưng nó diễn ra thành tài, xong rồi bắt đầu bắn thật. Nhưng mà hy vọng là sang lên bên châu Âu này xem thì không diễn nữa. Diễn thì mấy ông Thượng Hải khó đoán lắm. Thấy mét vẫn đang cực kỳ im, chưa có ai át. Đó. Lâu thế nhỉ? Khả năng là phải gọi điện sang bên kia là xem là các anh cho bắn nhanh lên chứ. Tầm này delay hơi lâu.
Và bây giờ thì trước khi trận đấu diễn ra thì em Bùi sẽ đọc lại cái nhận định trận đấu của ngày hôm nay cho tất cả các anh em đang theo dõi trận đấu này. Và trận đấu giữa CHUNG ESPORT cùng với lại Giantic thì đây sẽ là một chiến thắng áp đảo dành cho CHUNG trước Giantic. Không còn gì cần phải bàn cãi nữa, mà khi mà CHUNG đang có một phong độ cũng như là trình độ thi đấu nhỉnh hơn với lại Giantic. Vị là có một chiến thắng 2-0 nếu mà CHUNG không diễn nha anh em nha. Dạo này xem mấy ông Trung Quốc diễn nhiều quá rồi, đó là đang bị dị ứng cái từ diễn, đang bị sợ cái từ cầu diễn. Nếu mà không diễn thì sẽ có một chiến thắng 2-0 dành cho CHUNG ESPORT. Và có một cái kèo full game thì tất nhiên rồi CHUNG sẽ win, cộng với lại một cái kèo xỉu game 2.5. Game 1 thì CHUNG win, CHUNG chấp 2.5 round, xỉu round 21.5 đi cho nó chắc cú anh em ạ. Có vẻ là ăn ít hơn thôi nhưng mà nó chắc chắn hơn, xỉu 21.5 cho nó chắc. Đâu nào một cái kèo dưới 21.5 là vẫn còn đang 1.68, còn đang rất là cao nha, tỷ lệ cao nha. Có nhảy anh em nhỉ? Chưa có gì diễn ra nha. Để mình check lại link nha. Như sao nó delay thực sự này anh em nhỉ? Mãi chưa thấy bắn nhỉ? Khả cao là lại có trục trặc gì ở đây rồi. Và cả hai đội của chúng ta vẫn chưa tham gia vào trận đấu ngày hôm nay. Không sao cả. Mình ngồi đây mình trò chuyện với nhau một xíu thôi. Chưa nha anh ơi. Anh cậu cả vẫn chưa thấy bắn nha. Nãy đã thấy có bình luận viên bên kia cũng kiểu trao đổi xong hết rồi. Đội hình thì cũng ra hết rồi nhưng mà vẫn chưa thấy bắn. Khả năng là vẫn đang set up hay là vấn đề gì đấy mà vẫn chưa thấy bắn. Lịch đúng là 7 giờ đấy nhưng mà quá mất 10 phút rồi mà vẫn chưa thấy bắn đây. Cái lịch mà lên của bên kia là bình luận viên lên trò chuyện là cũng đúng giờ mà lên game lại lên muộn. Lên muộn thì làm cho anh em vài bài nhạc nghe nó đỡ chán nhỉ.
đây rồi, thấy intro vào trận đấu đây rồi. Sau những khoảng thời gian chờ đợi mệt mỏi thì chúng ta cũng đã được theo dõi trận đấu ngay bây giờ. Ok, bây giờ mình quay trở lại bên em đây. Và trước khi trận đấu diễn ra thêm một lần nữa thì mình sẽ tiếp tục là xin em vài giây để quảng cáo nha. Nếu anh em nào chưa biết tham gia vui chơi ở đâu hoặc là chưa có tài khoản để tham gia vui chơi thì hoàn toàn là anh em có thể tham gia cùng với lại TF88 qua những phần đường link mình đã ghi ở dưới phần khung chat, cũng như là join ngay nhóm Telegram để có thể nhận ngay những nhận định về trận đấu một cách sớm nhất. Và TF88 thì đang có cực kỳ nhiều khuyến mãi cực hời cho anh em mới tham gia. Đang có khuyến mãi nạp đầu lên đến 10% chỉ với một vòng cược, hoàn trả cược đầu hoàn trả lên đến 100% tại ESPORT, cũng như là có cơn mưa lì xì cuối tuần lên đến 8.888.000 đồng, đặt cược mỗi ngày nhận hoàn trả lên đến 2%. Và nếu anh em nào và cũng đang theo dõi trận đấu này thì cũng đừng quên cho TF88 xin một lượt like, một lượt subscribe kênh để kênh càng ngày càng phát triển hơn. Cảm ơn anh em rất là nhiều nhá. Và bây giờ thì các tuyển thủ của chúng ta cũng đã lên sân đấu rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bước vào trận đấu giữa CHUNG ESPORT cùng với lại Giantic nha anh em nhá. Phải nói là giải đấu ở bên đó sân khấu thì phải nói là cực kỳ lộng lẫy. Chứ xem giải của Trung Quốc gần như là toàn ngồi trong cái phòng, như là ngồi nhà như là ngồi cái phòng luôn. Sang bên đến giải châu Âu một cái là nhìn trông chuyên nghiệp hẳn. Cả hai vị huấn luyện viên cũng đã có những cái đập tay với nhau trước khi mà bước vào trận đấu này. Và mình sẽ xin phép lên lại nhận định về trận đấu này cho anh em có thể là theo dõi trước khi nha. Thì ngày hôm nay sẽ có là một chiến thắng dành cho CHUNG, không còn cần phải bàn cãi gì nữa. Với việc mà CHUNG họ đang có một phong độ cũng như là trình độ thi đấu nhỉnh hơn so với lại Giantic, vì là sẽ có một chiến thắng dành cho CHUNG ESPORT. Và đây rồi, rõ ràng là cái map Lotus và cái map Bin sẽ được pick ở đây. Và đang có một điều rằng là CHUNG họ lại pick map Bin. Còn Lotus thì là bên của Giantic pick à? Lại là một tình huống nữa là sẽ đổi map cho nhau. Rõ ràng là cái map Lotus, CHUNG họ đang thi đấu cực kỳ tốt trên map này với một tỷ lệ thắng cực kỳ cao. Và cũng như là có rất nhiều lượt thi đấu ở trên map này. Ascent sẽ là map bị ban đi, chính xác rồi. Là cái map mà CHUNG phải nói là đấy là sân nhà của họ. G2 against GX, if you're really trying to isolate them, banning out the Ascent makes sense with how good GX have been on that map. But everything else, đúng rồi nha anh em ơi, G2 là bên pick map Lotus. Còn với lại cái map Bin thì sẽ là Giantic. Rõ ràng rồi, Giantic thi đấu ở trên cái map Bin với gần 70% tỷ lệ thắng. Thì việc mà Giantic pick cái map Bin này nó là một điều không khó hiểu. Và chúng ta đang có những cái map sau, đó là cái map Heaven, map Icebox và cũng như là cái map Sunset. Và đây sẽ là một trận đấu BO5 nha anh em nha. BO5. BO5 thì là phải có nhận định 5 game. 5 game thì anh em cứ đi từ từ đây này anh em nè. Cứ đi từ từ thôi. Mình sẽ nghiên cứu từng game một để có thể là mình đưa ra những lệnh hoàn toàn chính xác. Ở đây chúng ta cùng xem đội hình của bên phía CHUNG sẽ sử dụng cho mình con bài Omen trong tay của Vanilla.
Vania cầm con Omen này với 49% tỷ lệ thắng nha anh em nha. Tiếp theo là con Killjoy trong tay của Mimi, còn Viper trong tay của Vali. Mà bên có nữ nên giải này khó đoán quá. Gái bắn kia hợp lý, rõ ràng là giải này có gái mà anh em ơi. Bên phía Jichu thì có 2 thành viên nữ, bên phía của Jantic thì họ có 1 thành viên nữ lận. Là con Rex cũng như một con Face thì sẽ chịu trách nhiệm là sẽ là một con lấy thông tin ở trong trận đấu này. Và có lên đến 2 con tướng sẽ là 2 đặc vụ, sẽ là nghiêng về bên thủ thôi. Neon cũng là con tướng khó chịu nha. Jantic sử dụng cho mình một con bài đó là Neon cùng với lại Sky, Gecko, Omen, Killjoy. Cái combo mà giữa Sky cùng với lại Neon cũng rất là ok anh em ơi. Thả chim ra và đơn giản là Neon sẽ là con giật theo đít, thả chim hoặc là thả sói, và Neon sẽ là một con bật số tiến lên. Và này có thể trượt vào xa. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng bước vào trận đấu giữa Jichu cùng với lại Jantic. Với trận đấu đầu tiên này, game đấu đầu tiên thì Jichu họ sẽ là bên thủ, và Jantic họ sẽ công. Với round pistol này thì để xem bên nào họ sẽ lấy ngay được cho mình lợi thế ngay từ đầu đây. Liệu là có một cái chiến thắng 4-1 không nhỉ anh em nhỉ? Hoặc là 3-0 luôn thì chạm trần luôn thì game 3 thôi. Rồi đó là một cú táp vào đầu ạ, cực kỳ hay đến từ Giao Game. Và ngay sau đó thôi thì anh ta cũng phải nằm xuống trong tình huống vừa rồi. Nhưng đây bây giờ sẽ là một tình huống mà 4vs4 và các thành viên bên phía của Jantic họ sẽ luân chuyển quả bom vào vị trí sai C và đang chiếm được cho mình cái C-mount rồi. Mở cửa ra làm gì? Mở cửa ra để có thể check. Nhưng mà bây giờ trong cái sai C này đang không có ai cả. Chỉ có một mình một con robot được đặt ở đây nữa thôi. Và sẽ là công vào thành công. Với việc mà cả hai bên đều chuộng cho mình con Killjoy này là do có cái trụ súng. Đó là một công cụ để thủ sai cực kỳ hiệu quả để phát hiện được đối phương, cũng như là cấu như là một áo máu. Jichu cộng 2 nhé. Ok nha. Có biết là rằng là hết game 1 thì mới biết được là Jichu có lăn được hẳn 3 game 3 trắng không. Đứng cực kỳ gần. Jolina đã người phải nằm xuống trong tình huống vừa rồi. Đó là một pha thi đấu tốt của Runner. Vừa quay ra bật sang sảnh TF88 một cái thôi, quay lại thì Runner đã lấy cho mình 4 mạng các thành viên bên phía của Jichu và mang về chiến thắng đầu tiên tại round pistol này. Với việc là Jantic chỉ có một thành viên phải nằm xuống mà thôi. Round này thì Jichu lại phải eco tiếp. Sẽ là buy để có thể là dằn mặt luôn đến từ Jantic. Lợi thế bên thắng mà. Game 2 lấy luôn ở game 2 là cũng cực kỳ dễ dàng. Jichu thì với round từ đấu thứ 2 này hoàn toàn là có thể thủ và bắt đi tài nguyên đối phương, sẽ là ok hơn. Bây giờ thì tại vị trí C-side này đang chỉ có một mình Valin đứng đây mà thôi. Với cho mình một khẩu Glock. Và có lấy ngọc đen và có thể là sẽ nghe ra tiếng rồi, nhưng các thành viên còn lại bên phía Jichu vẫn chưa giật về để có thể thủ cho mình sai này. Đó là pha thả sói và con Neon sẽ giật về đúng như chiến thuật đã được phân tích. Là sau khi con Sky trong tay của Runner thả con sói ra thì người chạy theo sau đó chính là Purple. Bật cho mình cái số tiến lên và di chuyển vào cùng thôi. Người đó có mạng là Jolina. Ngay sau đó thôi thì Mimi cũng đã lên tiếng. Nhưng các thành viên nằm xuống là cực kỳ nhiều. Bây giờ còn một mình Chen thôi. Chen sẽ làm gì đây với một khẩu Glock và anh ta đã là người phải nằm xuống. Runner lại tiếp tục có cho mình 2 mạng trong round đấu này và mang về chiến thắng thứ 2 cực kỳ dễ dàng cho Jantic. Khó rồi. Với việc là round đấu thứ 3 này thì Jichu họ sẽ buy. Và để xem rằng là Jichu họ có thực sự là cái map Lotus này là cái map mà họ bắn, phải nói là có nhiều kinh nghiệm của cái map này hơn. Và họ đang để thua đến hay không. Với việc là round thứ 3 này buy rồi, đồ đạc đầy đủ, súng ống đầy đủ, thì họ sẽ thủ cái sai này như thế nào. Và đã có chim thả vào vị trí Bimen đứng cực kỳ kỹ rồi, nhưng đó là một cái tường độc.
của Viper được dựng lên để có thể ngăn chặn các luồng thông tin bên phía của Zantic. Họ nhìn vào trong site và check được thông tin. Liên tục là những smoke những cú smoke được thả ra để bị sai, và quyết định là đi cổng di chuyển vào. Đã di chuyển ở vị trí B main, nhìn vào nhưng chưa thấy ai cả. Runner sẽ là người đi đầu tiên. Và đây, ở góc canh này thì đang có một mình vị trí của Giao Gemo đang canh ở đây. Có sói được thả vào. Swingman nó đã được đặt bom nhưng bom chưa đặt thành công thì Swingman đã bị phá, một quả nết được ném giả. Nhưng sau đó thôi thì Runner cũng đã có mắc ngay mạng của TRtrebuC. Đây, một tiếng nhìn vào. Có phải nằm xuống hay không? Đúng là phụ nữ bắn rồi anh em ơi. Vania đã phải nằm xuống trong tình huống vừa rồi. Bây giờ sẽ là một tình huống mà 2vs3. Còn Mimi với lại Valin mà thôi. Valin thì đang đứng ở nhà. Julia móc lên vị trí của Valin. Đây là Valin. Rồi đã bị phát hiện ra và Valin là người phải nằm xuống. Khó khăn thì càng ngày trông chất khó khăn rồi. Thực sự luôn là anh em ơi, có phụ nữ bắn thì khó đoán lắm anh em ạ. Thường là phong độ phụ nữ nó không được ổn định. Đặc biệt là trong những vòng BO5 mà nó có một cái số lượng trận đấu nó dài như thế này, hoặc là vẫn đang là một tình huống giấu bài. Và đây là Mimi. Đó, Mimi. Phụ nữ lên tiếng rồi anh em ơi. Mimi với một pha tắc cực kỳ hay, nhưng mà trong tình huống vừa rồi thì Westside là người ít máu. Nhìn thẳng lên, đã phát hiện ra. Đây là Mimi. Mimi có cho mình ai mà. Nhưng quả bom này sẽ là nổ mà thôi. Cả hai bên chạy xa khu vực quả Spinal và xếp cho mình hai khẩu súng này. Sẽ là một chiến thắng 3-0 dành cho các thành viên của bên phía Zantic. Chu còn quãi nhỉ, nhưng mà mặt kiểu bình thản, kiểu giống cái mặt giấu bài thực sự luôn. Nhưng mà giấu đến 3-0 thế là được chứ. Round đấu thứ tư này là những cái round vẫn là một round eco, nhưng mà đến round đấu thứ 5 nữa thôi thì chúng ta sẽ có những cái nhận định ở cái game đấu 1 này một cách chính xác hơn đây anh em nào. Hay lại diễn à? Thực sự là Chu nó trên kèo cực kỳ nhiều, nhưng mà game này thì là nó lại diễn rồi. Thạch đen cũng đã được lấy và sẽ là một tình huống chủ động đẩy cao đến từ các thành viên của bên phía Chu. Rantic thì đầy đủ súng ống mà thôi. 4 khẩu Vandal, 1 khẩu Phantom. Đọc sẽ chuẩn bị được bắn ra. Vẫn là chỉ có một mình Valin đang đứng thủ ở vị trí Sisaya. Mimi nhìn dễ thương. Đây là Mimi nhưng mà nhìn hơi già nha. Not my gu anh đông ca rồi. Vẫn là Runner người lên tiếng, nhưng sau đó thì Chen và Vania đã có một pha thi đấu xuất thần mang về 3 vạn và đó là chiến thắng đầu tiên. Mimi là người xinh nhưng mà Vania lại là người bắn hay. Chúng ta cùng xem lại trong tình huống vừa rồi, một pha quyết định đẩy cao và một tình huống móc, phải nói là một cái góc đứng mà Vania, một góc đứng mà Zantic không thể tưởng được là sẽ có Vania đứng ở đó. Có một vị trí đứng cực kỳ hay. Và Vania mang về chiến thắng đầu tiên do các thành viên của bên phía Chu. Bây giờ quyết định là đẩy thắng ra sai. Cho là người yếu máu. Đó là một tình huống di chuyển cực kỳ ẩu đến từ Trace. Sau một cú ném để có thể check được vị trí của đối phương. Bom thì đang đứng cực kỳ gần tại vị trí side A rồi. Có quyết định là công thẳng hóa công đây. Vẫn liên tục là đứng ở Aeros cũng như là A-Dog. Cú làm choáng thành công. Dạ quỷ đã thả ra, có quyết định đẩy lên hay không đây, có bom ném. Và Zolina là người đã yêu máu. Với việc là quả nết vừa rồi ném chính xác thì Zolina chỉ còn có cho mình duy nhất 41 máu nữa mà thôi. Và đã có đến hai thành viên của bên phía Zantic, họ đang nhìn thẳng vào vị trí C-Mount. Nhưng ở cái C-Mount này thì đang có Mimi đang nhìn thẳng ra. Mimi giật về. Có lẽ rằng là chưa phát hiện ra đang có ngay vị trí của Westside cũng như là của Runner đang đứng ở rất gần cái C-Mount này rồi.
Dưới 30 giây trận đấu. Có lẽ là sau khi các thành viên của bên phía TRtrebuC họ tụ tập đủ vào đây, đơn giản là con Sky trong tay của Runner hồi máu cho tất cả đồng đội của mình, thì sẽ là một tình huống tổng tấn công vào vị trí C-side mà thôi. Quyết định là tổng tấn công vào. Đây là Swingman, có được mình của ulti. Đây là round game 1, vẫn chưa thấy ai cả. Quyết định nhảy ra và đã phát hiện ra vị trí của Zolina. Một cú bắn ulti phải nói là cực kỳ chính xác, sấy vào trong smoke nhưng chưa có ai. Vẫn là round game 1, anh ta quyết định là di chuyển ra và đã hết thời gian. Và bắn thứ hai dành cho G2. Đấy, giấu bài đúng 3 round, xong quyết định bắn. Đừng có diễn nữa. Xem mấy anh Trung Quốc diễn là thấy đau tim lắm rồi. That wingman just being sent it back in, but I think we actually have a tech issue from that round that we are gonna have to look to deal with here on this stage. It wouldn't be a land without one Jorby. Nói là sau 2 round đấu vừa rồi thì G2 đã vô diễn phong độ của mình ra. Phải nói Mimi bắn cực kỳ bình tĩnh, cái mặt của Mimi cực kỳ bình tĩnh. Và đã có anh Đông Ca kết đến vị trí của Mimi với việc là có một bờ chắn cao như sân bay và một mái tóc xoăn vàng không khác gì một bát mì tôm hào hảo. Lại còn lắp thêm cho mình 2 cái đít chai ở mắt nữa, nhưng cũng ok nha anh em nha. Sẽ có một cái khoảng thời gian time out mà thôi. Sau một chiến thắng 3-0 thì TRtrebuC họ lại để thua lên đến liên tiếp lên đến 2 ván liền. Và với việc là round đấu vừa rồi TRtrebuC họ thua là do những tình huống công sai, thực sự là chưa có một tình huống quyết đoán. Nếu mà các thành viên bên phía của TRtrebuC họ sẽ giật về cái vị trí C hoặc là giật về side B một cách nhanh hơn thì có lẽ rằng là quả bom sẽ đạt thành công. Nhưng khi họ tụ tập lại đầy đủ với nhau để quyết định tổng tấn công vào vị trí C side thì khoảng thời gian là đã còn rất ít rồi, chỉ còn khoảng tầm hơn 20 giây nữa thôi. Và ngay sau đó thì các thành viên bên phía của Jisoo họ giật về để có thể thủ cho mình cái bom sai này. Và liên tục là những tình huống xử lý cũng như thủ sai cực kỳ chắc. Và các thành viên bên phía TRtrebuC họ sẽ không công được trong tình huống vừa rồi và để thời gian trôi đi cực kỳ lặng lẽ. Nhưng khi mà số giây chạm về không và họ biết rằng là họ sẽ có một ván đấu thua thứ hai và mang về một chiến thắng 2-0 dành cho G2. Có lẽ là G2 nếu mà họ sang bên công thì họ sẽ chơi một cái tâm thế thoải mái hơn và giống như là việc họ sẽ được trả về đúng cái thế họ hơn. Đặc biệt là cái map Lotus này. Map Lotus này là cái map mà bên phía G2 họ sẽ công nhiều hơn, công hay hơn là bên thủ. Điều kiện là với thời điểm hiện tại họ không để thua sâu quá nhiều so với lại TRtrebuC thì khi mà đổi bên hoàn toàn là có thể ở G2 họ sẽ lật ngược lại được lại ván cờ. Còn nếu mà trong trường hợp G2 còn đang ở bên thủ mà họ vẫn có những chiến thắng, họ vẫn hơn điểm đối phương thì cho đến khi đổi bên thì trận đấu sẽ hoàn toàn dễ dàng rồi. Là một trận đấu một chiều mà thôi. G2 thì sẽ là một đội tuyển thể thao điện tử chuyên nghiệp của Đức nha anh em nha, và có trụ sở tại Berlin. G2 thì đã có từ 2013 rồi, đến nay thì cũng đã hơn chục năm, phải nói là một cái bề dày kinh nghiệm cực kỳ ok nha anh em nha. Và đây, chúng ta cùng bước vào round đấu thứ 6. Với round đấu này thì cả hai bên đều phun súng phun giáp rồi không. Hỏa lực sẽ là nhỉnh hơn so với lại bên phía của G2 nha. Bên phía TRtrebuC thì Zolia là người yếu tiền và đơn giản chỉ có cho mình một khẩu Serif mà thôi. Quyết định là công thẳng vào vị trí bom xe đang đứng cực kỳ gần, chiếm được cái vị trí Ador rồi. Ador và Aros cũng đã được chiếm. Nhưng cái vị trí Aros này thì với một quả smoke ở trong người của Zolia thì đã bịt được ngay cái đường cam vào Aros. Còn robot đã được phá đi, sói sẽ là được thả vào. Nhưng có phát hiện ra hay không? Không phát hiện ra ai cả. Và có lẽ là sẽ là công thẳng vào. Có công thẳng đi ngược về B hay không đây? Ở B thì đang có vị trí của Valin cũng như là vị trí của Giao Gemo đang đứng cạnh ở trong side rồi nha. Dã quỷ được thả ra nhưng mà chưa phát hiện ra ai cả, nhưng có đứng súng nổ ra và sẽ có thể là lộ vị trí trong tình huống này. Quyết định là công thẳng vị trí bom sai bể sau khi quả ulti của Sky.
Không là quả ulti của Runner đã được bật lên, phát hiện ra đối phương và bây giờ quả bom sẽ được đặt thành công. Để xem rằng các thành viên bên phía Jichu họ sẽ retake quả bom này như thế nào. Cú ulti của Gecko đã được thả ra, liệu có trói được ai không đây? Quyết định không trói được ai cả. Và quyết định là sẽ cho con cá của mình nhảy về để có thể nhặt được lại sau khoảng thời gian nó bị trói tay. Đứng cực kỳ gần đây là Raugemo. Raugemo đã bị phát hiện. Raugemo có mạng đầu tiên, sau đó anh ta cũng đã phải nằm xuống. Bây giờ thì Mimi sẽ là một đường móc từ bên ngoài vào và Mimi có cho mình cái mạng của Runner. Và đây vẫn là liên tục là những tình huống phản công. Và đó là phản công hay và Lịch có cho mình 2 mạng. Và sau đó cái mạng cuối cùng là Vania cũng đã lên tiếng mang về một chiến thắng 3 đều dành cho các thành viên bên phía của Jichu. Đi Jichu win ngon không có đấy bạn ơi. Ban đầu thì là Jichu nó diễn 3 game đầu, game 2 thì đi Jichu được nha. Nhưng mà phải thêm một round nữa thì mới biết được rằng là cái kèo tài ngày hôm nay, kèo tài round đấu nó có ngon hay không, hay là sẽ có một cái kèo xỉu nhá. Khả năng là nếu mà bắn cân thì phải tài mất. Bên đi Jichu là ngon anh em nhé. Đi Jichu là ngon đấy. Đây là bên thủ nên là sẽ hơi còn quại một tí. Có thể sang bên công thì Jichu họ sẽ lật ngược tình thế một cách tốt hơn mà. Và bước vào round đầu thứ 7. Bây giờ thì cả hai bên đều full súng ống với lại 10 khẩu Vandal sẽ được sử dụng trong trận đấu này. Và đây là cái Ado. Purple đã quyết định là đứng rất gần cho mình cái Ado, nhưng quyết định là không mở cửa. Robot đã được phá và sẽ có một nhịp đẩy lên. Đây là Valin cũng như là Trend. Dã quỷ được thả ra và đã bị phá. Có lẽ rằng sẽ phát hiện ra là có thành viên bên phía của... Rồi, đã ra được về. Sau khi cái dã quỷ được phá thì sẽ có một tình huống là gián tích họ sẽ đứng ở đó mà thôi. Vẫn là cái combo có được một đầu và đó là Purple. Và đây là Purple có đến mình các bạn thứ hai. Liên tục là những tình huống lả lướt đến từ Purple mang về lợi thế. Bây giờ sẽ là một tình huống mà 3 vs 5. 21.5 thì vào cả người nha bạn ơi, vào cả người được nha. Phải vào nhanh không thì càng ngày tỷ lệ nó càng kẹp đấy. Càng thấp nha anh em nha. Dã quỷ thả xuống và đã bị phá. Mimi là người có mạng. Mimi, chị Mimi ơi, bắn này quá idol lòng em đây rồi. Bây giờ thì quả bom sẽ rồi đã có một cú ulti được đặt xuống ở đây. Và các thành viên bên phía của Santic họ sẽ bị đẩy ra trong tình huống này mà thôi. Quả bom thì có được gỡ thành công hay không đó lại là Valin đã lên tiếng trong một tình huống vừa rồi. Cú cầm chân này được đặt ở một ván đấu phải nói là cực kỳ nhạy cảm. Nếu mà không đó là một tình huống bắn tốt của Purple và 5 mạng đến từ Purple. Cái gì đây? Cái gì đây? Một tình huống mà với 3 thành viên của Jichu họ đã thể hiện cực kỳ hay rồi, nhưng Purple là người thể hiện cực kỳ tốt trong tình huống vừa rồi với một pha cân 5. Cân 5 này thì chịu thôi, biết sao giờ. Đấy, chúng ta xem lại tình huống vừa rồi. Bắn choáng ra, lướt ra, lấy cho mình cái mạng thứ hai. Và tiếp tục khi các thành viên bên kia công vào thì Purple vào đơn giản là gỡ cho mình 2 mạng. Cái mạng cuối cùng là một cú lướt nhưng sấy lại là bét đầu. Đấy mới ảo đây em ơi. Như phân tích từ đầu trận đấu thì một cái combo giữa con Sky cũng như là con Neo sẽ là thả sói và cùng với lại một pha bật số tiến đến từ con Neon trong tay của Purple. Đi lên thì cực kỳ ok nhá. Để xem là cái combo này có tiếp tục được sử dụng để có thể công sai không. Thả sói ra xong thì bật số tiến lên, công thẳng vào sai luôn là quá đẹp. Không, đó là sorry anh em. Với round đấu vừa rồi thì đó là một chiến thắng dành cho Jichu với việc là quả bom đã được gỡ thành công. Nhưng mà với một cái pha cân 5 đấy phải nói là có highlight anh em nha, có highlight. Cân 5 như vậy thì quá là cháy rồi. Và quyết định là có một tình huống fake side C. Nhưng có đến 3 thành viên của bên phía Santic họ đang công thẳng vào vị trí xây sai. Đó là một cú nhảy ra nhưng chưa bắt được vị trí của ai cả. Đây là Runner. Và Runner đã bật cho mình không. Đó là Valin bật cho mình cái hàng xả lên rồi. Cực kỳ yếu máu đến từ Runner.
Đã lượn được qua vòng ra được sau rồi. Cái hang xà này có thể là làm chậm nhịp đối phương, nhưng mà nếu mà Runner đi xuống thì đứng cực kỳ gần. Runner đi vào, Runner chưa phát hiện ra. Đó là một tình huống mà Runner thính hơn. Valin là người phải nằm xuống và cái hang xà này sẽ bị sập vào thôi. Bây giờ thì cái vị trí seaside này đã được chiếm, thả robot xuống, nhưng sau đó thì anh ta bị phát hiện Runner có cho mình cái mạng thứ hai. Bubble cũng đã lên tiếng trong tình huống vừa rồi. Bây giờ chỉ còn một mình vị trí của Vania mà thôi. 1-4 thì làm sao có thể làm được với Vania đây. Đây là góc máy của Vania và có lẽ rằng là sẽ có một trận thắng 4 đều thôi. Anh em ơi, tài sáng rồi anh em ơi. Tài 21.5 sáng rồi nha. Ở cái 1 này thì tài 21.5 là đang cực kỳ sáng cho anh em luôn. Westside, tất cả các thành viên bên phía của Rantic họ đứng co cụm ở vị trí này. Liệu bom có chạm tới không? Với vị trí này thì bom không chạm tới đâu. Rồi, sẽ là một chiến thắng 4 đều dành cho các thành viên bên phía của Rantic. Phải nói rằng là một pha thi đấu mà bên phía của Rantic họ cực kỳ tỉnh táo trong tình huống là sẽ chủ động đi check cả hai side. Nếu side nào họ cảm giác là sẽ an toàn hơn thì báo tất các thành viên còn lại sẽ bách side về. Một chiến thuật mà chúng ta không thể thấy được ở các tuyển thủ Trung Quốc nha. Anh em nào xem giải Trung Quốc thì không thấy nó đánh chiến thuật này đâu, nhưng mà cứ xem châu Âu thì kiểu gì cũng có chiến thuật này. Như mình hôm qua mình làm mấy trận Trung Quốc thì mình cũng đã nói rồi rằng là Trung Quốc họ sẽ công theo kiểu là công hoàn toàn công một sai và nguy hiểm thì cả đội cùng nhau bách về, chứ không có một tình huống chia người ra để có thể kiểm soát cả hai sai. Và nếu sai nào an toàn thì mới cùng nhau bách về. Đây là một chiến thắng 4 đều. Và liên tục là những tình huống cầm túi ấm và uống nước để có thể bình tĩnh lại đến cả hai bên. Và Jichu họ sẽ cần phải bình tĩnh hơn nữa, đặc biệt là nếu họ không muốn thua từ ván đấu đầu tiên này. Em vào Jichu được nha anh em ơi, vào Jichu ngon nha. Bây giờ xin anh em vài giây quảng cáo nha. Nếu anh em nào chưa có tài khoản để tham gia vui chơi hoặc là chưa biết tham gia vui chơi ở đâu thì anh em hoàn toàn có thể tham gia cùng với lại TF88 qua những phần đường link mình đã ghi dưới phần chat nha. Có cả bao gồm nhóm Telegram để anh em có thể vào và nhận định kèo một cách sớm nhất anh em ơi. Nhận định kèo từ trước khi trận đấu diễn ra. TF88 thì đang có cực kỳ nhiều khuyến mãi thời cho anh em mới tham gia. Có bảo hiểm cực đầu 100% tại eSport, khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược, cũng như là có cơn mưa lì xì vào cuối tuần lên đến 8.888.000 đồng. Và có thêm cho anh em là đặt cược mỗi ngày, nhận hoàn trả lên đến 2%. Và cũng đừng quên là cho mình xin một like, một subscribe kênh để kênh càng ngày càng phát triển hơn nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Và bây giờ chúng ta cùng quay lại round đấu thứ 9, trận đấu giữa CHUNG eSport cùng với lại Rantic nha. Và sẽ là một tình huống đặt bom thành công tại vị trí bom side B. Còn robot này sẽ được thả vào và đó đã bị phát hiện ra. Là một tình huống sấy tốt. Dã quỷ được thả vào nhưng sau đó thì con chim cũng được thả ra. Có đến 3 thành viên bên phía của Jichu họ bị làm choáng, và đó là một tình huống bắn hai đến từ Valin. Vania cũng đã lên tiếng trong tình huống vừa rồi. Và bây giờ còn một mình vị trí của Miyoji mà thôi. Miyoji có làm gì đây không đây? Anh ta đã phát hiện ra quả bom này đang được gỡ rồi. Và sau đó thì Chance đã lấy đi cho mình cái mạng cuối cùng và mang về một chiến thắng thứ 5 dành cho các thành viên bên phía của Jichu. Với việc là vận hành một con Sky này để có thể làm chậm đối phương thì nó vẫn là chưa đủ. Nhưng đối với lại meta của châu Âu thì nó đang chưa ưa chuộng con Break lắm nhỉ. Khả năng nếu là một cái combo Break cộng với lại Neon là nó sẽ hợp lý hơn cho cặp đôi Runner cùng với lại Purple. Với việc là sử dụng con bài Sky đơn giản chỉ là thả sói và Neon bật số tiến đi theo đít mà thôi, thì vẫn là chưa phải là một tình huống mà công đẹp giống như là sự kết hợp con Break cộng với lại con Neon. Bây giờ sẽ là một tình huống mà chỉ cắt cử một mình vị trí của Miyoji để có thể đi canh cho mình tại cái vị trí mid side này, và cũng như là canh cái C đỏ. Và bây giờ ngồi ở A đỏ quyết định thả sói vào, và ngay sau đó thôi thì Neon có đi lên cùng hay không? Không. Bây giờ thì Neon mới giật ra.
Một cú nhảy check nhưng phát hiện vị trí của ai cả. Bãi độc đã được thả vào. Đồ liên tục là sẽ được trả ra đến từ EMEA. Và Omen trong tay của Vania đang đứng cực kỳ gần với lại Miyoji rồi. Bây giờ chỉ cần mở cái xi đo ra là có thể thấy nhau. Quyết định là công thẳng vào. Bật cho mình cái tường độc lên. Không. Đó là một quả smoke được bịt lên để có thể cản trở tâm đi. Tình huống mà cầu hóa chất phải nói là bịt cực kỳ kỹ cái A đo đó. Rồi, quả bom sẽ được đạt thành công. Bây giờ để xem retake như thế nào đây. Raugemo đã lên tiếng trong tình huống vừa rồi. Ngay sau đó rồi thì Valin cũng đã có mạng. Vania lên tiếng rồi. Chị đẹp của chúng ta lên tiếng rồi. Nhưng sau đó thì liên tục là những câu trả lời đến từ các thành viên của bên phía Zantix. Và đây là một tình huống bắn. Đó là cái mạng cuối cùng thuộc về Zolina. Vanina đã không bắn tốt trong tình huống vừa rồi. Và Zolina đơn giản là có một cú nhấp cuối cùng và xin nhẹ cái đầu của Vanina mà thôi. Chúng ta cũng xem lại tình huống vừa rồi. Vừa khen chị đẹp xong thì chị đẹp bắn lại toang. Ôi giời ơi. Một cái kèo tài ở cái game 1 này nó sáng lắm rồi anh em ơi. Nếu anh em nào mà ngày hôm nay cũng muốn tham gia với TF88 thì khả năng là phải đi cái kèo tài ngay hiệp 1 này. Game 1 còn đi được không? Một cái kèo trên 20 trên 22.5 cũng khả thi nha. Anh em đi một cái kèo trên 21.5 là đang là cực kỳ đẹp. Một cái kèo tài nhá. Kèo tài thì đang có là 1.85 đấy. Đang cực kỳ ok rồi. Nhưng mà vẫn sẽ là một chiến thắng dành cho CHUNG ESPORT nha. Tại vì là bây giờ CHUNG vẫn chưa đổi bên, CHUNG vẫn đang chưa được hưởng lợi thế. Bây giờ anh em vào CHUNG ở game 1 này thì vẫn đang được là 1.46 này. Em vào vẫn vào được nhá. Và để vào ngay bao giờ, một tí nữa là muộn. Muộn là hơi khó vào đấy. Vậy đây rồi, quyết định là công thẳng ở vị trí C-side, cắt cử một mình vị trí của Miyoji đứng ở nhà cạnh. Nhưng sau đó thì Miyoji, anh ta sau khi có được mình một mạng thì cũng không biết nào nằm xuống. Và đây là một tình huống công thẳng vào vị trí của C-side. Và chỉ có một mình vị trí của Mimi đứng cạnh ở đây thôi. Mimi vẫn chưa bị phát hiện ra. Bom đã được đặt thành công để xem rằng các thành viên bên phía của CHUNG họ sẽ retake quả bom này như thế nào. Có lên đến 4 thành viên của bên phía Zantix họ đã giật ra. Giật đứng canh cho mình ở cái Seawater này. Dã quỷ thả vào nhưng nó chưa là đến vị trí con nở. Chim được thả ra, đã có người bị làm choáng. Sau khi có được bình mạng thì tao đã nằm xuống. Một cú lướt vào và Mimi các là người có mạng trong tình huống vừa rồi. Một pha thi đấu phải nói là không tưởng. Popo mặc dù có ulti nhưng với một khẩu series rồi thì Mimi làm được. 2vs2. Nhanh lên, bom đã gần rồi mà Mimi có được mình 2 mạng trong game đấu này. Gỡ bom sẽ là không kịp và sẽ là một chiến thắng thứ 6 dành cho các thành viên bên phía Zantix. Và phải nói là bắn cũng cực kỳ hay. Mimi lên tiếng nhưng mà chiến thắng là vẫn là chưa có. Vẫn là chưa có. Đến với lại các thành viên của CHUNG. Round đấu vừa rồi thì cũng đơn giản là một round eco mà thôi. Nhưng mà CHUNG cũng đã bắt đi được cực kỳ nhiều tài nguyên đối phương nha. Và đây là round thi đấu cuối cùng trước khi đổi bên. Và một cái 6 đều là sẽ là đẹp trước khi đổi bên anh em này. 6 đều là đẹp. Còn CHUNG với lại thế bên công thì có thể là sẽ làm tốt hơn thôi. Ok, chúng ta cùng bước vào round đấu thứ 12 trước khi đổi bên. Và vẫn sẽ là chia người ra. Có một canh vị trí Sima, một canh Bime và 3 thành viên công vào vị trí cái Aros cũng như là Aro này. Và bây giờ thì giật 5 thành viên về rồi. Chỉ đặt lại một cú robot báo động tại vị trí mid-side mà thôi. Quyết định công thẳng vào. Ulti cũng đã được bật lên. Valin là người có mạng đầu tiên. Sẽ là lợi thế. Swingman sẽ là đặt bom thành công. Đây là Zolina. Để quyết định công lên một quả choáng là đẹp nhưng Valin có cho mình cái mạng thứ hai.
Đây là một tình huống canh ẩm, ulti đã bật lên nhưng sau đó Runner có cho mình 2 mạng, sau đó anh ta cũng lại nằm xuống rồi, có một cú giật ra. Nhưng website là người có cho mình cũng là 2 mạng rồi. Bây giờ sẽ là một tình huống 1 vs 1 giữa website cũng như là Valin. Nhưng có lẽ rằng Valin sẽ có mạng và sẽ là một chiến thắng 6 đều dành cho Jichu. Giải nữ EMEA không có gai. Ủa? Sao lại giải nữ anh em? Giải này vẫn là giải game bình thường thôi mà. Việc là trong đội của các đội tuyển vẫn có nữ là chuyện bình thường mà. Cái gì nó phải có trai có gái nó mới hay chứ. Và bây giờ sẽ là đổi bên. Jichu với việc là lợi thế bên công thì liệu rằng họ sẽ làm như thế nào để có thể tận dụng tốt được cho mình cái việc lợi thế này. Và bây giờ thì mình sẽ xin anh em để vài giây quảng cáo nhé. Nếu anh em nào chưa có tài khoản để tham gia vui chơi thì anh em hoàn toàn có thể tham gia vui chơi với lại TF88 bằng cách là bấm ngay vào những phần đường link ở dưới phần khung chat, cũng như là join ngay vào nhóm Telegram để có thể nhận định game một cách sớm nhất anh em nha. TF88 thì đang có cực nhiều khuyến mãi cực hời cho anh em mới tham gia. Đang có khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược, cũng như là có run 2.50 Jun có nha, khả năng có một cái kèo tài 21.5 nha anh em nha. Liệu rằng lợi thế bên công nếu mà Jichu nó áp đảo quá thì khả năng em gãy thật. Đó là pha quyết định công thẳng, quyết định lướt lên nhưng sau đó anh ta mới nằm xuống rồi. Đó là một pha trao đổi mạng đến từ Mimi cũng như là Runner. Không, đó là Mimi cũng như là Purple. Bây giờ có bom sẽ được đặt thành công tại vị trí bom sai C này. Xem rằng là với một cái tình thế mà đều dính ulti thì không nghe thấy đéo là được một rô. Rõ ràng rồi. Trong tình huống cuối cùng vừa rồi thì với con phết trong tay của Trent bật ulti đã dùng ulti có ngay cho mình là một cú bóng đêm bao trùm, và con Gecko trong tay website không nghe thấy được là phải rồi. Nhưng mà trong cái pha vừa rồi là website check sai nha, website nhìn vào trong sai chứ lại không nhìn ra cái long A. Nếu mà nhìn ra long A thì khả năng là cái pha vừa rồi thì Valin phản ứng không kịp đâu. Và đó là 3 mạng tiếp tục là dành cho Trent, mang về một chiến thắng thứ 7 dành cho Jichu nha. Nhưng mà cái lúc mà website giật ra thì cái ulti ảnh hưởng của cái bóng đêm bao trùm của Trent là vừa hết mà. Vừa hết thì chưa kịp nghe tiếng chân hay chưa kịp nghe gì giật ra rồi, nhưng mà nhìn xa cái là đâm ra là sẽ có một chiến thắng 6 đây. Và round pistol này Jichu đã là người chiến thắng. Jichu mới build tên nên chưa chắc áp đảo được, có nha, sẽ vẫn có áp đảo được tại vì là cũng mới build thôi nhưng mà cũng đã có thi đấu rồi, cũng đã có giao hữu, đã có va chạm rồi. Rõ ràng họ thể hiện tốt hơn mà. Map này đưa con sen với thằng Genji bắn thì căng như dây đàn, luôn căng hơn dây đàn, căng như dây số 6 luôn anh ạ. Căng như dây 1 nữa đúng chứ. Ôi đây là một khẩu quên tên khẩu đấy. Đó là khẩu Shotty. Khẩu Shotty đi xuyên con smoke cực kỳ ai. Và lấy ngay về lợi thế đầu game dành cho các thành viên bên phía Zantic. Bóng đã được đặt thành công. Và liệu rằng là có thể về retake được hay không đây? Tình huống mà 1 vs 4 khó cho Trent rồi. Liệu có về retake được hay không đây? Có nha, đi đông nha, đi cùng nhau nha. Rồi đó là một pha bắn tốt đến từ Miyoji. Và sẽ là 7 đều tiếp theo. Tài sáng đấy nhỉ? Sao nhìn cái này cảm giác tài sáng quá anh em ơi. Jichu đưa gái vô dính quá. Nhưng mà đưa gái vào thì có phải là để khích lệ tinh thần nữa đâu. Đưa gái vào là gái gánh tim mà. Nãy giờ thì Mimi bắn cực kỳ hay. Với lại là Vania bắn cũng hay mà. Vania bắn con Omen cực kỳ chiến nha. Với cái tỷ lệ thắng lên đến là 49% đấy. Có đùa được đâu. Khả năng là game 2 này thì vẫn là Jichu thắng nha em nha. Nhưng mà sẽ có một cái kèo tài 21.5 sẽ được nổ cho anh em. Vào đấu này thì bên phía của Jichu họ lại eco rồi. Đơn giản là có cho mình 2 khẩu Serif và một khẩu Bulldog ở trên người của Vania mà thôi. Nhưng bên phía của Zantic thì họ đầy đủ súng ống.
Bây giờ sẽ là công thẳng vào vị trí Visa đang chiếm được cái C-Mount rồi. Có một mình Mizoji đứng ở đây. Nhưng mà Mizoji với việc là anh ta có được mình một súng to nha. À, có được một mình một CHUNG. Đó là pha bắn tốt có ngay cho mình 3 mạng. Vania cũng đã lên tiếng trong tình huống vừa rồi với việc là có được mình khẩu Bulldog này. Rồi một quả smoke được trải lên, quyết định có check lên hay không, đứng sau kìa chị đẹp ơi. Chị đẹp vượt gió đạp sóng ơi. Rồi đó là một pha gọi là lắc người bị kẹp xăm. Mọi người có bạn cuối cùng đó là Westside. Và sẽ là một chiến thắng thứ 8 dành cho các thành viên bên phía của Giantic. Có lẽ nha anh em ơi, có lẽ là nếu mà khi sang round đấu tiếp theo mà Richu họ bay rồi thì lại là 8 đều đấy. Khả năng là đưa kèo nhau phải đến tầm round đấu thứ 15. Chạm 15 mất. Có set đuổi đấy, khả năng là phải có set đuổi mất. Nếu cứ bắn XO nhau này, bạn thắng thì tôi cũng vậy. Thì sẽ phải có XO nha. Sẽ cần phải có set đuổi nha anh em nè. Bây giờ thì lại là tiếp tục một tình huống đó là công thẳng vào vị trí side C này. Đó là một pha xây đục thùng. Và Miyoji là người yếu máu trong tình huống vừa rồi. Cảm thấy khó và quyết định làm back vào. Vẫn đang cử vị trí của Mimi để có thể nhìn vào cho mình cái Arrows. Nhưng Arrows đang có Runner đứng ở đây. Là một pha nhảy check nhưng mà không biết là Runner đã phát hiện ra chưa. Rồi liên tục là những tình huống có tầm nhìn hay không đây. Dã quỷ thả ra nhưng chưa có ai cả. Và Runner thả sói và sẽ phát hiện ra. Rồi cái mắt của Train cũng đã phát hiện ra vị trí của Runner rồi. Runner giật cho mình về trong hầm. Bật cho mình cái Aro này lên và đi thẳng vào trong sai không đây. Nhìn lên đã phát hiện ra. Liên tục là những tình huống nhấp nhả đến gài bên nhưng chưa ai phải nằm xuống trong tình huống này cả. Vẫn là Runner với một khẩu Bulldog. Robot được thả vào nhưng nó đã bị phá đi ngay. Đây rồi, đó là pha đục tường tốt đến từ Runner. Runner có được mình 2 mạng không? Bom được ném vào. Runner là người yếu máu nhưng trước khi anh ta nằm xuống thì anh ta có cho mình cái mạng thứ 2 của Mimi. Đó là một pha thi đấu cực kỳ hài. Cá được thả ra. Có trói được ai không? Không trói được ai cả nhưng đấy là Zorina. Cú lòi người ra. Anh ta đã có mạng. Bây giờ chỉ còn round game mode thôi. Anh ta đứng còn quại trong sai. Khả năng nó bị kẹp xăm. Đó là một pha quay lưng. Ngay sau đó thôi thì round game mode cũng đã lên tiếng sẽ có một cú ném bom xuống. Bật cho mình hẳn vào ulti lên. Có được mình cái mạng thứ 3. Bây giờ sẽ là một tình huống 1 vs 1. Rồi có mạng hay không nhưng đó là một pha dẫm mìn và có một tình huống sấy xuyên qua tường tốt. Và Westside là người có mạng mang về chiến thắng thứ 9 dành cho các thành viên bên phía của Giantic. Với việc là vừa đứng ở trong bãi độc lại còn vừa phải đối đầu với lại một Westside đang có full cho mình cây máu. Trong tình huống vừa rồi không có một may mắn nào dành cho round game mode trong tình huống vừa rồi. Và sẽ là một khoảng thời gian time out. Cần phải time out thôi. Jichu bắn quần quại thế này nhỉ. Rõ ràng là cái map Lotus này là cái map mà Jichu họ thi đấu cực kỳ nhiều. Và phải nói là họ đang có cực kỳ nhiều kinh nghiệm cái map Lotus này. Và bây giờ họ đang lợi thế bên công. Nhưng họ lại đây là thua như thế này. Rõ ràng cần phải có khoảng thời gian time out để có thể thảo luận lại rồi. They look poised to take this first map away from G2 to be a huge win for GX. And again, just out there having fun, but I mean, they can say having fun, but it looks like all serious business right now on the side of GX. Ok nha anh em ơi, để bây giờ thì trước khi mà bước vào round đấu tiếp theo thì mình sẽ xin anh em 1 đến 2 giây để quảng cáo nhá. Nếu anh em nào mà chưa có tài khoản để tham gia vui chơi hoặc là chưa biết tham gia vui chơi ở đâu thì họ có thể tham gia vui chơi ngay cùng với lại TF88 bằng cách là bấm ngay vào những phần đường link mình đã ghi ở phần khung chat cũng như là join ngay vào nhóm Telegram cùng với anh em để có thể soi kèo nhận định những trận đấu. TF88 thì đang có nhiều khuyến mãi tuyệt vời cho anh em mới tham gia và đang có khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược, bảo hiểm cược đầu 100% tại ESPORT cũng như là đặt cược mỗi ngày nhận hoàn lên đến 2%. Và cũng như là có thêm những cơn mưa lì xì vào cuối tuần.
lên đến 8.888.000 đồng để cho anh em có thể là có thêm những niềm vui. Đó là một pha sấy chiến thắng số bốc tốt và Runner có được mình 3 mạng trong tình huống này. Và có lẽ rằng sẽ có một chiến thắng chạm 10 cực kỳ dễ dàng ở đây mà thôi. Đây đó là một tình huống bắn vẩy ốp không chính xác. Và Lịch có được mình 2 mạng, không có cái mạng thứ 3, còn một mình vị trí của Mimi mà thôi. Với một khẩu Serif này thì anh ta cuối cùng thì cũng phải nằm xuống với vị trí của Zorina. Với việc là anh ta có cho mình 2 mạng trong game đấu này. Và game đấu này thì Zorina cũng như là Runner đã lo hết. Runner có được mình 3 mạng và Zorina có được mình 2 mạng và ván đấu sẽ kết thúc ở đây mà thôi. Khả năng trong tình huống này Vali cầm cho mình con Viper thì chỉ có khả năng bắn súng mà thôi. Thực sự là dùng chiêu để có thể ngăn chặn được là không còn nữa rồi. Một round eco, chiêu là không có. Đây có một pha vẩy ốp cực kỳ hay đến từ Purple. Và Giao Game đã phải nằm xuống từ rất là sớm. Lợi thế sẽ là có dành cho các thành viên bên phía của Zantic. Đấy, Zantic thì nó chỉ có một nữ thôi. Nhưng mà bên phía của Jichu thì có đến 2 nữ. Khả năng là anh em làm việc lớn là ít có phụ nữ thôi. Đây rồi, Dạ Quỷ thả ra nhưng chưa phát hiện ra vị trí của ai cả. Westside thì vẫn đang đứng cho mình ở một cái góc cực kỳ khó chịu. Cái tường độc này được bật lên. Nhưng nếu mà khi nó có một tín hiệu giật xuống mà thôi thì có lẽ rằng là Mimi cũng sẽ nhìn thẳng xuống. Đã phát hiện ra vị trí của Mimi. Một quả ốp được nhìn thẳng ra. Và sẽ là một tình huống gặp nguy hiểm đến từ vị trí của Mimi. Purple có cho mình cái mạng thứ 2 trong trận đấu này. Đó là Purple cầm khẩu ốp vẩy cho mình cực kỳ cháy. Đó ở round thứ 18 này. Bom sẽ được thành công nhưng mà 3 người làm sao để có thể thủ được hẳn 5 người đây. Rồi có nghe thấy tiếng lom bõm của nước chưa? Choáng được thả ra. Người bị choáng đây là Trent. Rồi anh ta đã nằm xuống. Popo có được mình cái mạng thứ 3. Popo có cái mạng thứ 4 hay không đây? Và đó là cái mạng của Zolina cũng như là Mizoji. Mang về chiến thắng thứ 11 dành cho các thành viên bên phía của Jantic. Ôi giời ơi, Jichu hôm nay thi đấu kiểu gì vậy anh em ơi? Diễn à? Lại kịch bản là cầu diễn à? Đó là những vẩy ôm cực kỳ thần sầu đến từ vị trí của Popo. Bây giờ thì anh em bắn ốp thì anh em lại không cầm chamber nữa rồi. Bắn ốp thì anh em cầm neon, bắn hay hơn nhiều. Và nếu rằng là chỉ với 2 ván thắng nữa thôi, Zantic họ sẽ có ngay cho mình cái game đấu đầu tiên này. Và Jichu là đang là bên đáng cần phải lo lắng trong tình huống này đây. Với việc là họ mới chỉ có được 7 điểm mà thôi sau 18 round thi đấu. Ở đây là Mimi với một cái mũi cực kỳ cao. Các cụ nói là muscle mũi dọc dừa, là trán cao bao thanh thiên. Kèm theo là một mái tóc vừa vàng vừa xoăn giống Mito. Và đó là Mimi. Ở đây rồi với round đấu thứ 19 này thì bye thôi Jichu ơi. Đừng eco nữa. Eco là không được nữa đâu. Rồi quyết định là bye rồi. Chỉ có một mình round game mode. Cầm cho mình một khẩu súng yếu hơn, đó là khẩu Stinger. Stinger liệu có lướt được vào tầm gần không để có thể sấy cho mình khẩu súng này hay không đây? Bây giờ sẽ là một tình huống mà sẽ là tổng tấn công. Đứng cực kỳ kín là cái B-main này rồi. Rồi đó là pha lòi ra và Runner là người có mạng. Ngay sau đó thôi thì anh ta cũng phải nằm xuống. Là đang là Vali. Sẽ có một tình huống có lợi hơn hay không đây? Ngay sau khi mà Trent nằm xuống thì Raul Gemo cũng đã nhặt được cho mình một khẩu súng to hơn ở đây.
Purple với việc là anh ta có ulti. Anh ta nếu mà vẩy khố có mạng thì anh ta hoàn toàn có thể bật ulti và công thẳng lên đội hình của Jichu mà thôi. Đó mình cũng giật về. Liệu rằng là đang có biết được rằng là Jichu biết được rằng đang có những khẩu ốp đang nhìn thẳng vào mình hay không đây. Một pha chủ động giật ra nhưng đó là một pha vẩy ốp bụt. Và Purple là người yếu máu trong tình huống vừa rồi, chủ động rớt cho mình khẩu Bucky ra nhưng không có mạng. Người có mạng trong tình huống vừa rồi đó là Vali. Westside cũng đã lên tiếng trong tình huống này. Và đây là các máy của Jolina. Jolina có mạng. Vẫn còn. Sau đó anh ta đã nằm xuống rồi. Bây giờ sẽ là một tình huống 2v2. Lợi thế rồi. Jichu có khả năng thứ 8 hay không? Midoji bắn tốt trong tình huống vừa rồi. Bây giờ sẽ là một tình huống 1vs1. Và xách bom bách về Saya. Bom sẽ là đạt thành công mà thôi. Đó là Vanina. Valia phải nói là cực kỳ nhạy bén trong tình huống vừa rồi. Việc là anh ta backside sử dụng cho mình ulti. Nhưng mà trên người của Miyoji cũng đang có cú giam cầm nha. Nhưng mà chắc là một người này cũng không phải đầu tư đến như thế đâu. Đang ngồi cam thẳng ra. Vania có mạng hay không? Đó là một pha bắn cực kỳ tệ đến từ Vania. Phải nói là bắn mù cả mắt rồi. Người có mạng trong pha thi đấu vừa rồi là Miyoji. Anh em xem lại xem. Bắn 4 viên thì hụt cả 4 viên. Ôi chị đẹp ơi. Chị đẹp bắn như này thì hỏng hết các em rồi. Chị đẹp Vanina đã có một tình huống là bắn vào mắt viewer. Phải nói là cực kỳ bắn vào mắt viewer luôn. Nếu mà cả nhà mình thả lên được tầm 100 cái like đi, khả năng là chị Vanina chị sẽ bắn tốt hơn, chị sẽ bắn thật, chị sẽ không diễn nữa. Thế chị Vania với lại chị Mimi ngày hôm nay là hơi diễn nha. Đánh giá hai chị hôm nay hơi diễn rồi. Đang thả lên cho các chị thả lên cho TF88 100 team đi. Để TF88 có thể alo và động viên ngay với lại Vania cũng như là Mimi bên phía của Jichu ESPORT rồi anh em ơi. Đây là góc máy, đây là chị Mimi của chúng ta và đây là chị Vanina. Với việc là có để mình một cái khuyên mũi. Jichu sẽ là một đại diện đến từ Đức. Còn với lại Jantic sẽ là một đại diện đến từ Anh nha. Và đây rồi chúng ta cùng bước sang round đấu thứ 20. Với việc là bên phía của Jantic họ đang chạm hưu trước. Chạm hưu rồi. Round này lại là một cái round 3. Bên phía của Jichu thì họ đang có 3 khẩu Vandal cũng như là 2 khẩu Guardian. 2 khẩu Guardian là khó nha. Jantic thì có đầy đủ 5 quả ulti rồi. Và khả năng là round đấu cuối cùng này với 5 quả ulti này thì sẽ là một kết thúc dành cho Jichu ở ngay thời điểm hiện tại mà thôi. Đó là một pha sấy không chính xác đến từ Jolina. Nhưng mà nếu mà có một cú ulti trên người Westside được thả ra trong tình huống này thì có lẽ sẽ giam cầm cực kỳ nhiều người đây. Đó là một tình huống bắn tốt đến từ Giao Gecko có được 12 mạng. Sau đó thôi thì Chuen cũng đã lên tiếng. Bây giờ sẽ là một tình huống mà 1vs4 cực kỳ là khó khăn cho Mizoji đây. Tại sao nhỉ? Tại sao lại không sử dụng cho mình những cú ulti để có thể kết thúc trận đấu đầu tiên ở đây, mà lại là liên tục là những tình huống mà bắn tay thôi để có thể là giỡn cũng như là câu nhảm đối phương. Jantic này nó lại diễn này em ơi. Jantic là nó diễn à? Tại sao mà trên người có lên đến là 5 quả ulti? Trong tình huống vừa rồi nếu mà Gecko của Westside thả cá ra, ngay sau đó thôi lại là một tình huống nữa sau khi thả cá này. Con Sky trên người Runner cũng thả cho mình những đóa hoa ra. Và đơn giản rằng Popo bật cho mình ulti lên và nhảy lên để có thể sấy thẳng vào đội hình của Jichu mà thôi. Nhưng mà các thành viên bên phía của Jantic họ không muốn làm vậy. 5 quả ulti họ để dành nha. Ở đây đó là một tình huống công tốt. Chuen là người có mạng đầu tiên. Đó là một tình huống lợi thế. Round Gecko cũng đã lên tiếng có một cú ulti bật lên bắn thẳng vào vị trí xe đỏ nhưng không có gì cho mình mạng. Đó là một tình huống giật về cực kỳ nhanh đến vị trí của Popo. Bây giờ thì sao đây? Trong side thì đang chỉ có một mình Runner đứng trong này mà thôi. Nhưng mà Runner cũng sẽ là một tuyển thủ mà có tay cực kỳ to nha. Quay về nhặt cho mình quả bom.
liệu có quyết định là backside không hay là sẽ công thẳng với vị trí bom side C. Nhưng có lẽ rằng là một tình huống backside A. Và cú giảm cầm đã được mở lên đến từ Miyoji à? Không, đó là một cú giam cầm đến từ Mimi. Và Miyoji cũng đã có mạng, nhưng sau đó anh ta đã nằm xuống và quả bom này sẽ được back về C đặt hay không đây? Thời gian còn đủ, mới vẫn còn lên đến hơn 40 giây của trận đấu nữa. Và với cú giam cầm vừa rồi của Mimi thì có lẽ rằng các thành viên bên phía của Giantic họ sẽ nghĩ rằng là sẽ không tính back A, nhưng quả bom sẽ được đặt thành công tại vì bom xe A mà thôi. Sẽ là một tình huống 2vs3, không, đó là một tình huống 2vs4 là sẽ có một bắn thằng thứ 9. Đấy anh em ơi, tài 21.5 về rồi anh em ơi. Đó, xin chúc mừng anh Bằng Hữu này. Anh Bằng Hữu là có vừa nãy có comment với em là anh vào 21.5 hơi run rồi, nhưng không run đâu nha anh ơi. Nhận định là về nhá. Có nhận định là về. Có một cái kèo tài 21.5. Có rồi. Với việc là sau 5 round đấu đầu tiên thì sẽ có một cái nhận định là sẽ có một cái kèo tài round. Và tài round đã về rồi nha. Và đây là một tình huống mà hai thành viên cuối cùng bên phía của Giantic họ sẽ xếp cho mình hai khẩu súng này. Xếp ngay một khẩu Vandal cũng như một khẩu Phantom lại để có thể bước sang round đấu thứ 22. Và một cái kèo tài đã nổ cho anh em rồi. Chúc mừng anh Bằng Hữu nha. Với là ngày hôm nay thì có anh trai nào đang đi kèo tài của game này không? Và chạm sang round đấu thứ 22 rồi. Là kèo tài ăn đẫm cho anh em rồi nha. Kèo tài nha, hôm nay như là vẫn đang ăn là 1.85 anh em ạ. Tài anh em nào mà vào là 1.85. Nghĩ là bú rồi còn đâu nữa. Một củ được 850k. Quá ok. Đây rồi, sẽ lại là một tình huống nữa là quyết định công thẳng vào sang cái Sima. Nhưng bởi bên phía các thành viên của Giantic họ cũng đã quyết định đẩy cao, nhưng có Valin đang đứng cạnh ở đây. Có hang xà rồi. Bây giờ khả năng là công thẳng vào C, đặt bom xong. Và cái hang xà của Valin bật lên để có thể thủ cho mình cái side này sẽ là hợp lý hơn trong tình huống này. Vẫn còn nguyên đến 4 quả ulti ở trên người của Giantic. Và có lẽ rằng là Miyoji nếu không nằm xuống trong tình huống này thì sẽ là một tình huống mà được đặt ulti trở lại mà thôi. Runner đã có đi cho mình cái mạng của Mimi. Runner có đi mình 2 mạng trong tình huống vừa rồi. Và Nia chị đẹp của chúng ta đã bị làm choáng trong tình huống này. Hàng xả. Đây rồi, cú ulti của Miyoji cũng đã bật lên đây rồi. Liệu rằng không, vẫn có một góc đứng bên trong. Runner có được mình cái mạng thứ 3, có một cái góc đứng mà không bị trói ở đây. Nhưng đó là một cú ulti đẹp và có lên đến hai thành viên bên phía của Jichu họ đang bị trói. Và sẽ là một chiến thắng đầu tiên dành cho các thành viên bên phía của Giantic. Ui anh em ơi, lại diễn rồi. Nhưng mà có một cái kèo tài về rồi nha anh em ơi. Như dự định là có một cái kèo tài về rồi. Anh em vào cái kèo tài là không phải run nữa nha. Và trên kênh của TF88 ngày nay thì xin chúc mừng anh Bằng Hữu đã có ngay cho mình một cái kèo tài đã nổ về cho anh. Mời anh rất là nhiều. Và bây giờ mới chỉ kết thúc game đấu đầu tiên thôi. Chúng ta còn lên đến 4 game đấu nữa. Và xin hẹn gặp lại anh em sau 5 đến 10 phút nghỉ giải lao nhé. Thì chúng ta sẽ bước vào game đấu thứ 2, trận đấu giữa CHUNG ESPORT cùng với lại Giantic nha em nha. Here comes Miori on the look, taking 2 of you out, even taking 1 of you out, preventing you from being able to rotate with authority. Really impressive stuff from the entirety of GX, really working together as a unit. I think the first push you on the finish last. It's day and night. The lone stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lone loner seems to free his mind at night. Away a little bit, and GX take the first round. We head to map 2 after the break. Don't go anywhere. Day and night. Day and night. Day and night. Day and night. Okay. Day and night. Okay. Day and night. Okay. Day and night. Okay. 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 Yeah. Are we about to get it just a little hot and sweaty in this motherfucker?
Ok nha, chào mừng anh em quay trở lại với lại game đấu thứ hai, trận đấu giữa CHUNG ESPORT cùng với lại TRtrebuC ngày hôm nay. Và game 1 đã qua đi với một chiến thắng xuất sắc dành cho TRtrebuC. Và với một cái game đấu đầu tiên thì đã có một cái kèo tài đã được nổ cho anh em rồi. Và có lẽ rằng là sang một cái map đấu thứ hai này, map đấu thứ hai sẽ là cái map pin anh em nha. Map pin thì bên phía của TRtrebuC họ cũng đang thi đấu cực kỳ tốt trên map này. Nhưng mà bên phía của CHUNG họ cũng không phải là một đội dễ chơi. Và khả năng là sẽ là game đấu thứ hai sẽ là một chiến thắng dành cho CHUNG. Và cũng như là sẽ có một cái kèo tài 20.5 tiếp theo cho anh em ở game đấu thứ hai nha anh em nha. Ôi, cái nhạc này là nhạc của bên kia này anh em ơi. Nhạc này là nhạc không của mình. Ở đây là hai MVP của trận trước. Đó chính là VALORANT và cũng như là Runner với việc là anh ta bắn cực kỳ cháy, luôn liên tục là những tình huống cân 3 và cũng như là cân 4 thì Runner đã là MVP của đội thắng ở game đấu trước. Nhưng mà cũng cần phải nhắc tới bên phía của TRtrebuC thì có vị trí của Popo. Anh ta cầm cho mình con Neon cũng chơi cực kỳ hay em nha. Con Popo cầm con Neon bắn cực kỳ cháy nha, nhất là những tình huống phải ốp. I do love some surprises and I do love a potential of a upset. I feel like we can't be sad about that. And how poetic is it? Now I got Ashton here with me. Lượt But bình this luận was the bên first phía map we saw của when G2 các bình luận Gozum played viên the Giant châu Âu nha anh X em nha. GC team in Istanbul, and GX have kind of got their revenge. Like Jelena and Miori, they're out here trying to get their revenge at least. Yeah, they are. They're looking really good in the server right now. It felt like the energy was electric on the side of GX. And có diễn everyone biến really khác stepping dành up cho to play CHUNG hay Jelena không đây? and Miori, especially Với having a khả lot of năng these là standout moments có một with trận đấu Impact chạm being năm như able thế này. to
find those thì advantages or sẽ even the numbers liên tục there là for the những tình side huống of XO đến từ cả hai GX. bên. G2 were really struggling to find an answer to how Ginex were playing today. Yeah, I love the way that GX had adjusted a Giờ couple thì of trước khi times. vào trận đấu thì mình G2 sẽ tried xin a couple different strategies on vài both giây quảng cáo defense với em and nha. attack. Nếu Had anh that em nào mà early chưa có tài rotation khoản để tham gia out of vui chơi rubble when they knew that hoặc they là were chưa biết going tham gia out vui into chơi the đâu push, thì anh em hoàn toàn then có G2 thể tried tham that gia again cùng với later. lại That time had TF88 Valori actually posted up qua những phần đường link mà mình đã để dưới phần khung chat nha, cũng như là join ngay vào nhóm Telegram để có thể nhận định một cách sớm nhất trước khi trận đấu diễn ra. Và TF88 thì đang có cực nhiều khuyến mãi tuyệt vời cho anh em mới tham gia, đang có khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược, cũng như là có hoàn cược đầu 100% tại ESPORT, cơn mưa lì xì vào cuối tuần lên đến 8.888.000 đồng, và cũng như là đặt cược mỗi ngày sẽ được nhận hoàn trả lên đến 2%. Rất nhiều khuyến mãi để cho anh em có thể tham gia cùng với lại TF88. Và nếu anh em nào đang theo dõi trận đấu này cũng đừng quên là cho mình xin một lượt like, một lượt subscribe kênh để kênh càng ngày càng phát triển hơn, giúp mình có thêm những động lực để tiếp tục đồng hành cùng anh em trong những trận đấu tiếp theo nữa. Cảm ơn anh em rất là nhiều nhá. Và bao giờ thì game đấu thứ hai của chúng tôi mới được bắt đầu đây, ban tổ chức ơi. Khả năng là trận đấu sẽ còn kéo ra dài dẳng, anh em cứ làm cho mình bắt phở ngồi ở đây, cũng như là đá cho mình cốc cà phê nữa để có thể ngồi đây và theo dõi cùng với lại em Bùi trọn vẹn trận đấu ngày hôm nay. Một phần là chúng ta có thể tham gia vui chơi cùng với lại TF88, thứ hai là chúng ta có thể xem giải eSport với chất lượng hình ảnh cao nhất, cũng như là có thể học hỏi các kỹ năng từ các tuyển thủ quốc tế. TRtrebuC takes the first map on Lotus, and now we head to Bind, where G2 will look to try to tie things up here in this best of 5 series. Bringing flowers to the VCT Spotlight Series. Jordan and Ashbuck bringing that action, and GX, well, they are about as good a start as you can have. Despite G2 showing their teeth a couple of times, coming back, now it's up to G2 to respond. Yeah, this ended. Now we're heading on to the play round of GX, right? The fact that they look to pick into this bind, and that they look really good on through the Spotlight Series. They've been quite dominant on it, and with all iterations of the rosters who are played on this map. And I do wonder, Jorby, if that is a little bit of what
adjustments either, but I do think that it does like Và đây rồi, give game đấu thứ Jets hai that sẽ bắt đầu opportunity ngay to sau get đây thôi. some better reads in when Và you know chúng that ta sẽ the cùng compositions theo that dõi have tiếp been run have trận been đấu fairly giữa consistent. Jichu You cũng với lại understand the Zantic. foundation of the Và protocols tỷ that số they're trying tạm to thời run sẽ in là the server một as trận thắng well. dành cho So I'm really Zantic curious to see if we are going tại to map continue to see like the Lotus same vừa old rồi. table that we do Liệu expect rằng to là come sang out cái map here đấu thứ on hai này, Binds, or if đó là any một cái map adjustments bin. will be made by Bên other phía của side, Jichu either họ side. có I lật don't think we kèo, saw sẽ the có lại là Joggernaut một that cái maybe kịch we bản were bán map expecting cho to nhau get nữa không? on Lotus. Yeah, so Chứ start nếu mà anh Playing em on nào that hay theo wave, dõi it took him a Valorant while thì to get sẽ going. có There biết was the được one rằng là round where GX cả had hai đội sẽ aggressed có on the những mound, tình and huống then Joggernaut killed bán map 3 cho nhau. players right there to take control. Like, Thì there he is. rất Now we're nghi getting ngờ him, and rằng then he lại là một kind tình of huống fell bán into the map nữa. background again. So, you know, GX shutting him down has certainly done wonders for them. I mean, Trent, Và Valen, sẽ có một cái nhận định Mimi on some ở of the game đấu thứ rotations, hai này cho anh Valiant em as nhá. well on some of the Ở looks. game đấu They thứ hai found này thì some anh of em nice có thể picks, but là by the sẽ time có they một get chiến thắng dành cho online, Jichu. half the team is dead, Và and có now ngay they một have to cái either kèo save or tài just hope 20.5 for anh em a, nhé. you Một know, cái a kèo tài hopeless 20.5 1vx scenario. sẽ là As ok we know, Miori not để here dành cho anh em. at home and is Ui, being ở trên ghế represented lại để by nhiều the gấu như pile thế này. of stuffed plushies. We love Tactibear. Không We biết là love Tactibear. Jichu But back on họ that point that mới you're making just now, tổ I hợp think there's lại also a big đội difference đấu của mình thôi. in that Lotus Và composition có that we lên đến saw. hai thành viên You nữ, know, there's đó a lot là more Mimi support cũng như that là Giant X Vania. is able to actually provide Purple Có đến on hai that tuyển Neon, thủ and then Neon là having nữ. stuns as well, able to support himself a little Và bit có better. 3 tuyển thủ Meanwhile, là nam for thôi. Jog, it was really just Trent for the most Có lẽ part, rằng and là then sẽ you know khó you also khăn, have càng ngày Vanya càng trông as rất well khó to khăn be cho that kind of Jichu. like follow Nhưng up, mà but mình tin often that rằng với paranoia phong độ của ends up Jichu, being saved more for với those sự điều hành counter của hai chị đẹp opportunities than it is thì hoàn used toàn more sẽ là có thể. proactively. So Và in tại that map sense, bin này you know, thì that bên phía composition của isn't necessarily set up to Jichu họ allow cũng Jog đang to thi be as đấu ok explosive nha. as Họ he cũng có typically thi đấu is nhiều trên on map này. other maps, and Và cũng như we're là going to có see nhiều a bit chiến of a thắng trên different các look map này. heading over towards Liệu Bind, rằng because là the expectation if họ you have sẽ Trent có on lợi that thế hay không Sky, đây? Mimi on that Gecko will provide a little bit more of that Đây ability rồi, to đây là chúng ta cùng help xem him đấy actually get lượt on those lượng sites cổ động and viên have more initiation utility. của cả hai đội tuyển. What they can do, Cũng but không phải là the nhỏ crowd, đâu at nha least anh em during ơi. that last map, almost every single chair out there Cũng was đông filled. phết No nha. doubt everyone Cũng tầm going to take a quick restroom break, maybe get a tầm snack trên or two 200 here người at đấy. Paris Khả Games năng Week. nhìn tầm này phải trên 200 người Lots cơ. of different games get hosted here over the course of the week, and GX big chillin', waiting to get started on Bind. And Purpo's really big. he is. I mean, you Taking a have the map micro you had. nap. Yeah, you can chill all you want. Taking a little micro nap, you know, maybe doing some envisioning of what this next map is going to look like. Yeah, I think he's seeing a dub. And Jogamo showing off for the camera. Hey, Purple. No, he's talking. I mean, is he sleep talking though? It's 5-minute giving. power nap. Who else does this? I think it's Aspas who tends to kick back in his chair too, like at times, and he's just like also chilling, you know, just rejuvenating himself a little bit before you head into the second map, which if you missed out earlier on, we are going to be taking it over to Bind, which is the map pick here of Giant X, and I'm just excited for today. I mean, the crowd has been great so far. We have a lot of support for the players on stage, and the energy's been pretty electric. Yeah, it has been for sure. Mimi, a multi-grand finalist, the camera stare off classic. They switched cameras on you. Production did you dirty there, Mimi. They wanted to win. Jogamo, he's not interested in looking at the camera. Everyone interested in getting in on Bind. Still, though, impressive run from GX. I mean, even to get here, and we talked about it a couple of times, starting from that lower round 2 and going and beating some teams that looked like they might be the ones to get here, right? You had KC, you had Valiant, both looking like they could make those lower bracket runs. Nasser had gone the whole way through the upper bracket before losing to G2, falling into the lower final, and then running into a hot GX. And that was after they had made a couple of roster swaps and eventually finding this final roster, but clearly feeling comfortable on it. And it's just continued. That momentum continues a week later on stage in Paris. And I mean, when that synergy works, it just works. GX clearly feel very comfortable. That being said, though, G2 certainly didn't just fall over on Lotus. They had a couple of really good responses, but it does feel like it falls on that front line of G2 to get the engine going early. So, see what they can do with Jogamo, this being his first real look on LAN with this G2 squad after they signed him
no doubt a lot of the G2 fans out there hoping to see that classic Jogamo action, which got really shut down in that first map, but we saw it on display during the Spotlight series in the short 3 matches that we got to. No, it'll be nice on Bind where we expect to see him have a little bit more support in those endeavors, and I'm really excited for it. And even just, you know, I don't know, Giant X, how many rounds was that? I think it was 10 rounds that they were able to win, or that they lost only in that day where they had to play those the double back-to-back series. Vẫn chưa bắn nhỉ? That they only allowed 1 round win. Đang đợi hơi lâu, vẫn chưa bắn, liên tục là những nhận định đến từ bình luận viên mà thôi. Khả năng là hai đội vẫn đang thảo luận chiến thuật cũng như là hội ý với nhau về chiến thuật bắn nhiều hơn nữa. Mong rằng cả hai đội đều mong rằng là có chiến thắng tiếp theo đi nữa đi. Giám tích liệu họ có muốn là có một chiến thắng 3 không? Áp đảo trước với lại G2 hay không? Hay đơn giản sẽ là những trận đấu XO đến từ cả hai bên và chúng ta sẽ có một trận đấu trọng năng. Và có những anh em nào đang theo dõi trận đấu này thì hãy cùng đá cho Mỹ Bắt Phở cũng như là một tách cà phê để có thể ngồi lên đây và tham gia cùng với em Bùi đây. And when Yinsu was here, we were talking about it. It kind of felt like it was G2's match to lose to start, and having your pick go against you, you lose on Lotus. Bind has to be different, but I can't speak enough about how well GX have played so far. We appreciate your guys' patience as we get map 2 ready. I think there's a couple of technical issues as we were seeing on stage for the admins, so shout out the admins doing everything they can to get everything up and running so we can get started with the match. Yeah, it's going to be a long day, right? You know, I think that seeing how Lotus pans out, the expectation now is for this to be quite the series that we're in for. You look towards G2, again, they were the favorites going into this Spotlight series. I think that for GX, it was that toss-up between maybe them and KC for rosters to really look out for to actually make it to the grand finals. And GX just continue to prove themselves again and again. And the fact that they're even able to turn things around on Lotus, running the 3rd composition that they run on that map throughout this event says a lot about the adaptability of this roster and how they're able to adjust within game. And I'm looking forward to seeing that just continue to go forward. I think what's going to be really exciting as well is when we get to Bind. Nếu mà anh em nào đang theo dõi trận đấu này có những nhận định nào cho game đấu thứ hai nữa thì em cũng comment xuống đây để chia sẻ cho tất cả anh em đang có mặt ở trên trận đấu ngày hôm nay, đang theo dõi trận đấu ngày nay cũng như là tư vấn và trao đổi cùng với lại cả bình luận viên Bùi trực tiếp ở trong khung chat này anh em nha. Cứ comment trực tiếp lên để chúng ta đều có thể được tham gia cùng với lại trận đấu này. But I mean, for GX also, talking about the game changers players, Jolina and Miori. Yinsu mentioned getting a little bit of revenge on Lotus against Mimi and Vanya here, but no doubt would love to take this entire series against them. While it's not your full game changer squad with you to share in that revenge, but no doubt that their teammates are watching from home, rooting them on, hoping they can take G2 down. So gonna get this map started underway shortly. G2 had a short stint through the Spotlight series in the very first mixed gender tournament that Valorant has ever had. And certainly not something you see a lot in esports as a whole, but there are some players that aren't here from the Game Changers side that also had pretty good runs throughout the tournaments, and I think it's cool to see, we talked to a lot of players in the interviews post-game during Spotlight Series saying either being being pleasantly surprised or not really necessarily surprised. A lot of them weren't even that, but about the comms, about just the overall ability, and at least for the Game Changers players as well, feeling kind of validated in their own ability to be able to frag out and hang with these VCT players. And it's been a wonderful experience and experiment so far that has produced a very exciting tournament. It really has. As we head into Agent Select here for Bind, we look over towards the likes of G2 ESPORT. No changes on that front, but for game đấu thứ the likes of trận đấu GX, giữa it's actually CHUNG going to be ESPORT cùng với Westside lại running Giant back
Và với game đấu thứ hai này, bên phía TRtrebuC đã sử dụng cho mình là những con bài Viper, Rim, Zed, Sky cũng như là con Race. Và chúng ta vẫn thấy Runner sẽ cầm cho mình là con bài Sky. Và các thành viên bên phía của Jichu sẽ cũng sử dụng cho mình những con bài gần tương tự như vậy. Sẽ là khác nhau con bài Gecko và con bài Zed mà thôi. Vẫn là sẽ sử dụng Brim. Nhưng map pin này thì rõ ràng rồi, Brim vẫn là một con tướng vô cùng khó chịu. Nhưng mà ở cái map pin này chúng ta cũng thể hướng tới những con tướng ví dụ như là con Cypher, con Deadlock cũng là cũng là hai con tướng mà có thể thủ sai cực kỳ hay. Và công cũng hay nha, con Deadlock cũng là cái map pin này, công cũng được. Và đây rồi, chúng ta cùng bước vào round pistol để xem rằng là với lại thế công từ đầu game, Jichu họ sẽ thể hiện như thế nào để có thể mang về cho mình một chiến thắng gỡ hòa một đều trước đây. Bây giờ thì sẽ là trải smoke ra để có thể chủ động bịt cho mình cái shot A này lại. Còn đây là cái... Đúng rồi, bịt cho mình shot A. Trend cố thả chim vào rồi. Đó là một tình huống mà Gecko đang ném cho mình nhưng ném con cá lên nhưng không làm choáng được ai cả. Purple là người yếu máu trong tình huống vừa rồi, anh ta đã bị làm choáng. Nhưng Zolia cũng đã lên tiếng và Vanina với việc là cầm cho mình con bài Brim. Đã có được mình những bạn đầu tiên là một tình huống 4 vs 4. Chủ động là bịt cái long A lại. Và đây là Westside, anh ta đang đi vào một quả bom ném là đẹp. Suýt nữa thôi thì round demo đã phải nằm xuống trong tình huống vừa rồi. Đó là một tình huống mà sau khi ta bắn hết đạn, nạp đạn thì đơn giản thôi. Purple sẽ lấy đi cái mạng của anh ta. 3 vs 2. Cực kỳ khó rồi, vẫn còn Runner và Purple. Đó là một tình huống bắn cực kỳ tốt đến từ Runner, anh ta có cho mình 2 mạng và Purple cũng có cho mình cái mạng thứ hai và mang về chiến thắng ở round đấu đầu tiên này dành cho các thành viên bên phía TRtrebuC. Wow. Phải nói là hai ông thần này từ game trước đến game này bắn vẫn cực kỳ hay nha, vẫn là sự kết hợp đến từ Runner cũng như là Purple. Đấu trước thì vẫn là con bài Sky trong tay của Runner, Purple với con bài Neo phối hợp công cùng nhau cực kỳ hay. Nhưng sang round đấu này với việc là cầm cho mình con Race. Con Race thì cũng hay nha, con Race này cũng ok này. Và đã bắn cái tay to thôi. Similar story as to the last map as well. GX took the opening 3 rounds. We talk about their ability to convert on the anti-eco, convert on the bonuses specifically, which has really been a success for them. Và bây giờ sẽ là một tình huống mà Jichu sẽ quyết định là công thẳng cho mình cái long A này. Jichu thì round này đơn giản là họ đây cô với lại 5 khẩu classic mà thôi. Có lẽ rằng là bắt tài nguyên đối phương thôi chứ tầm này mà muốn có chiến thắng là hơi khó, lại là một tình huống bách về nữa. Đang cực kỳ gần, đang ở cái A copy rồi. Rồi công thẳng vào vị trí A teleport. Con cá được ném lên nhưng nó không kịp làm mù ai cả. Quả bom sẽ đoạt thành công đây, đó là quả mù ai. Nhưng sau khi đó Purple lòi mặt ra thì Valin là người có bạn trong tình huống vừa rồi. Bây giờ liên tục là những tình huống trao đổi và Zodia có được mình lên là 3 mạng. Mimi cũng đã lên tiếng, Mimi mới chỉ có 1 mạng mà thôi. Đây Runner quyết định công thẳng lên. Mimi thả con cá ra, có làm mù được ai không đây? Rồi Mimi ra và Mimi là người phải nằm xuống, không đó là round Gecko và người cuối cùng nằm xuống đó là Mimi, mang về chiến thắng thứ hai mà thôi, cực kỳ đơn giản rồi. Khả năng là TRtrebuC đang muốn hạ gục 3 trắng Jichu trong trận đấu này hay sao đây? Liên tục là DZ thả lên đến vị trí của Mimi nhưng mà Mimi không làm mù được ai cả. Mimi ơi, buồn của Mimi. Đẹp Mimi, khả năng là đi thi hoa hậu được thôi chứ chơi game là vẫn chưa hay đâu với việc là cầm cho mình khẩu Guardian. Mimi bắn vẫn cực kỳ hụt. Và round đấu này thì Jichu họ bay rồi. Còn bên phía của TRtrebuC họ vẫn echo cho mình những khẩu súng từ round đấu trước. Và hỏa lực sẽ là có phần kém hơn. Bây giờ thì đang muốn công thẳng với cái long B rồi. Long B thì cũng đang có Westside đang nhìn thẳng ra.
Westside cũng đang ở đây và Runner cũng đang ở đây. Có sói được thả ra nhưng Runner đã không bị mù trong tình huống vừa rồi. Có một tình huống văn nộ được bật lên nhưng anh ta đã phải nằm xuống và tiếp tục là một tình huống lao vào. Rockeko có cho mình lên đến 2 mạng nhưng anh ta đã phải nằm xuống với một khẩu Bucky ở trên người của Mizoji. Là một tình huống công nó thẳng vào xa. Chen là có bạn. Swingman sẽ lắp đặt một thành công. Bây giờ sẽ là một tình huống mà Popo cũng như là Jolina cần phải cân 4 trong tình huống này nhưng có lẽ rằng là không đâu. Vẫn là Jolina ấn công thẳng vào và anh ta đã phải nằm xuống đến từ nòng súng của Mimi. Bây giờ thì Popo đơn giản là có một khẩu outlaw thì canh từ xa mà thôi. Không thể nào mạo hiểm để có thể đi vào và reflect cho mình quả bom này được. Rồi đã có DZ được bắn lên nhưng vẫn không bị mù, một quả nét được trả ra. Nhìn với khẩu outlaw chưa thấy ai cả. He's got to know they're all holding out, not even worth Quyết going định for là that chạy để có defuse. thể xếp cho mình khẩu outlaw này sang round đấu tiếp theo. Và các thành viên bên phía của Di Chu cũng đã đi cầu di chuyển rồi. Đó sẽ là chiến thắng đầu tiên dành cho các thành viên bên phía của Di Chu. Phải nói là cực kỳ khó khăn đến từ Di Chu mới có cho mình một chiến thắng này. Với việc họ có được mình chiến thắng này cũng một phần là do bên phía các thành viên bên phía Gian Stick họ echo trong round đấu này với việc là giữ cho mình những khẩu súng từ round đấu trước. Và với round đấu này có vẻ là lượng hỏa lực sẽ như nhau rồi. Right through the garden onto the site, doesn't really matter what happens to you afterwards. You had already done enough damage before. Nhưng mà khẩu outlaw vẫn là một khẩu outlaw ở trên người của Postpo thì vẫn đang là hơi yếu nha. Bây giờ thì công cái shot về rồi, đang đi thẳng vị trí lầu rồi. Hướng công lên nữa anh công đây. Đã chiếm được cho mình cái vị trí B window rồi. Window đã được chiếm và sẽ có một tình huống thả cá choáng được làm ra nhưng nhảy xuống nhưng sau đó thôi thì Zagemo có cho mình lên đến 2 mạng trong tình huống vừa rồi. Bây giờ sẽ là một tình huống 3v3 cực kỳ đều rồi. Zagemo có được mình cái mạng thứ 3 và liệu có mạng thứ 4 hay không đây? Anh ta đứng cực kỳ gần với vị trí của Popo rồi. Đấy rồi, nhưng mà Zagemo có cho mình lên đến là mạng thứ 4 trong round đấu này. Và có lại là một tình huống cân 5 đấy hay không đây? Đây là một cái mạng thứ 5 dành cho Zagemo. Và đây là Zagemo. Một tình huống cân 5 phải nói là cực kỳ bùng nổ đến từ anh ta và mang về chiến thắng thứ 2 dành cho các thành viên bên phía của CHUNG ESPORT. Ở trận đấu trước thì chúng ta đã chứng kiến một pha cân 5 đến từ là một pha cân 5 đến từ vị trí của Popo. Và sang đến game đấu thứ 2 này lại tiếp tục nữa là có một pha cân 5 đến từ con Z ở trong tay của Zagemo. Phải nói là một pha thi đấu cực kỳ cháy. Và chúng ta bước sang round đấu thứ 5. Sang round đấu này thì Gian Tích họ yếu tiền rồi. Đó là một tình huống công tặng vào bật cho mình cú ulti lên Zagemo có cho mình cái mạng đầu tiên và đó là cái mạng thứ 2 dành cho Zagemo sau một tình huống. Đó là một quả nét vào cái mạng thứ 3. Zagemo thi đấu cực kỳ cháy. Cái gì đây? Cái gì đây? Vẫn đang là có máy của Zagemo, anh ta vẫn còn full cho mình 100 máu sau một tình huống ngồi máu đến từ trend vừa rồi. Bây giờ chỉ còn vị trí của Westside cũng như là của Miyoji mà thôi. Đơn giản là có cho 12 khẩu series này thì sẽ là một chiến thắng thứ 3. Phải nói là hai round đấu này thì Zagemo thi đấu cực kỳ cháy. Cũng là Zagemo. Game trước thì cân 5, game này thì lại cân 3. Đi lên là thấy này, đi lên lại có một tình huống cân 5 nữa này. Vania sẽ là người đi trước nhưng đó là tình huống bắn khẩu series của mình cực kỳ chuẩn, có đến 2 mạng cho Midori và lại là một tình huống cân 5 nữa đến từ Zagemo. Cái gì đây? Có highlight rồi anh em ơi, có highlight rồi. Nốt lại để có highlight, nốt lại nhanh rồi còn có highlight, cắt cho anh em xem này. Anh em ngày mai một kênh xem là có highlight ngay nhá. But the chanting from the crowd is still gonna bleed in a little bit there. You know, you got that energy flowing here for G2. Oh yeah, you could definitely feel it when the crowd starts to feel it. Your blood starts to rush a little bit more. Đây, từ mình nốt lại để có thể là cắt highlight cho anh em xem ở trên kênh anh em ơi. Nói là cực kỳ cháy. Liên tục là những tình huống cân 5 đến từ Zagemo.
Ở đây rồi. Và sang round đấu này thì round game đã nằm xuống cực kỳ sớm và lợi thế sẽ là dành cho các thành viên bên phía của TRtrebuC. Ở đây là Popo với một pha thi đấu cực kỳ cháy vừa rồi. Đây là Vani và đó là một pha nằm xuống. Zolina lấy cho mình cái mạng thứ 3 trong game đấu này và mang về chiến thắng 3 đây, dành cho các thành viên bên phía của TRtrebuC. Ui, liên tục là những tình huống mà phô diễn kỹ năng đến từ cả hai bên. Liên tục là những tình huống mà thi đấu cực kỳ cháy. Và chúng ta cũng bước sang round đấu thứ 7. Sang round đấu thứ 7 này thì Westside cũng đã quyết định là rút cho mình khẩu ốp ra rồi. Round đấu trước thì Purple cũng đã thi đấu ốp, cầm cho mình khẩu ốp bắn cực kỳ cháy, nhưng sang round đấu thứ 2. Sang game đấu thứ 2 thì từ lại từ nằm xuống từ rất là sớm vẫn là round game. Ủa, sau 2 trận đấu thi đấu xuất thần thì round game đã bắt đầu có hiện tượng quăng game. Và với 2 ván đấu gần đây thì anh ta nằm xuống, anh ta chết chay. 4m5 sẽ là khó khăn hơn dành cho các thành viên bên phía của Chu đây. Là Bali có một góc cam cực kỳ hay đến từ Miyoji đã có được mình cái mạng đầu tiên và có được mình 2 mạng trước tiên. Ta phải nằm xuống, lợi thế sẽ là có rồi. Con chim này sẽ được thả lên, đã bị làm choáng. Đây là con chim thứ 2 và làm choáng sẽ là thành công. Đã có một nhịp nhảy xuống đến từ Vanina rồi. Vanina có thấy được mình không, hay là Vanina sẽ phải nằm xuống trong tình huống này đây. Quyết định móc cho mình khẩu lục và nhảy xuống, bật cho mình cú ulti lên. Đó là Popo và có được cái mạng. Và Stress sau khi lấy được mạng Popo thì anh ta phải nằm xuống và sẽ là một chiến thắng thứ 4 dành cho các thành viên của TRtrebuC. Nói là cực kỳ ok rồi nha anh em nhé. Ngày hôm nay thì sang game đấu thứ 2 này vẫn sẽ là một cái kèo tài 20.5 sẽ rất là sáng nha anh em nhé. Cái kèo tài. Và bây giờ thì mình sẽ xin vài giây để quảng cáo với anh em nhé. Nếu anh em nào mà chưa có tài khoản để tham gia vui chơi thì hoàn toàn có thể tham gia vui chơi cùng với lại TF88 qua những phần đường link mình đã ghi ở dưới phần khung chat, cũng như là join ngay vào nhóm Telegram để có thể nhận định một cách sớm nhất nha. Nhận định trước khi trận đấu diễn ra luôn. Và cũng đừng quên là cho mình xin một lượt like, một lượt subscribe kênh để kênh càng ngày càng phát triển hơn. Cảm ơn anh em rất là nhiều nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bước sang ván đấu thứ 8 và round game thì anh ta cuối cùng thì anh ta cũng đã làm được. Sang round đấu này thì sẽ không có một pha chết chay đến từ round game nữa rồi, đi ra và sẽ là vào tầm ngắm của Westside. Round game phải nằm xuống, bây giờ sẽ là một tình huống 3 vs 4 cực kỳ khó khăn ở đây. Mới bắt đầu trận đấu mà thôi thì Popo với một pha ném lựu đạn cực kỳ đẹp thì đã lấy ngay đi cho mình cái mạng của Trent. Bây giờ thì sẽ là một tình huống bách thẳng vào vị trí sai B. Có đi bách không, bách thôi. Bách B nhưng lại vẫn không cảm thấy không ổn. Và lại bách ngược về vị trí A side. Và trên người của Vanina cũng đang cực kỳ yếu máu rồi. Và chị đẹp thì đang chỉ còn có 58 máu nữa mà thôi. Zolina vẫn đang đứng ở một góc cam cực kỳ khó chịu này. Đứng lầu này cam là khó chịu đấy. Quyết định là dựng cho mình cái tường độc lên, có thể là không thẳng có sai. Đi thả vào nhưng chưa làm choáng được ai cả và đã phát hiện ra vị trí. Popo sẽ là người chủ động công lên trong tình huống này. Và khẩu ốp được xanh ra nhìn thẳng về vị trí của Vali. Quả bom đã được đặt thành công. Rồi đã có mạng, đó là Mimi. Sấm bông được đi rất là kỹ. Và nếu mà Popo ra thì Popo sẽ được vào thẳng tầm nhìn. Đây liên tục là những tình huống trả độc ra để có thể làm mệt. Và người yếu máu đây là Westside. Quả bom đã được gỡ. Liệu đây là một tình huống gỡ fake hay là gỡ thật đây? Ôi gỡ thật kìa, bắn đi. Rồi đó là Vali có được mình 2 mạng. Giật về đi, nếu mà lên thì có thể là không gỡ được bom đầu. Và cái mạng cuối cùng thuộc về Zolina. Và có ngay một chiến thắng thứ 5 dành cho các thành viên bên phía của TRtrebuC. Ôi rồi ôi, quằn quại thật sự rồi. Với việc là Chu họ đặt bom xong nhưng họ không có một góc nào để họ có thể canh quả bom này một cách an toàn cả. Họ đơn giản rằng lần lượt từng thành viên sẽ nằm xuống và quả bom sẽ được retake thành công. But I like the idea that was there. You know, Vanya throws out that orbital strike, nói looks to là force them off the angle as they Chu look to đang fall tỏ back ra because rất they're quằn playing quại really trong những tình huống up gần close, đây. forcing now
First time out Để of dẫn lên bind đến at 2 G2. ván rồi. G2 ơi, xíu nữa thì lại còn về bên thủ nữa thì làm sao mà bắn được đây. in the map and G2 thì đang thủ công hơn hay hơn công nha anh em này. Here are G2 and then GX respond immediately. Mà công không được thì thôi, cố gắng là giữ khoảng cách cho nó gọn gọn lại. Sau này một xíu nữa khi mà sang bên thủ thì cố gắng tốt sai. Thì game đấu thứ hai này là thuộc tiếp về G2 mà thôi. Đây là hai tuyển thủ nữ ở bên phía của G2. Nói là nhan sắc thì cũng ok nha. Nhất là chị đẹp Mimi. Mái tóc vàng chúng ta đang... Nhưng mà thực sự là có con gái thì hơi bị mất bình tĩnh một xíu nha anh em ơi. Hơi khó. They've got that showstopper up though. Thrash to work with as well could be a deadly combination if they want to go for some sort of blitz, but you also then have to deal with the op that Westside has had online. He's been Hàng a xả massive đã threat. có. Really good Rằng là repositions Valin họ from có him tận as dụng tốt well. cái hàng xả này không đây. Đó là một pha quyết định thả cá ra nhưng không trói được vị trí của ai cả. Và một pha nhảy lên từ round game 1. Nhưng ngay sau đó thôi thì Popo cũng đã lên tiếng với một pha phải nói là táp thẳng vào đầu. Hàng xả được bật lên. Tiếp tục là DV sẽ được thả ra hay không đây? DV được thả ra nhưng mà nó là mù được ai không? Và đã bị phát hiện ra. Popo lại có được một cái bạn thứ hai. Người nằm xuống đó là Mimi. Quá cũng được thả ra rồi. Bây giờ phải nói là bên phía G2 họ đang còn quại ở trong cái hàng xà này. Rồi đó là một pha xây smoke này. Và có đến hai mạng là Runner và người có cái mạng cuối cùng đó chính là Westside và mang về chiến thắng thứ 6. Phải nói là Gian Tích họ làm được rồi. Gian Tích với trận đấu này họ thi đấu ở một phong độ cực kỳ tốt. Và có lẽ rằng họ muốn có một chiến thắng thứ hai ngay ở đây và muốn chặn ngay chiến thắng của G2 lại với việc họ có thể họ có cơ sở để nghĩ đến một chiến thắng 3-0 trong vòng BO5 này. Và tiếp tục là xin 30 giây quảng cáo với anh em nha. Nếu anh em nào mà chưa có tài khoản khá là vui chơi thì hoàn toàn có thể tham gia với lại TF88 qua những đường link ở dưới phần khung chat. TF88 thì đang có cái video khuyến mãi cực rồi cho anh em mới tham gia. Đang có khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược, hoàn tiền 100% cược đầu tại ESPORT cũng như là cơn mưa lì xì cuối tuần lên đến 8.888.000 đồng. Và đặt cược mỗi ngày nhận hoàn trả lên đến 2%. Anh em hãy bấm ngay vào những phần đường link và tham gia với lại TF88 nha. Cảm ơn em rất là nhiều. Bây giờ chúng ta cùng quay trở lại với trận đấu. Với round đấu thứ 10 này thì bên phía của G2 họ eco đơn giản là có cho mình 2 khẩu Stringer và 3 khẩu Serif mà thôi. Bên phía của các thành viên Gian Tích họ đầy đủ súng ống, quyết định là đẩy cao đó là Purple. Westside với một pha snap tốt này ta đã lấy đi cái mạng của Chen. Lợi thế là có cực kỳ nhiều. Đây là Mimi. Thả đi ra. Chưa làm choáng được ai cả. Đó là một pha giật vào. Và đó là một cú bắn này của Mimi. Xin nhẹ là cái đầu của Runner. Ulti nó bật lên. Có phát hiện ở vị trí của ai chưa? Liên tục là những tình huống nhảy nhót. Chưa hiện vị trí của ai cả. Đó là một pha bắn. Phải nói là không có thông tin. Nhưng Popo không bị mất máu. Đi ra và phát hiện vị trí rồi. Đó là một tình huống mà Mozoji bắn trước nhưng mà Vania lại là người có mạng trong tình huống vừa rồi. Ulti được bật lên. Chưa có ai phải nằm xuống ở đây cả. Bom đã được gỡ fake. Giờ sẽ là một tình huống 3v3 và Zolia có được mình cái mạng thứ hai. Và cái mạng thứ 3 dành cho Zolina và sẽ là kết thúc ban đấu với một tỷ số sẽ là 7-3. Và chúng ta bước sang round thứ 11. Ui giời ơi, 2 round nữa thôi sẽ là đổi bên rồi. Khả năng cực kỳ cao là sẽ đang có một chiến thắng thứ hai dành cho các thành viên bên phía Gian Tích và có một cái kèo xỉu sẽ được nổ cho anh em, xỉu 21.5 sẽ được nổ cho game đấu thứ hai này. Kỳ khó rồi anh em ơi. Đó là khó cho G2. Khó cho đại diện đến từ Đức này. Thủ đô của Berlin. Ebb and flow, the give and go between them, and not necessarily fighting from a disadvantage, but fighting for trades, fighting to hold space and to hold time to force G2 off the site. Và bây giờ sẽ là một tình huống mà G2 quyết định sẽ chia người ra. Sói được thả vào nhưng đó là một pha bắn ốp vào sói.
Trailblazer cũng reveals như the là operator Ravemo early đã bị over làm towards choáng và showers đã there có from đứng ở GX vị trí now. cái long B, nhưng West anh side ta đã having bị to phát fall hiện back a ra. little bit more, look for a reposition. Bây giờ With sẽ làm như nào đây? contact Quyết to định be là công made thẳng lên, over vẫn quyết towards định là B công as thẳng well. lên. You see Purple Ở vị being trí bóng pulled sai B for thì đang rotation chỉ here. có vị Actually trí prompts của Miori to throw Yoji down this cũng Viper's như pick. They're là hoping chỉ to có runner mà push thôi. Và mình G2 có ngay back sau đó over là có một towards tình A, huống back về where đến the từ op Purple. is still lying in wait. Để What do Yoji G2 want to do? anh ta bật cho mình cái hàng xả lên, Still Ravemo đứng looking trong hàng towards xả that và đang B. cực kỳ yếu máu. Chỉ có cho mình duy nhất là 5 máu nữa thôi. Với việc là hàng xả sẽ làm suy yếu đi 1 máu này em nha. Play Hàng this xả as thì làm suy aggressively yếu as đi you cực kỳ can, nhiều. Miori. Rồi đã có một tình huống mà ném bom ra, nhưng sau ngay sau đó thì đống được trả vào. Đó là tình huống sấy xuyên qua smoke. Và Purple có được mình 2 mạng trong tình huống vừa rồi. Ravemo cũng đã lên tiếng có cho mình ulti. Đây là Purple có cho mình cái mạng thứ 3. Và sau đó thì anh ta đã nằm xuống rồi. Liên tục là những tình huống sấy tốt đến từ Chen. Có một cậu ốp đang nhìn vào thẳng với vị trí của anh ta, và Chen có cho mình cái mạng thứ 3 và mang về chiến thắng thứ 4 dành cho các thành viên bên phía của G2. Cực kỳ yếu, liên tục là những tình huống trả đồ đến từ hai bên. Và Chen với một tình huống mà anh ta clutch cuối game 2 và mang về một chiến thắng thứ 4 dành cho các thành viên bên phía của G2. Và đây sẽ là một game đấu cuối cùng trước khi cả hai bên cùng nhau đổi bên. Everyone from G2 tried to play that one as Đang patiently để as thua hơi possible. sâu đến từ G2. Biết được rằng là họ thủ hay hơn, nhưng mà với việc để thua sâu như thế này thì rất khó để có thể lật kèo lại nha. Có cú ulti được bật lên nhưng không trói chân được vị trí của ai cả. Và đã có một tình huống đổi giao game cùng với lại Yoji. Một tình huống trao đổi cực kỳ lỗ này anh em nha. Bây giờ sẽ là một tình huống mà 3m4 cực kỳ có G2. Có lẽ rằng sẽ có một chiến thắng 8-4 trước khi đổi bên dành cho Gian Tích mà thôi. Quả bom đã được đặt thành công. Rồi tiếp tục là một tình huống thả cá ra nhưng chưa bắt được vị trí của ai cả. Sói được thả vào đã phát hiện ra vị trí của Valin. Valin có cho mình cái mạng đầu tiên, Valin có cho mình cái 2 mạng trong tình huống vừa rồi và đó là cái mạng thứ 3. Bây giờ thì sao đây? Chỉ còn 2 thành viên thôi. Công thẳng vào. Mimi là người có mạng trong tình huống vừa rồi và vẫn tiếp tục là Mimi những tình huống xây xuyên con smoke, nhưng cô ta đã phải nằm xuống và Vania là người lấy đi cái mạng cuối cùng. Hai chị đẹp của chúng ta phải nói là thủ trong sai cực kỳ ai và mang về một chiến thắng thứ 5. Và có lẽ rằng là với một khoảng cách không xa như thế này thì G2 họ thủ hay hơn thì họ có thể làm được hay không đây. Chúng ta cùng theo dõi tiếp theo trận đấu khi mà G2 sẽ được về bên thủ. Map B này thì G2 cũng có cực kỳ nhiều chiến thắng như là chiến tích ở tại map B này. Nhưng họ làm sao để có thể thắng trước một Gigantic. Phải nói là cũng có cực kỳ nhiều tuyển thủ tay to bên phía Gigantic, thì ngày hôm nay đang có một tuyển thủ vắng mặt và không ngồi trực tiếp thi đấu tại sân ngày hôm nay. Đó là vị trí của Zolina thì phải. Zolina ngày hôm nay ghế của Zolina là toàn gấu bông thôi. Zolina sẽ không thi đấu trực tiếp bởi vì có một số lý do nào đó. Đó là Popo chủ động đứng ra cho mình cái lo. Liên tục là những tình huống nhảy chết đến từ Trend và đã có một tình huống ngủ. Tiếp tục là DZ thả ra. Smoke lại cũng được bịt. Nhưng họ không biết rằng là quả bom này nó đang được luân chuyển vào vị trí bom xe A và đơn giản sẽ là một tình huống đi cổng teleport để có thể giật về hay không đây. Muốn công lên teleport thì không được rồi, đang có runner cũng như là vị trí của Miyoji đang đứng ở đây. Di chuyển cực kỳ gần vào trong sai rồi. Cũng như là Zolina cũng đang đứng ở đây. Nhìn xuống và đã phát hiện ra không có được mình mạng. Đó là một tình huống mà khi Ravemo bắn trương với một khẩu súng to hơn là khẩu Serif, nhưng anh ta lại là người phải nằm xuống. Đặt bom sẽ là thành công mà thôi. Không, quả bom cũng chưa được đặt. Lại là một tình huống nữa, backside, back đi, back lại, back cười nhanh. Còn đến hai thành viên ở đây, nhưng ngay sau đó thôi thì Popo cũng như là Miyoji cũng đã lên tiếng trong tình huống vừa rồi. Lại là một tình huống back ra nữa, nhưng sẽ là một chiến thắng thứ 8 dành cho các thành viên bên phía của Gigantic mà thôi. Phải nói là cái map bin này với cái cổng teleport thì back đi back về cực kỳ khó chịu. Và G2 đang thi đấu không tốt trong round đấu vừa rồi với việc là Ravemo có cho mình những cú cân nằm ở những round đấu đầu tiên, nhưng mà đến bây giờ thì anh ta đang thể hiện không tốt, có rất nhiều tình huống chết chay.
Vào đấu thứ 14 này thì G2 họ vẫn sẽ echo mà thôi. Echo như vậy thì khả năng là sẽ là tiếp tục một cái chiến thắng thứ 9 dành cho các thành viên bên phía của Giantic. Mimi đang đứng trong một góc mà để có thể thả cho mình con DZ lên. Nếu mà đối phương công cho mình ở cái vị trí long B này, bên kia thì vẫn đang cắt cử vị trí của Westside, đứng canh cái long A. Và cái shot A thì đang có vị trí của Miyoji. Rồi, đó là một cú ném cực kỳ hay đến từ Mimi. Với việc thả DZ làm choáng được lên đến hai thành viên bên phía của Giantic, nhưng chưa có một tình huống nào đẩy lên để có thể có mạng được cả. Bách A rồi. Đây là một cuộc tấn công tổng tấn công vào A. Sói được thả vào nhưng chưa phát hiện ra vị trí của A. Ở đây là Vali. Đơn giản là 5 khẩu Galox, 5 khẩu Classic này thì làm gì được đây. Bách rồi, sau khi kéo hết người về A một cái là bách thẳng về B. Cái B bây giờ đang trống này. Lần bom sẽ là thành công. Bây giờ thì lên đến 5 thành viên bên phía của G2 họ mới bách về. Để có thể retake vào bom này sẽ là cực kỳ khó. Là Mimi chủ động chọn mình cái đường cực kỳ xa. Có thể đi móc nha. Đây là Trash. Rồi còn đến 3 người đang đứng đây. Còn Mimi đang chọn cho mình là một cú móc từ long vào. Nhưng cú móc của Trent yếu máu, càng ngày càng Trent càng yếu máu. Và đó là một pha bắn tốt đến từ Miyoji. Mimi với người đi móc thì chị đẹp đã bị bắt được một súng vào runner, nhưng chỉ bắt được một khẩu series mà thôi. Bây giờ bom sẽ nổ. Và các thành viên bên phía G2 đơn giản là họ sẽ chết bom thôi, làm một tình huống nhảy ra đến từ Trent và Miyoji với một nhịp cự lại vừa rồi thì anh ta đã có mạng. I like that call too. You know, Miori manages to get one. And then, you know, she's a player that just kept cực kỳ khó rồi G2 rồi. Bây giờ đang là một chiến thắng thứ 9 dành cho Giantic. Liệu có hay không? Một cái chiến thắng 2-0 ở ngay cái map thứ hai là cái map bin này. Với lại thế là họ thủ tốt hơn rồi, ok. Bây giờ đổi bên, họ là bên thủ rồi. Nhưng vẫn đang tỏ ra rất ngần ngại trong những tình huống. They've looked really good on these bonus rounds, and you look at the buy that they have incoming here. G2, this is a must-win round for them. Đến từ round game 1. Vẫn chưa phát hiện ra. Phát hiện ra chưa đã phát hiện ra vào round game 1 nằm xuống, anh ta xin được một cái đầu 2 mạng, đó chính là Mimi. Mình trả ra, quả spy này đã rơi rồi. Rồi liên tục là những tình huống nhấp một quả bom được ném vào nhưng không có ai bị mất máu đây cả. Và vẫn đang là hai chị đẹp của chúng ta canh cái long A này. Chưa có ai được có thể vào lấy cho mình quả bom này. Và đó là Vanilla cũng đã lên tiếng trong tình huống vừa rồi. Bây giờ sẽ là một tình huống mà 2v4 cực kỳ khó cho các thành viên bên phía của Giantic đây. Anh là thành công quả bom. Đặt cho mình tấm pin thạch đen này. Và có lẽ rằng sẽ là một ván thứ 6 mà thôi. Kèo tài 20.5 đang sáng nha anh em nha. Chủ động đi móc đó là Chen. Chen ngồi cho mình một góc cực kỳ khó chịu. Nếu mà đi cái góc này thì sẽ vào tầm bắn của Chen. Chen nghe thấy tiếng chân rồi. Rồi chủ động check về. Sau khi Trent có một mạng thì anh ta cũng đã phải nằm xuống. Bây giờ còn một mình vị trí Westside với 100 máu nhân 50 giáp Messi. Cách B à? Bây giờ lên đến 3 thành viên của bên phía G2 họ đang ở trong B rồi. DZ sẽ được thả lên rồi. Có một tình huống nghe tiếng nhảy xuống rồi thì sẽ là thả DZ lên và đi ra bắn. Thì Westside lại người có mạng. Và Mimi với việc có cho mình 3 mạng trong round đấu này thì đã mang về một chiến thắng thứ 6 dành cho các thành viên bên phía của G2. Rồi anh em ơi, tài round sáng lắm rồi anh em ơi. Tài 20.5 sáng lắm nha. Và nếu anh em nào đang theo dõi trận đấu này mà chưa có tài khoản để tham gia vui chơi hoặc là chưa biết tham gia vui chơi ở đâu thì anh em hoàn toàn có thể tham gia vui chơi cùng với lại TF88 qua ngay những phần đường link mà mình đã ghi dưới phần bình luận nha. Và cũng thể là join ngay vào trong nhóm Telegram để có thể nhận định trận đấu một cách sớm nhất. TF88 thì đang có nhiều khuyến mãi cực hời cho anh em mới tham gia. Đang có khoản cược đầu 100% tại ESPORT, cũng như là đang có khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược. Rồi 10 lì xì cuối tuần lên đến 8.888.000 đồng, cũng như là đặt cược mỗi ngày sẽ được nhận hoàn trả lên đến 2%. Đó sẽ là một tình huống mà sau khi thường được dựng xuống thì round game là người nằm xuống trong tình huống vừa rồi. Mimi cũng đã lên tiếng và bây giờ sói sẽ được thả vào nhưng không phát hiện ra vị trí ai cả.
Still GX are looking for that Ở đây là con information. sói của Runner. Help them push forward. A little more Runner đi vào nhưng show không phát on hiện the ra. A site for G2 this time. Vanilla. Making that push through Vanilla showers có quyết and định short. là trả cho A mình little harder. GX quả lựu still đạn lửa ra để có thể chống looking công for hay không that đây. push. No. Và Strong through you Mimi all. là người phải nhìn thấy. Bị Show nhìn their thấy hands. trong tình huống vừa rồi, And it's đó time là for chips chúng to ném fall. bom mày, nhưng sau một tình Vanya huống giật vào thì dropping Vanya là another người one, phải nắm holding you đã all có mạng. down. GX will get the plant. Đây rồi, Vanya là một hoping tình that they huống push. mà nhất nhả đến từ website như It's là the Vanina. standoff. Who's gonna Vanina, find it? Vanima He's có cho of mình course 2 mạng, the sau đó anh ta nó phải nằm xuống không, đó là chị ta đã phải nằm xuống. 1v1. Runner cũng đã lên tiếng rồi. Runner. 3 mạng cho Vanina và bây giờ sẽ là 1 vs 1 với việc là 2 con Sky này. Nhưng mà còn chim hay không đây, không hết chim rồi. Còn mỗi chim ở trên người của Trend mà thôi. Trend còn chim. Trend này trong tình huống vừa rồi không, đó là Runner. Runner còn chim. Và Runner sau một cú tả chim vừa rồi thì Trend là người đã bị làm mù. Và đơn giản thôi, anh ta sẽ bị bắn và mang về chiến thắng thứ 10 dành cho các thành viên bên phía của Zantic. Just the perfect flash to go through here. And that's after Vanya puts in so Gọi là much cực kỳ khó work khăn. holding on to Chị you, đẹp finding Vanya a 3K there for đã rất cố G2. gắng gánh team trong round đấu vừa rồi. Có lẽ rằng là đó là chưa đủ. A really solid match from them. Can't speak enough about it. G2 think they're finally going to get it going with that last round win. Then you get pushed Giờ back. đang có một khẩu được nhìn thẳng lên và đó là một pha bắn này đến từ Westside với một khẩu outlaw. Người ta đã lấy được ngay lợi thế từ đầu trận đấu rồi. Bây giờ thì bên phía của G2 họ yếu hỏa lực hơn, họ thiếu người hơn. Thì có lẽ rằng lại là một trận đấu mà bên phía của Zantic họ có được chiến thắng, mang về chiến thắng thứ 11 mà thôi. Continue to push forward, look for some of that map control. Vẫn là nhìn thẳng lên. Và Mimi cũng cực kỳ tỉnh táo với việc là không chủ động lộ ra vị trí cái long B. Time ticking by, G2, they look to clear out that shower side, anticipating now. Mimi lộ ra đơn giản thôi là một viên outlaw sẽ được ghim thẳng vào người. Incoming at this point. Đây rồi. Vania cũng đang có một cái bão laser không kích. Nếu mà có một tình huống công nhanh thì sẽ là dội bão laser xuống mà thôi. Bây giờ thì cái B-side này sẽ được chiếm. Đặt bom sẽ là thành công. Runner will get the plant. G2 trying to get group back up again. Trent off the table. Ở đây để xem rằng các thành viên bên phía của G2 họ sẽ retake quả bom này như thế nào đây. Jogamo happy to take one down. Miori, who had found so many of those trades for her team, not gonna find it this time. Rồi, đó là một tình huống bắn tốt của Jolina. Bây giờ chỉ còn 3 người nữa thôi, quyết định nhảy xuống xài. Đó là những tình huống mà sấy cực kỳ tốt đến từ Popo và với một khẩu outlaw thôi thì Westside cũng đã có mạng và người cuối cùng đã nằm xuống và chiến thắng thứ 11 như dự đoán sẽ được dành cho các thành viên bên phía của Zantic. Even had that chance on G2. They picked up the Phantom out of the hands of Miori there, but the adjustments again have been so good out from Giant X. Talked about Runner as the IGL has been really humble about it in his interviews. He's just been like, yeah, I don't do anything too crazy. I keep it pretty simple. Phải nói là ở trận đấu này thì Zantic họ đang thể hiện tốt hơn rất là nhiều so với lại G2. Và chỉ với 2 round nữa thôi thì G2 sẽ phải nhận thua trong ván đấu thứ 2 này. Và G2 đã có xin time out rồi anh em ơi. Có xin time out rồi. GX had those responds, but really I think it was just that strong start. They got that multi-round lead, right? It was, I believe, 9-5 by the time G2 started to figure things out. And those round leads have just been too much for G2 to overcome. So another time out, try to get this figured out. Nếu mà G2 trong 2 vòng đấu này họ tỏ ra quằn quại như vậy thì sẽ có một cái dự đoán 3-0 nha anh em ơi. Chắc khả năng lại 3-0 dành cho Zantic rồi. Anh em lại không được xem đến trận đấu thứ 5 rồi. Mới xem đến game 3 thôi. Có ngay một chiến thắng 3-0. Thì có lẽ rằng là trận đấu sẽ khép lại cực kỳ sớm nhé. Sang round đấu thứ 18 này thì bên phía của Zantic họ có lên đến 4 quả ulti rồi. Popo có ulti, Runner có ulti, Westside có ulti cũng như là Yoyi cũng có hàng xả. Quick flash down long.
Ulti được bật lên, chưa bắt được vị trí ai cả. Ở đây là Popo, vẫn là Popo, vẫn chưa bắn được quả ulti ra, nhưng đó là một tình huống bắn này đến từ Bunny, có một tình huống chói tay. Nhưng sau đó thôi thì Randall cũng đã làm xuống. Trend là người đã có mạng trong tình huống vừa rồi, anh ta có được mình 2 mạng, có được mình cái mạng thứ 3 và Bunny không được rồi. Đó là một tình huống mà bên phía của Jichu họ đang làm tốt hơn. Phải nói là một đường tổng tấn công lại vị trí Windows xuống, nhưng bên phía của Jichu họ lại đang đứng canh ở vị trí long, nhưng không có ai được cắt cử ra để có thể canh long xem rằng có ai cả. Đó là một tình huống công ẩu, họ sẽ là nhận một trận thua thôi. Thua như vậy thì mới có một cái kèo tài 20.5 nổ cho anh em nha. 20.5 nổ rồi anh em ơi. Nếu mà kẻ có gian tích có 2 game nữa nó thắng thì vẫn đang có một cái kèo tài 20.5 cho anh em này. Không, phải một round nữa. Round này sau round sau là round 20. Không được nha. Vẫn còn phải xem Jichu nó thể hiện là mới có một cái kèo tài round 20.5 cho anh em nha. Đó, căng vô cùng. Try to prevent that push through short, but GX get a couple of frags. It's Purple taking down Jogamo and Trent. Everybody's starting to fall on G2 again. They can't find a way to stack things. Valen, hopefully to hold them down, but also goes down in a heap. And all that's left is Vanya. It's a really nice change in tempo that GX were able to pull out for themselves. Rồi lại là một tình huống nữa mà quả bom này sẽ được đặt thành công tại vị trí bom xe A, và có lẽ rằng là sẽ là một tình huống mà sẽ một round đấu và Rantic họ sẽ chạm hưu trước. Chạm hưu rồi. Khó nha. Khả năng là một cái kèo tài nó không về được rồi. Round sau nếu mà Rantic nó có thắng nữa thì kèo tài nha bị vỡ mất rồi anh em ơi. Jichu ơi, game sau thắng đi xin đấy, xong thì sang cái round thứ 21 là thua cũng được. Chứ như này là cái kèo tài 20.5 của anh em lại bị bay mất. Là Vania có cho mình 2 mạng, nhưng mà đó sẽ là quả bom sẽ được nổ. Và chiến thắng thứ 12 chạm hưu cho các thành viên bên phía Zantic. Well. Và có lẽ rằng là sẽ là 2-0 dành cho Zantic rồi. Muốn xem đến trận thứ 4 nghe khó nhỉ anh em nhỉ. Không biết là sang cái map 3. Map 3 là map gì đây để mình xem cho anh em xem là map 3 thì hai bên nó sẽ thi đấu ở map nào đây. Từ anh em ơi. Ở đây chúng ta bước sang round đấu cuối cùng rồi. Có lẽ rằng là có chiến thắng luôn dành cho Zantic hay không để có thể kết thúc game đấu này ở đây. Map thứ 3 sẽ là map Heaven nha anh em ơi. Map thứ 3 sẽ là map Heaven. Map Heaven cũng là map pick của Jichu. Nghe khả năng lắm, khả năng sẽ là có một cái 3-0 dành cho Zantic lắm anh em ơi. Và đây đó là Popo. Với việc là round này thì phá lực như nào rồi, ngưỡng đang như nào rồi bây giờ này. Xem Jichu họ thể hiện nhau thôi, quyết định là công thẳng vào vị trí bom xe à. Đây là một cú ulti đến Popo, Popo có được mình mạng. Website cũng đã lên tiếng bây giờ sẽ là khó khăn rồi. Có lẽ rằng là game đấu sẽ phải kết thúc ở đây và thôi. Đó là một pha mà Vali bắn này. Sau khi mà đi ra khỏi đường trong một quả smoke thì anh ta nhìn thẳng xuống vị trí của hai cái đầu. Hai cái đầu đó chính là Popo cũng như là cái đầu của Westside. Và ngay sau đó thì đã có mạng nhưng anh ta đã phải nằm xuống rồi. Bây giờ sẽ là một cái tình thế vô cùng éo le cho Trent đi về thôi, nhưng quả bom này có lẽ là khó rồi. Và cái mạng cuối cùng dành cho Runner. Và sẽ là một chiến thắng 2-0. 2-0 dành cho các thành viên bên phía của Zantic. Phải nói là vô cùng quằn quại rồi. Và sang map đấu thứ 3, nếu mà cái map thứ 3 này tại map Heaven mà tiếp tục là một chiến thắng nữa dành cho Zantic thì có lẽ rằng là trận đấu chúng ta sẽ phải khép lại ở đây thôi. Đây là vòng BO5 nhưng Zantic đã thắng lên đến 2 ván rồi. Phong độ của Jichu là đang chưa có đâu nha anh em nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đợi vài phút nữa trước khi bước vào round đấu thứ 3, trận đấu giữa Jichu cùng với lại Zantic nha em nha. Hẹn gặp lại anh em sau 5 phút nữa.
sẽ quay lại cùng với lại Bùi cũng như là TF88 nha anh em nha.
mình anh thôi xin mang thương đau, cầu mong sao cho anh quên đi gì vẫn xưa. Lời yêu đắng lúc trước đã có dối gian nhiều, tình đã hết có mấy tiếng nói cũng như không. Tình hãy xem như ta chưa quen biết nhau, hai người xa lạ. Tình yêu đó lúc trước đã có dối gian nhiều, từng đêm xuống nước mắt em đâm nhớ em nhiều. Đừng dối gian nhau cho thêm bao xót xa, ôi hỡi người yêu.
Và đây rồi, chúng ta cùng bước vào trận đấu thứ 3. Trận đấu giữa CHUNG ESPORT cùng với lại TRtrebuC. Ngày hôm nay, với hai lượt trận đầu tiên thì TRtrebuC họ đang thể hiện một phong độ cực kỳ tốt. Với việc là đã có 2 chiến thắng tại trong 2 map pick vừa rồi. Với map pick đầu tiên đó chính là map Lotus. Và đến map pick thứ 2, đó là map B. Liệu rằng là sang đến cái map thứ 3 này đó chính là cái map Heaven, thì các thành viên bên phía của TRtrebuC họ có mang về chiến thắng thứ 3 trắng cho mình hay không đây. Và đây rồi, bây giờ chúng ta lại tiếp tục được bắt gặp một cái bộ đôi phải nói là cực kỳ hot trend trong thời gian gần đây. Đó là con Neon cùng với là con Brex. Phải nói là combo này mà công cùng nhau thì hết nước chấm luôn này em ơi. Và bây giờ thì con Neon sẽ lại về tay của Purple. Và Runner sẽ là người cầm con Break thay vì con Sky trong như 2 round đấu vừa rồi. Và sẽ cho rằng sẽ có ngay một chiến thắng thứ 3 trắng để kết thúc trận đấu ngày hôm nay. Trong trận đấu này luôn đây anh em ơi. Tại cái map Heaven này thì các thành viên bên phía của TRtrebuC họ cũng thi đấu một cách cực kỳ ok nha. Nhưng CHUNG thì họ cũng sẽ không để dễ dàng cho một TRtrebuC có một chiến thắng thứ 3 như vậy được. Họ sẽ cũng có những câu trả lời quay trở lại với lại cho bên phía TRtrebuC để xem rằng ngày hôm nay hai chị đẹp có gánh team được hay không đây. Với map thứ 3 này thì CHUNG sẽ có lợi thế bên công đầu tiên em nha. Bên công đầu tiên. Và lại là một cái map nữa nó giống như là cái map Lotus là sẽ có 3 cái bom sai. Thủ khó ăn công. Liệu rằng lợi thế bên công thì CHUNG họ có làm được hay không đây, hay là để mất về tay bên phía TRtrebuC một cái chiến thắng 3 trắng. Mình sẽ cho tiếng game to một tí nữa để anh em nghe tiếng súng nha. Và đây rồi, chúng ta cùng bước vào round đấu đầu tiên, round pistol. Sẽ có một quả trắng nó trả vào, còn Neon sẽ được lướt xuống, nhưng ngay sau đó thôi thì round game mode đã phải đấm xuống trong tình huống vừa rồi. Gọi là một cái combo là combo chuẩn rồi đấy, nhưng mà làm thế nào để vận hành được cái combo mà Break kết hợp với Neon một cách hiệu quả thì vẫn chưa có nha. Cái bom sai C này đã sẽ được chiếm rồi và quả bom sẽ được đặt thành công mà thôi. Đấy rồi, quả bom đã được đặt bởi Vanilla. Xem rằng các thành viên bên phía của TRtrebuC họ sẽ retake quả bom này như thế nào. Purple cũng lướt vào, vẫn là đứng cho mình ở cái vị trí win đâu. Choáng đã được trả vào, có công đấy hay không đây? Đây, chủ động đi móc, Chen là người giật lùi trong tình huống này. Rồi, đó là một tình huống clear. Bây giờ thì chỉ còn một mình vị trí của Westside mà thôi. Ta có làm được hay không đây? Đó là một cái tình thế mà bị kẹp đã bị phát hiện ra. Nhìn thẳng vị trí của Vali, quyết định là đi lên, nhưng đó là một pha mà Chen đã có một tình huống bắn sau cực kỳ hay, mang về chiến thắng đầu tiên dành cho các thành viên bên phía của CHUNG. Lại thấy bên công đây rồi, CHUNG bây giờ mới thấy bản lĩnh của mình. Liệu rằng là có một chiến thắng dành cho CHUNG tiếp hay không đây? Chúng ta hãy cùng chờ đợi để xem rằng là CHUNG họ sẽ làm như thế nào với việc là mình đang có lợi thế chiến thắng ngay từ đầu game như này rồi. Bây giờ thì bên phía của CHUNG đang có đến 2 khẩu Bulldog, 1 khẩu Spectre và 2 khẩu Stringer. Làm như thế nào đây? Đó là một thứ nhảy check đến từ Trix cũng như là giao game Mo. Nhưng chưa phát hiện vị trí ai cả. Và trước khi bước vào tiếp theo trận đấu và theo dõi tiếp tục trận đấu thì mình sẽ xin vài giây quảng cáo với anh em nha. Nếu anh em nào mà chưa có tài khoản để tham gia vui chơi thì em hoàn toàn có thể tham gia vui chơi cùng với lại TF88 bằng cách là bấm ngay vào những đường link ở dưới phần khung chat, bao gồm đường link tham gia cũng như là link nhóm TRtrebuC để có thể tham gia cùng với lại TF88. TF88 thì đang có nhiều cái mã tuyệt vời cùng với lại bình luận viên Bùi nha em nha. Đang có khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược, cũng như là hoàn cược đầu 100% tại ESPORT. Có cơn mưa lì xì cuối tuần lên đến 8.888.000 đồng, cũng như là đặt cược mỗi ngày sẽ được hoàn trả lên đến 2%.
Hãy tham gia ngay với TF88 để có thể nhận ngay ưu đãi ngay từ ngày hôm nay anh em nha. Và đây là sẽ lại là một tình huống nữa mà bên phía của Jichu họ sẽ đặt bom thành công. Để xem rằng với việc là còn nguyên 5 thành viên thì bên phía của Gian Tích họ sẽ retake combo này như nào. Đấy là một khẩu Spectre trong tay của Mimi. Nhưng đó rồi Mimi cũng đã có mạng giúp mình khẩu Serif ra, nhưng cuối cùng đã phải nằm xuống. Bây giờ sẽ là còn một mình vị trí của Miyoji mà thôi. On the shorty, good luck to it. Miyoji Looks like G2 will secure this anh round ta for sure, but đang chỉ có trên mình một khẩu Soti. Soti này, người có mạng cuối cùng đó là Trent với một khẩu Bulldog. Dễ dàng rồi. Great damage done though from GX. Only being able to carry 2 of these weapons into their bonus round. Lại là một tình huống nữa mà Jichu họ làm tốt ở cái map Heaven này. Đừng bảo là diễn mà đến bây giờ mới bắn nhá Jichu ơi. Chắc không diễn sâu đến 2 game như vậy đâu nhỉ anh em nhỉ? Here you go. G2 trying to take this bonus and liên tục là những tình huống bắn cực kỳ cháy đến từ Jichu. Và sang round đấu này thì Jichu họ eco rồi. Một khẩu Phantom, 2 khẩu Bulldog với lại 2 khẩu Serif mà thôi. Nhưng mà bên kia, phía bên kia chiến tuyến đó chính là Gian Tích. Đến 4 khẩu Vandal cũng là một khẩu Phantom rồi. Chủ động là một cái record bot được bắn vào và đã áp check ra vị trí của đối phương. Nhưng Runner là người đã có mạng đầu tiên. Đó là một cú dịch chuyển vào. Nhà tư mình có Phantom đó là Vania. Nhà tư mình có Phantom rồi thì liệu rằng có một tình huống nào ở đây không đây? Drone được thả ra. Nhưng nó chưa phát hiện ra vị trí của Purple. Vẫn là Purple giật về cực kỳ nhanh nhưng anh ta đã bị phát hiện. Mimi vẫn đang đứng ở mid, đó là Mimi cùng với lại Vania. Muốn công cái sai này. Vani thẳng lên, vẫn đó là Vani. Vani cực kỳ yếu máu rồi. Bắn cho mình cái camera lên để có thể chủ động check cái side mid này. Có lẽ là vào cái short C và công thẳng vào C mà thôi. Nhưng mà cuối C nha, cuối C đang có Miyoji đang đứng đấy nha. Nếu mà có một tình huống đặt bom sẽ nhìn thẳng lên đó, có một cú địa chấn. Người bị nằm choáng đó là Mimi. Rồi dư chấn nó được bắn lên nhưng không ai bị mất máu đây cả. Nhìn lên đó là Miyoji biết ngay mà. Trent là người bị nằm xuống, đã phát hiện nghe ra tiếng đặt bom. Phải nói là bây giờ sẽ là một tình thế mà sẽ bị kẹp xong lại. Đó là tình huống đặt bắn này đến Vani. Nhưng ngay sau đó thì Miyoji có cho mình cái mạng thứ hai trong trận đấu này. Và cái mạng thứ ba dành cho Miyoji mang về chiến thắng đầu tiên dành cho các thành viên bên phía của Gian Tích. Ok rồi, vào form rồi, Gian Tích lại vào form rồi. Khả năng 3-0 là thôi, làm gì có game 4 ở đây nữa anh em ơi. Even feels like G2 win those first 2 rounds, but then you see this kind of liên tục là những tình huống vô cùng nhanh nhảu. And it still just doesn't feel like G2 have control of this game yet. You want to see them try to control the game outside of the pistol. But seeing GX chúng ta cùng bước vào round đấu thứ 4. Hai bên phải nói là gần như đầy đủ súng ống rồi, nhưng mà trên người của Valin thì Valin chỉ cầm cho mình một khẩu Stinger mà thôi. Có lẽ rằng là vẫn sẽ để an toàn với một cái lượng tiền ổn định ở trong team, là trong tình huống xấu nhất. Ôi, Valin với một khẩu Stinger đã lấy đi cho mình cái đầu của Westside. Lại thế đầu game nó có nha anh em nha. Bây giờ là 3-4 rồi, khó khăn, càng ngày khó khăn cho TRtrebuC rồi. Mimi cũng đã lên tiếng này. Rồi, ngay sau đó thì Jonina cũng đã lên tiếng trong tình huống vừa rồi, liên tục là những tình huống sấy. Và ngay sau đó thôi thì sẽ là một chiến thắng thứ 3 dành cho các thành viên bên phía của Jichu. Với việc là với một pha thi đấu chiến thuật mà trên người của Trent chỉ cầm cho mình một khẩu Stinger mà thôi, là trong tình huống xấu nhất các thành viên bên phía của Jichu họ không thắng được thì sang bao đấu sau thì họ hoàn toàn là vẫn có một khẩu Vandal được có trên người của Trent. Nhưng mà rất may mắn rằng và vào đấu thứ 4 này thì Jichu họ sẽ giành được chiến thắng với việc là lợi thế bên công. Đang bước vào round đấu thứ 5. Bắn choáng ra. Popo sẽ muốn công cao trong tình huống này. Sao đây? Có lên đến 2 người ở mid, đó là Trent. Sau khi nhảy ra thì Trent sẽ là người có mạng và sẽ là một tình huống bạn tổng tấn công vào vị trí bom sai B này. Và bom sẽ được đặt thành công để xem rằng là các thành viên bên phía của Rantic họ sẽ retake vào bom này như thế nào đây. Runner là người có mạng đầu tiên, Westside cũng là người yếu máu rồi. Liệu rằng là có một tình huống hay không đây? Vẫn là những tình huống sấy thẳng sai, đã có một cú truy lùng ký ức.
Có một cú lướt lên, Popo với một pha này ai vào gỡ bỏ, đó là một cú ulti cực kỳ đẹp và lấy đi cho mình lên đến, đã lấy được cho mình cái mạng của Popo. Lại là một tình huống nữa gỡ fake. Rồi, đó là một tình huống sấy đục tường và chiến thắng thứ 4 dành cho G2 sẽ có. Great post plant calling there, coming out from G2 as well. You have the aftershock Ngay bây giờ đây, going into the deep corner, thì knowing that the G2 đã quay trở lại với phong độ của mình, với việc là đã có ngay chiến thắng thứ 4, nâng cách biệt lên là 4-1 so với lại Zantic. Khả năng là bây giờ G2 mới bắn thật này. Tự dưng lại G2 lật kèo được 3-2. Khả năng là lại ok đấy anh em nhỉ. Tiếp tục là xin anh em vài giây quảng cáo nhá. Nếu anh em nào mà chưa có tài khoản để tham gia vui chơi thì anh em tham gia vui chơi bằng cách bấm ngay vào những đường link ở dưới phần bình luận. Và đang có nhiều khuyến mãi tuyệt vời cho anh em mới tham gia. Đang có là khuyến mãi 10% chỉ với một vòng cược, hoàn nạp đầu 100% tại ESPORT, cũng như là đặt cược mỗi ngày nhận hoàn trả đến 2% và có những cơn mưa lì xì vào cuối tuần lên đến 8.888.000 đồng. Anh em hãy tham gia ngay cùng với lại TF88 cũng như là bình luận viên Bùi ngày hôm nay, em Bùi trong ngày hôm nay để có thể tham gia ngay vào những kèo cược cực kỳ hấp dẫn anh em nha, không để cho anh em phải thất vọng đâu. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Bây giờ chúng ta bước sang round đấu thứ 6. They're hoping that maybe these composition changes could maybe take them over the line in that sense. I think last two times we saw them on Haven was up against KC. Round đấu thứ 6 này thì các thành viên bên phía của Zantic họ sẽ eco trong round đấu này và đơn giản là chỉ có cho mình 2 khẩu Guardian ở trên người của Miyoji cũng như là trên người của Westside mà thôi. Liệu rằng là có lấy được tài nguyên của đối phương hay không đây? Đó là không, Westside đã là người phải nắm số đầu tiên, người có mạng đó chính là Raugemo. Bây giờ thì sao đây? Raugemo có được mình 2 mạng. Hoàn toàn là dễ dàng rồi và đơn giản rằng là có lẽ sẽ có một chiến thắng thứ 5 dành cho G2. Nhìn thẳng vào, Popo đã có mạng. Ngay sau đó thì Miyoji cũng đã lên tiếng về sẽ là một tình huống mà 3v3 rồi. Người đi nào rồi. Nhưng quả bom này đã được đặt. Và đây là một cú cầm chân của Miyoji đã được đặt rồi. Đây là Popo đấu súng điện cùng. Đẩy ra khỏi sai rồi, nhưng mà làm thế nào để có thể retake quả bom này thôi. Giam cầm là không người, có một cú lướt vào bắn cực kỳ hay đến từ Miyoji. Đang gỡ bom rồi nhưng sau đó rồi thì là Trend có được mình 3 mạng trong tình huống vừa rồi và mang về chiến thắng thứ 5. Ủa anh em ơi, tại sao mà một người gỡ bom mà 2 người còn lại lại không canh được Trend nhỉ? Đó là một tình huống mà bên phía của Zantic họ thi đấu cực kỳ ẩu rồi. Bị ẩu anh em ơi, bị ẩu rồi. GX had a great response too. Lại khó khăn đây. To drop the lockdown, force G2 out. That response immediately afterwards to swing in with speed, with pace. Got the op online now for Purple there at the very least. He will be watching the đã có long một angle. cú địa chấn nó bắn vào và cú recon bot bắn không phát hiện là vị trí ai cả. Đấy là bao bay súng đầy đủ đến từ gái về. Nhưng mà quả bom này sẽ được luân chuyển dần vào vị trí bom say C mà thôi. Có lẽ rằng là sẽ có những tình huống mà lại backside không, đây có một tình huống backside rồi. Bây giờ thì quả bom sẽ được luân chuyển vào vị trí side B là side A đây. Rồi có lẽ rằng là sẽ là vào side A thôi. Drone được thả ra nhưng chưa phát hiện ở vị trí của ai cả. Và ngay sau đó thôi thì Raugemo đã bật cho mình số tiến lên và tiến thẳng vào trong side. Lợi thế đầu game là có rồi nhưng mà làm thế nào để có thể tiếp nối những cái lợi thế này đây. Và công một sai cực kỳ nhanh. Đại địa chấn đã được ném vào và tiếp tục là một cú dư chấn. Runner cũng đã có mạng. Và bây giờ đây là Trend đã nhìn thấy hay không đây? Miyoji đã phải nằm xuống nhưng sau đó rồi thì anh ta cũng phải nằm xuống. Có một tình huống trả giá và đây sẽ là một chiến thắng thứ 2 dành cho các thành viên bên phía của Zantic. Phải nói là một tình huống bách vào để có thể thủ cho mình cái sai này cực kỳ hay. Và sẽ là một chiến thắng thứ 2 mà thôi dành cho các thành viên bên phía Zantic.
Có lẽ rằng That's even with với you việc talked tiền about đề the là có rolling một thunder coming in. trận thắng như In thế này reply. thì liên But the tục Floods là back những on tình huống site lăn from cầu GX tuyết mà have been thôi. nice. Now GX got a chance, a little bit of that belief, right? They didn't win that round immediately after the timeout. You do get this round. A chance to put G2 down a little bit further. They built Và themselves sang đến up. round đấu tiếp Bit of theo an này economy. thì cả hai bên cũng đang bay đầy đủ rồi, quyết định là không thẳng vào C, nhưng mà trong vị trí sai C nên chưa có ai cả. Chưa có ai luôn. Bây giờ thì sẽ là một tình huống đặt bom thành công và Popo có được khẩu ốp, nhưng mà đó là sẽ là smoke được bịt lại rồi. Reflect quả bom này sẽ là có cực kỳ khó đây. Một lát được trả vào. Rồi choáng được trả ra, có tình huống có lướt lên hay không? Không, vẫn không quyết định là lướt lên. Đây là ai? Đây là Westside, ta đã phải nằm xuống đầu tiên rồi. Trong tình huống này Mimi là người có mạng, nhưng Popo với việc là anh ta bật cho mình ulti lên, nhưng sau đó thì Popo đã phải nằm xuống. Sẽ có liên tục là những tình huống trả giá và Lịch sẽ là người lên tiếng trong trận đấu này, và người lấy đi cái bàn cuối cùng đó chính là round game mang về chiến thắng thứ 6 dành cho các thành viên bên phía của G2. Phải nói là một pha tổng tấn công vào vị trí bom say C, nhưng đang không có bất cứ một thành viên nào bên phía của G2, họ đứng ở đây cả. Và đơn giản rằng là có bom được đặt thành công và thủ của bom này mang về chiến thắng thứ 6 mà thôi. Thiếu gián tích với việc là họ thi đấu các Heaven này họ tỏ ra cực kỳ đuối. Đuối quá. You lost out on your overdrive for purple. You didn't get the value you were hoping for there. And another tactical pause. Really shortly after the last one. GX know how well they've played this match so far. Know how well those first two maps went. This one, a different story. G2 Nếu mà have việc họ they've muốn held the có một chiến thắng lead. thứ 3, GX losing that first pistol, unable to take the anti-eco on top of it, has left them momentumless and no way to respond to G2. Những chiến thuật nhận định lại. I think what's crazy is, we're 8 rounds into this game and Giant X have already used both of those pauses. It'll be up to G2 to even give them another chance to have a conversation later down the line if they choose to expend a timeout of their own. Vẫn là những tình huống timeout cực kỳ lâu đến cả bên. Tranh thủ còn thời gian timeout thì mình sẽ xin anh em vài giây để quảng cáo nhé. Nếu anh em nào mà chưa có tài khoản để tham gia vui chơi thì anh em hoàn toàn có thể tham gia vui chơi cũng lại tiếp tham gia qua những phần đường link mình đã để dưới phần bình luận rồi. Cũng như là join ngay vào nhóm Telegram để có thể nhận định game sớm nhất nha. F88 thì đang có nhiều khuyến mãi cực giỏi cho anh em mới tham gia. Đang có khuyến mãi nạp đầu 10% chỉ với một vòng cược, hoàn cược 100%, cược đầu hoàn lại 100% tại eSports. Cũng là có cơn mưa lì xì của vào cuối tuần và có lên cả, nếu mà đặt cược mỗi ngày sẽ có hoàn trả lên đến 2% đây nha. Và cũng đừng quên là cho mình xin một like, một subscribe kênh để kênh càng phát triển hơn nha. Cảm ơn em rất là nhiều. Đây rồi, càng số tiến lên, nhưng đó sẽ là một pha giật về thành công, nhưng người thay thế phải nằm xuống đó chính là Runner. Và bây giờ sẽ là một tình huống mà tất cả các thành viên của bên phía G2 họ sẽ công thẳng vị trí bom tay C này, nằm xuống đó vị trí của Purple. Chỉ còn một mình Westside nữa thôi. Làm gì đây đây, Westside chỉ có được một khẩu Serif, với một khẩu Serif thì đó là đủ. Với việc lấy ta xin nhẹ được ngay cái đầu Mimi. Nhặt cho mình khẩu Vandal lên và nhìn thẳng trong xa nhưng chưa bắt được vị trí của ai cả. Thing is, G2, they're not this team that's going to give you anything for free, right? They're going to play those crossfires, play those contact plays to have a swing off of it as well. There's always going to be a follow-up in these situations. Anh ta đang di chuyển nhưng vẫn chưa bắt được vị trí ai cả, nhưng mà Vali lại là người nhìn thấy trước và anh ta chủ động bắt trước trong tình huống đó. Sẽ là một chiến thắng thứ 7, phải nói là cực kỳ quan quại rồi. G2 dẫn trước nhiều như thế này thì không có lý gì mà họ lại để thua tại cái map đấu thứ 3 này cả. On the side of G2, they're able to initiate with, find that information with Trent on that Sova, the recon, a big part of the info that they're able to gather. Và chúng ta cùng bước vào round đấu thứ 10. Bây giờ thì bên phía của giám tích họ đã bay rồi. Để xem rằng với việc là súng ống sẽ như nhau như thế này thì bên phía giám tích họ sẽ thủ sai như thế nào đây. Recon bot được bắn vào nhưng chưa phát hiện được vị trí của ai cả. Có thể là do cái bom say B này nó đang trống, đang chưa có ai canh. Rồi quyết định là công vào đâu đây. Đó là một pha táp hay đến từ Popo. Và Westside nằm xuống đã có một cú truy lùng quý cứu đến từ Vali.
Và tất cả vị trí các thành viên bên phía của Gian Tích họ sẽ đi lầu nữa thôi. Đây là một pha chủ động cam lầu đến từ Vania, nhưng mà người có mạng lại là Purple. Pha phải nói là một cú nhấp thôi, xin nhẹ cái đầu rồi. Drone được tháo lên, chưa phát hiện vị trí của ai cả. Sẽ là một tình huống 3v4 sẽ khó khăn. Drone phát hiện ra là hẳn lên đến nó 4 người. Quyết định là bật cho mình cú ulti lên, nhưng round lại là cái mạng. Anh ta có cho mình 2 mạng trong tình huống vừa rồi, và ngay sau đó thôi thì là Valin 3 mạng mang về chiến thắng thứ 8 này cho các thành viên bên phía di chủ. Đó là cực kỳ cháy rồi. Bây giờ mới cảm giác là di chu nó bắn thật nha anh em này. Bây giờ mới cảm giác là nó bắn thật. Sau 2 trận đấu để thua thì đến bây giờ di chu đã bắn rồi anh em ơi. That side of box on sight, you look away, then he peeks you, then you die. G2's timing, immaculate that round. Và đây sẽ là round đấu thứ 11. Một round này và một round nữa thôi sẽ là đổi bên rồi. Liệu rằng là có tình huống hay không đây? Như này mà để lật kèo được là cực kỳ khó nha anh em nha. Thực sự là giải châu Âu bắn cực kỳ khó đoán anh em ạ. Zichu đầu tiên thì ai cũng sẽ đánh giá cao hơn phong độ của Zichu. Nhưng với việc là Zichu để thua đến 2 ván đầu thì đến ván thứ 3 này Zichu lại bắn cực kỳ cháy. Thing is, it's a little bit of that lack of support there as well, but look at them looking to fight forward into a lobby. Rồi đã có một flash trả ra, sau đó là cú lướt xuống của Popo. Và anh ta đã có bạn, có cho mình 2 mạng, đó là Popo rồi. Bây giờ thì sẽ là một tình huống Runner phải nằm xuống trong tình huống vừa rồi, và Linh có mạng, đó là một pha back về và Popo có cho mình 3 mạng, sau đó anh ta phải nằm xuống. Bây giờ sẽ là một tình huống mà 1v2 sẽ cực kỳ khó cho Miyoji ở đây. Rồi mình móc cho mình từ cái long vào. Timing here is important for Miori. Ôi trời ơi, khó rồi Mi ơi, có cho mình cái mạng đầu tiên bây giờ sẽ là dễ hơn một tình huống 1vs1. Both reading into this so well. Liệu rằng là Miyoji có thể làm được hay không? Đây, đó là một tình huống ta vay đến từ Trent và mang về chiến thắng thứ 9 dành cho các thành viên bên phía Zichu. Không có may mắn nào dành cho Gian Tích cả. Và có lẽ rằng là cái game đấu thứ 3 này sẽ thuộc về Zichu mà thôi. Khó khăn sẽ là cực kỳ nhiều. Và có lẽ rằng là sẽ phải có một ván đấu thứ 4 nữa dành cho cả hai bên. Và có lẽ rằng không có một cái chiến thắng 3-0 dành cho Gian Tích rồi. Hoặc là sẽ có thêm một kịch bản nữa là sẽ có một chiến thắng dành cho Zichu với việc là Zichu sẽ lật kèo, lật nguyên 3 ván lận. Như vậy là khó lắm nha anh em nha. Cái điểm bật cho mình ulti thì rất là sớm đó đấy Popo. Đã đẩy vào trong sai và có bom sẽ được là thành công. Bây giờ thì các thành viên bên phía của Gian Tích họ mới bọc về. Những người có mạng vừa rồi đó là Valin. Valin có được mình 2 mạng. Người là có cái mạng thứ 3 hay không? Không, đó là một pha mà rớt cho mình cái khẩu sạc ra nhưng không có mạng. 2vs4 sẽ là càng khó khăn đây. Mình cú địa chấn được trả vào. Đây còn một mình vị trí của Popo mà thôi. Popo bị làm choáng. Bây giờ đây là cú ulti. Và ngay sau đó rồi thì round game 1 có cho mình cái mạng thứ 2 trong round đấu này và sẽ là một chiến thắng 12-10 trước khi mà đổi bên. Starting off with double digits into the second half. It's not even a question of this next pistol round being. Phải nói là bây giờ Zichu mới ngửa bài anh em ơi. Cảm giác là bây giờ Zichu nó mới ngửa bài nha. Fallon just holding down the spray and almost picking up the shorty kill as well. He's been having more of a presence, more of a sphere of influence in this lobby on Haven. Keeps finding those lurk, those rotational pivots. He keeps catching GX out on as they come across, and well, GX, new half, liệu rằng là đổi bên thì bên phía của Gian Tích họ sẽ có làm tốt hơn hay không? Mà để lật kèo là khó, quá khó luôn. Với việc là cách biệt lên đến là 8 round đấu như thế này thì lật kèo thực sự là quá khó. Địa chấn đã được thả vào. Nhưng mà quả bom này vẫn đang chưa luân chuyển vào vị trí bom sai C. Cái C thì đang rất là trống rồi. They response west side. Keeps the agent advantage as well. A crucial sẽ là có lợi hơn dành cho Gian Tích.
Bởi vì họ có nguyên 4 thành viên và quả bom này sẽ được đặt thành công mà thôi. Quả smoke bị cực kỳ kỹ, liên tục là những tình huống spam vào nhưng mà chưa phát hiện ra vị trí của ai cả. Out of 3-0, but G2 are looking towards map number 4. GX have the hold. Rồi đó là pha sấy tốt đến từ Trend. Có một cú lướt ra, Trend có cho mình cái mạng thứ 3, đó là cái mạng thứ 4 dành cho Trend. Và có một cú choáng và đây vẫn là Westside có 3 mạng đã bị phát hiện ra. Anh ta lùi về. Phải nói là liệu có pha cân 5 hay không? Không, nó lại là một tình huống cân 4 của Westside. Rồi không có tình huống cân 5. Clutch round there for Westside. Trent was on the back of an ace there as well with that 4K, and Westside gets one in a response to him. But man, Trent has been unreal so far on Haven. Really has, and you thought he might have had it right there. Phải nói là cực kỳ khó khăn rồi nhưng mà cũng có thể là Rantic họ sẽ làm được. Họ sẽ có thể là lăn cầu tuyết trận đấu này và mang về chiến thắng thứ 3. Ôn game này em nhé. Robot này sẽ đã được phá đi. At least take a look. They move back immediately. The look, they didn't see anyone in window. They don't like it. Bom này sẽ được luân chuyển vào vị trí bom xe ao rồi. Địa chấn được bật lên. Người bị làm trắng là Valia. Đó là một cú lướt lên và bắn cực kỳ hay đến từ Bubble. Anh ta có được mình 3 mạng. Và bây giờ thì round đấu thứ 14 này đã có kết quả rồi đây anh em ơi. Có kết quả rồi. Rất cao rồi là sẽ là một chiến thắng thứ 4 dành cho các thành viên bên phía của Rantic mà thôi. Keep having a shot in this third map. And again, this is where we gotta keep our eyes on the bonus potential from Giant X as well. Their consistency. I think they've only lost a couple of bonuses throughout the entirety of Spotlight series. Có lẽ là họ sẽ làm tốt hơn. If there's any time nhưng to mà try để and lật win kèo one được là out vẫn now, còn một khoảng and to thời do gian so cũng như là một quãng đường in cực a kỳ more dài trước khi có thể lật kèo được dominant nha anh em nha. fashion, it's now. Lật kèo được là hơi khó nha. Now GX. Đó là một tình huống mà quyết định bật cho mình số tiến lên nhưng chưa bắt được vị trí của ai cả. Rồi sẽ là backside. Rotate out towards that window side. No one immediately looking from G2. A lot of util covering their backside as well. They could try for that garage push. G2. Bây giờ thì quả cái bom side B này sẽ gặp nguy hiểm. Đây là một tình huống công thẳng vào vị trí bom side B. Nhưng vẫn đang có lên đến hai thành viên nhìn vào, đó chính là Valin cũng lại Valia, nhưng mà quyết định là đi xuống window rồi. Bị smoke vào, quả bom sẽ được là thành công. Khả năng đang có một tình huống lật kèo đầy và đó là Valin, nhưng sau đó Popo đã lên tiếng rồi. Popo phải nằm xuống trong tình huống vừa rồi, nhưng mà lại là Westside sẽ lại lên tiếng mà thôi. Đó là lại là một tình huống bắn tốt nữa từ Zalina. Có một pha móc sau. Phá ra mình cái trap này ra. Rồi, Raugemo bắn tốt và Raugemo có được mình 2 mạng. Và sẽ là gỡ bom thành công. Phải nói là một pha thi đấu cực kỳ cháy đến từ Raugemo. Và sẽ là chiến thắng thứ 11 dành cho G2. Nicely there from Giacomo, especially with, you had Miori playing that disruption back in attacker spawn. And the pathing really great coming out from Giacomo. The fact that he's able to meet back up. Có lẽ rằng là với game đấu thứ 3 này sẽ là một chiến thắng dành cho G2 mà thôi. To assist in pinching on that site. Now one away here from match point for G2. Hai mới chỉ với việc là 2 ván đấu nữa rồi G2 sẽ có được mình. Ván thứ 2 nhưng mà bên phía của Giang Tích họ chạm 2 rồi. 2-0 rồi. Bây giờ 2-1 thì chỉ với một ván đấu nữa thôi. Thì hoàn toàn các thành viên bên phía Giang Tích sẽ có được mình từ những chiến thắng đầu tiên luôn. The journey has just begun for them. GX aren't quite out of it yet. Purple finds that frag. Trent goes down, and with how he's been in this lobby, that is nothing short of a massive initial kill. Bây giờ sẽ là một tình huống mà công thẳng cái shot A lên rồi. Nhưng mà có một mình vị trí của Zolia. Anh ta cầm cho mình cái spy nhưng mà anh ta lại đứng vào một mình ở vị trí cái lon. Quyết định là công thẳng lên, đó là một pha giấy tốt đến từ Valia với việc là cầm cho mình khẩu shotgun. Rồi vẫn là Raugemo. Quả spy đã rơi ra rồi. Rồi địa chấn được bắn lên và người bị làm choáng không, đó là Mio ơi. Mio gì vẫn có được mình mạng.
Có được mình 2 mạng trong tình huống này. Liên tục là những tình huống sấy xuyên qua smoke và Westside là người lấy những cái mạng cuối cùng mang về chiến thắng thứ 5. Có lật được kèo hay không đây? Có lẽ là vẫn sẽ là muốn lật kèo đến từ các thành viên bên phía của Giantic. Thought maybe Trent going down early, surely this could be the round, and then Jolina and Purpo go down. All of a sudden, G2 have that advantage. Miori, again, stepping up for GX. Still a long journey to go, though, on Haven. The thing. It's a massive climb back up for Giant X. Very least. Đây rồi, chúng ta cùng bước vào round đấu thứ 17. Round đấu thứ 17 này thì bên phía Jiu họ đang yếu tiền rồi. Eco đơn giản là có được mình một khẩu Bucky, một khẩu gót cũng như là 3 khẩu Classic mà thôi. Nhưng mà bên phía của Rantic thì họ đầy đủ súng ống. Càng ngày càng khó khăn đây. Có lẽ rằng là sẽ có một chiến thắng thứ 6 ở trong round đấu này dành cho Rantic. Can't really afford to take much damage here. If you're GX, you want to try to push your advantage as much as possible. G2 trying to spread the love, spread the fight around. Miori going to make sure that that will be quite difficult. You do have a little bit of force. Miori takes her time. Rồi một pha bắn tốt đấy thì Miori có được mình 4 mạng. Wait a minute. Vừa ra xem kèo đây em thôi thì quay lại thì Miori cũng đã có được mình 4 mạng trong tình huống này. Bây giờ chỉ có một mình vị trí của Trent nữa mà thôi. Liệu rằng có nhiều Miyoji có một tình huống cân 5 để có thể anh em cắt highlight không đây đã phát hiện ra. Nhưng vào đó là Miyoji lại có một tình huống cân 5 tiếp. Ôi rồi lại phải nốt lại rồi anh em ơi. Lại phải nốt lại để có thể lấy highlight anh em rồi. Pha đi đấu cực kỳ cháy đến từ Miyoji trong 2 round đấu gần đây. Game 3 round thứ bao nhiêu đây? Round 17. Lại có highlight để cắt lên kênh cho anh em xong rồi. Phải nói là cực kỳ cháy. Là cùng xem lại round tình huống vừa rồi. Với việc là Westside chạy lên và định chém ra. Nhưng đó lại là nhiều mạng. You win the round you're supposed to. Now, the critical junction round here against G2. Bây giờ 6-11 rồi. Chỉ với cách biệt 5 trận đấu nữa thôi. Khả năng cái kèo tàu nha, sáng cho anh em lắm rồi anh em ơi. Kèo tài nhá. Tổng tấn công ở vị trí cái short C rồi. Nhìn thẳng lên vị trí window ở đây đang có là Valin. Valin này anh ta vẫn nhìn ra mid, nhưng các thành viên bên phía bên kia đó là một pha bắn O2 đến từ round game 1. Và có một cú ulti được bắn lên. Và bây giờ sẽ là clear rồi. Vẫn còn chỉ còn một mình vị trí của Miyoji mà thôi. Nhưng cuối cùng anh ta phải nằm xuống sau một pha về ốp cực kỳ hay đến từ round game 1. Và đây là chiến thắng thứ 12. Chạm hưu rồi. Có chạm hưu rồi anh em ơi. Jiu ở trận đấu này thì Jiu sẽ chạm hưu trước. Là khó khăn dành cho các thành viên bên phía của Giantic với việc là họ muốn có một chiến thắng 3-0. It's an immediate swing, pivot, Purpo goes down, and everything else follows suit. So here we go, Ash. GX their last hope here in this round. Giacomo just missing a shot. Bây giờ sẽ là tổng tấn công. Công ngay vào cái shot A này. Và quyết định là đi thẳng lên hay không, đó là một pha bắn tốt của Arina. Lại là một tình huống trao đổi người, bây giờ sẽ là một tình huống 4v4. Nhưng có một người móc đây, đó chính là Westside. Vẫn là Westside công thẳng lên nhưng cú trượt ra. Mimi là người có mạng trong tình huống vừa rồi. Nhìn thẳng xuống, đây là round game 1. Vẫn là round game 1. Vẫn là Miyoji, có một cú cầm chân nhưng không cầm chân được ai cả. Nhưng đó là một chiến thắng thứ 13 mà thôi. Bây giờ tỷ số không sẽ là một tình huống mà 6-13 đúng rồi này anh Nguyễn Đức rồi. Anh Nguyễn Đức ạ. Và Chu bây giờ họ mới có một câu trả lời dành cho Giantic. Và sẽ là 2-1. Là chúng ta sẽ cùng đợi từ 5 đến 10 phút nữa trước khi bước vào
back, but Trận honestly, đấu this composition for Giant X fell a little flat for me. Yeah, I mean, the double Ba duelist round nữa composition trôi qua. just doesn't give Nhưng mà them bên the phía amount các that thành they viên need của to Gian Tích grab họ information chạm or hưu to rồi. really. Hai rồi, On chỉ một defense, ván đấu they nữa didn't thôi. want to play too Một ván đấu nữa aggressively. thôi thì And sẽ G2 rằng là sẽ actually có một played chiến more thắng dành cho aggressive Gian Tích defensive hoặc half là than G2 GX họ did, sẽ lật despite kèo the compositional trong difference, ngày hôm but nay. definitely lacking in terms of Và that hãy team cùng utility. đợi 5 đến 10 phút nữa để Yeah, có I think it thể was a little bit quay tough. trở lại với lại There's a game lot đấu to talk thứ about though. I think in this particular trở lại với lại game đấu matchup, thứ I'm looking tư forward nha to anh em nha. seeing what ends up happening there, because on the other side of this break, we are going to be heading over to Icebox. Now we'll break down everything that happened with that match as well to set up for the next map, Icebox, coming up shortly. Don't go anywhere. We'll be right back. Straight to the top like a new fade. Come for your neck like a hoop chain. Wish all you want like you blue cakes. But I'm on the road like I move skates. Settle to the top like it's due date. And I'm never gonna stop like LeBron James. Big dreams, yeah, live large. We go hard to play hard. Dream big, live large. I work hard to play hard. I'm coming for the top and I ain't never gonna stop. Oh no. Dream big, live large. Work hard, play hard, go hard, play hard, work hard, play hard, go hard, play hard. Wearing them out like a bootlace, rise to the top like a souffle. I bring the heat like Dwayne Wade, dishing them out like a food tray. Big bars like I move weights, and I'm serving them up like a food plate. Yeah, big dreams, live large, we go hard to play hard. Dream big, live large. I work hard to play hard. I'm coming for the top and I ain't never gonna stop. Oh no. Dream big, live large. Work hard, play hard, go hard, play hard, work hard, play hard, go hard, play hard. Down with the party, that's what they told me. They wanna get down at the party, 'cause that's where I'll be. Down with the party, that's what they told me. They wanna get down at the party, 'cause that's where I'll be. Down with the party, that's what they told me. They wanna get down at the party, 'cause that's where I'll be. Down with the party, that's what they told me. They wanna get down at the party, 'cause that's where I'll be.
party, that's what they told me. They wanna get down at the party, cause that's where I'll be. Down with the party, that's what they told me. They wanna get down at the party, cause that's where I'll be. Down with the party, that's what they told me. They wanna get down at the party, cause that's where I'll be. It wasn't a 3-0 in the end. G2, they take their first map in the series. I'm your hosting, so I'm back here once again with Ash and Jorby. Were you guys surprised? Did you feel like maybe GX could have closed out? I mean, honestly, G2 got out to such a big lead. Like, I think it was like 6-2, and I'm like, G2 probably have this one in hand. They just were so well in the back end of Jogamo in that match, or in that map, excuse me, and really just played solidly. Like, GX just had no answer. I think it comes to a certain point where with so much momentum, it becomes hard to rip that out of the hands of G2. Yeah, we're going to show you guys some highlights real quick. Hopefully we have them. And we'd use this opportunity to bring in a good friend of mine, and also give Ash and Jorby a little break as well, because they've been holding down the ship this entire time. So y'all enjoy for now. We'll see you guys in just a moment. And come and sit next to me, the one and only. You might be wondering, I want you guys to guess whose voice is this. Go on, say a few words, see if they can guess if it's you. Hello, Yinsu. How are you today? I think they're definitely going to be able to guess that's you. Danny, welcome, Pips. And we weren't expecting you here in Paris. Why did you make the trip? I mean, I don't know. I just wanted to see the boys. I didn't see them for a long time, like especially like Purpo, and it's a good opportunity to meet in off season and to see some stand-ins, how they are gonna play on stage. For for Westside, it's the first time he's playing on stage, and it's just fun. The Reina, though, what was the? I guess you've been with the team, so you kind of know the ins and outs of why they're making certain decisions. Was it purely to get Westside to 10 agents this tournament that he's played, or is there a different reason? I guess it's a different reason. We didn't even know that he played so many agents, but. Yeah. No, it's just like we are just wants to make our girls comfortable, and whatever they tell us that we want to play this agent and this agent on this map, so we will feel the other roles. And that's basically it. And we were like, okay, like they said that the Heaven didn't work out for them against KC, so let's maybe try not to play default comp. Let's go some cook, and it didn't work out as well. So it happens. It happens. Now, are you here to coach? Are you coaching this grand final? Yes. Yeah. Okay, and what's it like to work with some players you never worked with before? Obviously, Runner, Westside, but also Jelena and Miori as well. They've been with GX for a while now. What's it like to work with them? I mean, it's actually really, really good. I think we didn't talk about the game at all. Like, we were enjoying the trip and having fun, and basically didn't really do any preparation. I think we did speak only about Lotus for like 5 minutes before we started here. We talked about what like a few stuff we will do. So because the Lotus didn't work out for them last time, and it was much better right now, and that's it. But it's really nice to work with them. We just talk, we just ask to do stuff, and they are doing it. Are you stressing out? We don't have a camera, by the way, aren't you guys? No, not You're really, not. Not really. I heard you were stressing out. No. Not even one, like, you know, not one slam? No. It's chill, it's chill. Yeah, I mean, that must be a nice change for you, right? You can chill. Yeah, it's just fun. We're just having fun. Like, it's the most important, right? It's like we are having fun. Of course, we want to try to win, and it's not like that we are like completely trolling. We are playing serious, but at the same time, we are just enjoying the game and enjoying the time of being together and having fun. Now, looking ahead to the next map, are you surprised they didn't ban Icebox? Because it feels like an obvious thing to just get rid of. I don't know. Like, I mean, maybe they are really good on Xbox, but I think that actually it's going to be a really, really hard map because
their 3 VCT players are really good on Icebox. Like Joe Gimo was always really good on Icebox. Valun and Trent always played really good Icebox, even with G2. And back then with the guard, they had some interesting ideas when they tried to play with Brimstone, and they really did it in VCT and Ascension and the stuff like that. So I don't think that it's like a huge advantage for us that we play Icebox. I mean, the only thing is that it's impossible to beat US players on Heaven, and you just need to ban it. But otherwise, like, we don't have a ban, so we had to play it. But I don't think that it's like, oh, we have such a big advantage because it's Icebox. Like, I think they are good on Icebox. I feel differently, only because like you guys are very, very good on Icebox. You know, you guys are just good on Icebox. And last question before I let you go: do you believe in the off-season trophy curse? Yes. You actually believe it? Yeah, last time it happened to me. Like the previous year, after we came back from Champions, we played LVP, where was us, Koi, Heretics, like all of that, and we won that trophy quite easy. And after that, you know what happened in the season, right? So you won it for 50, I feel like, that one. Yeah, I mean, yeah. So you don't want to win today, that's what you're telling me. Is it going to be a curse for next year? So it's like, I hope that if we win, it's a curse, I don't know, for some other teams, not for us. Like, I don't know how it works, because it's a mixed gender tournament, right? So, I mean, mixed tournament, so... Okay. I don't want you to curse the GC I don't want either. as well, but like, at the same time, I don't want to curse myself. Okay, we will see what happens. We're going to go to a short break, and on the other side, we'll be bringing you Icebox. Sometimes don't let it stay in your mind. Don't let it stay inside. Gotta let it out with the sunshine. Maybe walk it out. Sometimes gotta scream and shout. Let them know that you're here, no doubt. Took a long time, but we here now. I know you're ready for the hardships. Know you're ready for the progress. I know you living your truth, but don't forget to always stay honest. So do a little dance, do a little wiggle. Yeah, it's your turn. Learn how the universe works. Yeah, come on. Can't control the world, but I'm trying to control myself. Yeah, no, I'm trying to control myself. Yeah, we can't control the world. Yeah. But baby, I just can't hold it. I'm just trying to control it, control it. All right, welcome back, everybody. I've got Jorby here. Pipson looks a bit different. Yeah, Have you done something with your hair? Just a quick costume change, you know, a little product in the hair, and you know, now I'm ready, you know. You look great. You look great. Thank you. We are going to send it down to the floor in just a moment and check out if there's any more napping on the side of GX. Didn't work out for them this time, though. They shouldn't have been napping. No, yeah, you have to be wide awake, because Oh, he's awake. Oh, yeah, he's locked in now. A little closer to the monitor. Yeah, I mean, Trent went absolutely berserk in the last lobby, but I'm a little worried for G2 still, because this is Giant X's map. Icebox, the last time we saw him play, at least in Spotlight Series, they only dropped a single round. But here's the thing, though. You heard it from Pipson as we bring Ash back in just a moment. He doesn't want to win. He wants to lose, because there is a curse. Last offseason, they won a tournament in Spain, and then they ended up not winning anything for the rest of the year. But I personally don't think he has a choice. I don't think that they're going to lose on Icebox. I mean, he wasn't that... It didn't sound like he was super, super, super confident, because he knows G2's Icebox is quite good, but I am very confident. I don't know how you feel, Ash. I feel like this is, if it was anywhere that GX want to go to for a potential tournament winning map, it's got to be Icebox, right? I think so. This is where we expect them to have that chance to be able to close things out. It won't be any changes compositionally on either side, but for Giant X, they just look so good on this map. This is where we saw the Runner Westside duo looking extremely potent with how they were supporting each other in every single engagement and looking for those follow-ups as well. But it's also where we saw Jogamo unlock Duelist Gecko on Icebox in this very tournament, and that's exactly where he is, right back on Gecko, so should be an interesting map, to say the least. Yeah, we don't see a lot of harbors at all, if ever, in EMEA outside of KC. So this is pretty exciting, and of course for G2, if they want to win this, they have to reverse sweep, and they got to do it by starting with a win on Icebox. I can't wait to see if they can do it, so you two take it away, have fun this one. Thank you so much, Yinsu. And here we go, the Icebox map. One
that we've been waiting for. And I think it's really funny that Pipson says that, yeah, I don't want to win this one because of the curse. Coaches and players alike, no matter where you are, esports, sports, they are the most superstitious lot you'll ever meet anywhere. And Pipson carrying on that tradition of wanting his team to lose so that all the tournaments go as well as possible. But I don't think you want map 5 with G2. No, you don't want Sunset with G2. You saw Giacomo on the Neon on that map just running around everywhere. Absolutely nasty with it. And I mean, he was nasty on this Gecko last time we saw him. So this should be an interesting one. And yeah, the Harbor pick for Valorant, I'm loving it. I'm loving what G2 are bringing. But this Giant X team, if they were to win this tournament, it will be on this map. Then Purpo, during that little break, he was not napping this time. He napped the first, in between the first 2 maps, but maybe the no nap buff this time will be a look onto that A site to begin. Trent went absolutely nuts last round, or last map, if you will. Will be Runner actually taking down that first frag. Trent does respond with a couple of frags, and Trent continues his journey that he did last map in wiping people off the board and creating an advantage here for G2. Yeah, got to be feeling hot after Haven, that's for sure. And then that pivot back over towards this A site where I don't think they're necessarily going to expect there to be 2 players posted up here. Be a solo engagement from Yori to find, but this round looking pretty tough for GX to come back into. Oh, G2, west side, can't find it. Would have been a critical pick, could have flipped this round. Early on in Icebox, it is G2's where the GX in the first map and a half were winning every pistol. Not the case this time. At least G2 have the advantage. Purple hoping to get a peek, and G2 will oblige with those 2 kills and pick up the pistol. Thing is, at this point, we saw the Haven, the play style that GX is bringing to the table, especially on defense, knowing that with that double duelist setup, they were looking for a lot of that early map control. And after G2 got a whiff of that, they're happy to sit back or even protocol to fight forward into where they were expecting some of those pushes to be coming from. And Giant X play a very similar ebb and flow on Icebox as well. You'll often see Miori walking down tube, getting a little bit of that mid control. And then you have those protocols over towards B long there as well. G2 are really doing well to position themselves to punish it. Position themselves to punish and make sure they can take an easy anti-eco here. Hopefully no nonsense for them. Vanya eventually will find that kill. GX certainly weren't expecting it, but G2, this is exactly the start you needed on Icebox. You needed to come out strong. You need to keep pushing that advantage. And they've done that on this first pistol. What they've been looking for. And it came off the back that first round from Trent, picking up those 2 kills early on. And G2 playing the anti-eco perfectly so far as well. Westside will pick one up. Gonna be too little too late for any kind of push there from GX. All headed towards that round 3 look. Thing is now, it's obviously going to be a very strong bonus round on the side of G2 going forward. I think it's always interesting seeing Vanya onto this Killjoy pick here as well, debuting the Killjoy for the first time in Spotlight Series, the last time that they had played Icebox there too. And you can hear the crowd backing G2 right now. Starting to believe a little bit after those first 2 rounds. I mean, why wouldn't you? The expectation coming into the LAN, into this grand final, was that it was theirs to lose. And so GX came out, smacked them in the mouth. But as soon as G2 starts showing a little bit of comfort, a little bit of control, there's the crowd right there to back them. That could be a momentum swinger too. And protocoling for this A main orb, something that we've seen GX doing consistently in the past. Little look for Trent. Got a lot of sight where GX was sitting. Blocked off the turret. Threaded the needle here for Mimi. Mimi still
Actually got swung on by Westside. Couldn't pick up that second kill. GX slowly finding their way back in as Jogamo getting the plant and getting it down, but not before two of his teammates go down. GX play the retake beautifully and will take the round away from G2. Fast response there coming out from Purpo and Westside, but that's something that we're gonna have to look out for going forward is, yeah, okay, we typically see the protocol being thrown, the poison orb towards mid. You are able to walk through it, but I think being able to have that cascade up to block off that turret, just to give you a little bit of better protection, because the wall just raises that bit higher, that you can walk past Boiler a little bit safely. Be really interesting to see how Mimi continues to kind of take advantage of that, or how G2 will continue to pressure that area on the map, even if the space isn't being taken physically. And Westside being able to respond on those trades quickly. They'll be looking at him to continue to do that. That was part of what made the Runner Westside duo on Icebox last time we saw it so deadly. G2 this time pushing up on green, looking towards B. Wingman's gonna plant spike. And we'll get that plant down. The rest of GX still getting through, and already bodies start dropping on G2. Jolina and Runner on the lead of it, and Runner makes this a 2v2 affair. Hunter's Fury to come out immediately from Westside, trying to force G2 back, but it's still GX's chance to respond. As they're playing this retake split, right, you've got the flank coming in here from Purpo. Westside trying to pull all that attention towards Snowman. This timing could be so good. You can find it. Here is Purpo, one. Purpo dashing right towards him. Gonna find the peak. You're gonna get the kill. There is GX right back in it, 2-2. Great reposition coming out from Purpo as well, just buying that time for Westside to come in for that crunch. I got a little bit worried there. You know, it takes a little bit too long to try and take Mimi down. Gives the chance to duck back around that corner there for Jogamo as well, but at the end of the day, they get it done. That's what you like to see out of these two. Great fake on that push there. Like you said, to buy time. And now, no timeout needed this early, as it came out after G2 had taken 4 of the first 5 rounds on Haven. Well, Icebox, this is a map that both teams are pretty excellent on. And we could see what we saw a lot of in the first map, Ash, which was that trade of rounds back and forth, where, you know, it's 2-2 now. It'll be 4-4 later. It'll be 8-8 later. Has the feeling that map 4 is kind of going that way right now, at least in the early rounds. G2 actually called a timeout. Yeah, wanting to get ahead of some of the issues that they're facing, I guess, here. Now that the weapons have gone into the hands of Giant X. A little bit of a discussion of what they can anticipate in this round going forward. And the map control is always a big point there for how Giant X like to work around it. On defense, they tend to be on the more aggressive side, liking to take that space, assisting, and the reads that they're dealing with there as well. Now, G2, great start initially. You are on that eco. You do got the SMGs in hand. A little better than your standard eco, but an advanced position for Purpo. And it doesn't work out. It goes down. Jogamo makes him pay. Took a little bit of damage, but you'll absolutely take that if you're G2. And it gives this chance for Trent to pick up a Vandal in hand as well. Spike down A. Not how GX wanted things to go here, so post timeout. It's a big risky play, I think, to even slot Purpo into Nest there. The fact that you're giving away one of the rifles that you have in hand. Now stuck in a 2v4. Looking for that info. Trent does get a little bit of it. The wraparound, Miori will at least find a kill as Miori and Jolina, the game changers, Giant X squad. But the Hunter's Fury gonna force them back, and no chance as they get annihilated on the Hunter's Fury and gone for G2 on the lead. Round win off the back of a timeout there from G2 as well. On the eco, no less. Yeah, everything kind of going awry the second that they lose that Vandal, and
Trent picks it up and immediately gets a pick on Dice. Honestly, I love the idea from Purple. You want to try to meet him at the mouth. You don't want to give G2 any momentum back in the map. You do have another map to play with towards map 5. Sometimes you take the risk, but Not in a round like that where they have that half buy though. You know, you're giving something away for free. It has to be a little bit more measured, maybe a little bit more assistance if they want to go for a play like that. well, into the next round. GX go back off the site this time. Off the harbor wall. Good bit of util on this side. G2 also holding line on the back end through tube. Good night to you. Kill for Mimi on the Viper. Awareness that Muri does consistently go for that tube control into the mid-round. A push that we've seen consistently from her in previous series on Icebox. Good bit of damage on Purple as well. Oh, hang on. Will get caught. Westside gets that pick. There is the Thrash available for the retake here in the hands of Runner as well. It will come out towards screens, clearing out backside. Where you find anything. Won't get anything out of it, but you do at least hear those shots fired. With a dizzy up for G2. The wall falls, and the bodies start to drop. Still a trade, still even. Jolina took a little bit of damage. G2, full health across the board, but Runner at least made this one. Again, getting a trade though, Valen finding one. Oh, hang on a second, Westside! His round, all tied up 3-3. It feels like whenever we get to see Westside playing a maze there, he's just able to work that space on the map so nicely. It brings me back to that, like, I think it was a 3K or 4K that he found off the back of a Thrash. Last time GX played on Icebox and the shots were just so clean. Obviously, those players were detained, but he's able to continue forward with that trend. Yeah, he's looking really solid for it. And you wonder, how's Westside gonna do on LAN with this level of competition against him, the likes of the Jogamos, the Trents of the world, and well, he's done just fine in the tournament and in this final. Now GX, they've been able to respond to G2, have not let that snowball get rolling down the hill. And that makes this a questionable affair. That means every move you make for G2 is gonna be a critical move. Not a lot of room to work with. Both teams holding firm, trying to control that space. Maybe G2 waiting to see if GX get a little bored. G2 will go for the quick peek. And Jolina goes down. Harbor, ultimate to work with here. Manages to come out to clear out this space, forcing Purple off the angle. G2 will push it forward. They keep zoning Westside out. Wall up to give that coverage. Right there. GX calling the numbers. Figuring out where G2 are. You got one sitting cubby side on site. Gets dizzied, gets knocked out. And there is Runner and Westside, the duo that ripped it apart on Icebox last time in Spotlight Series. Come away with 2 big frags and will make this hold on yellow a difficult one for G2. The util starts to drop, trying to keep Runner off that site. But slowly but surely, G2 are getting the kills. Hang on a second. Hold on a minute. G2! Hold them back on a 2v4 and take the round. Absolute recovery on the side of G2, taking a sip of water there for Jogamo. Cool, calm, and collected, but so well played. A round that looked like it would have been impossible for them to pull back. And there you go, they pulled it back. Valid. More can you say about he's played so far in the tournament, getting those walls up, and of course, everything on that 2v4 working out in the end. Being able to take that space, being able to control. GX have to find a way to respond to it again.
It's a different setup, though, on the side of GX, though, right? You've got Miori actually pulled over towards that A site. You had two pushing out towards mid with Purpo and Runner. A rare moment for Jolina actually go down early on yellow. It feels like she's always able to keep full control of that area of the map. Not quite having the cover to duck behind. It makes life a little more difficult as well for GX on a potential hold on this side. But G2 waiting to see. Anyone else want to come forward? You do have Bladestorm up from Purpo. The hold on green for now. Dizzy immediately gets shot. Aggressive spot on this yellow side for Purpo. Another Dizzy, this time lands the mark for G2. Now slowly taking that space. And we're looking towards yellow. Finally, Purpo actually caught a couple of knives there. Everyone dropping on G2. And there you go, GX. Easy as you like, taking them all down. But Trent, he's been nasty so far in the back map and a half. Slowly push it forward. That spike right there, he's got it. And we'll run quickly to get that one out. Having to stick the plant here as well. Diligent play from Miori. Looking for an opportunity to buy Purpo some time on this rotation towards mid. Started on a 1v3 for Trent. Post plant, 1v2, 1v1. Miori, the last alive here. Trent moving across. Miori has to play this. Trent can wait as long as he wants. As soon as he hears the defuse, he goes. Miori knows he's lurking around somewhere. Has to start. Knows where it's planted for. Trent swing in. Miori not sure where Trent's sitting. And I think Trent a little confused exactly where Miori was initially. Finally has the info. Miori will get the kill! Trent falls to his death, and GX tie it up. She couldn't have played that any better. Cole to even stick it at half there. Trent not expecting it. The first go around on that tap. But Miori's been cold so far within this series. She's been playing extremely well. Her impact for this team. We can't even forget how this round even started off. You know, Hunter's Fury there from West Side, causing all the chaos to allow Runner and Purpo to even clean up those initial kills. I mean, you just can't ever count G2 out of any of these rounds. Shred starts on the 1v3, grabs that spike near the end, makes it playable. We've got ourselves a map here on Icebox. Revealing area. GX actually trying to take a little more space and force G2 back. Runner does get that first frag. Trent going for a quick peek, a little look-see. GX happy to give that ground back. After they get that first pick, G2 will slowly oblige, take that space. They don't have sight just yet, and in fact, it goes down. Runner swings back on him. Westside also got the kill. Vanya will help out, and Mimi gets involved, making this an even affair, but the even affair goes away quickly as everybody on GX get involved, and only Vanya remains here for G2. Okay. So aware. They're stacked up over towards screens as well. And you've got a lockdown to actually create that space. They're gonna try to fight it and just get the kill before this pops. As a response on the Killjoy, ult will go down. Jolina will collect it, and GX will get their first lead in the map. A risky play there, fighting into that lockdown as well, really banking on the fact that they'd even be able to take out Vanya. But I saw the vision. Vanya was so close to even closing that one out herself. I mean, there's a world where she lines up on that initial peak where they're stacked up on screen, right? And then next thing you know, it's G2's round. Things don't fall that way this time. And wow, what a close affair we've got here. GX actually get 2 rounds in a row this time to take the lead. And starting to get a couple of those ultimates. You got Thrash, you got Viper's Pit available to you. You have a chance to really hold this and maybe make G2 a little more uncomfortable. Falling back right off the gate. Your Giant X not looking to overstay their welcome in that A main choke. Forcing the second cascade out there from Valorant as well, just to provide that cover to allow G2 to scale up towards main. Thing is, on the other side of the map, they've had Mimi holding that B main space. It knows that no one's pushed up quite yet. They're playing very passive. That retake protocol on B. So they do have
Thrash to work with here. Jolena not looking to get caught out. Little peek and a little shot. G2 slowly moving themselves over. Going up towards green. You still have that presence Toxins going up. on that A side of two potential lurks catching each other. But it will be a fight to control B. Harbor wall up to zone them out. GX will have to concede that ground. Play for the retake. Firing through, hoping you could maybe catch somebody. Viper's Pit as well. That's going to make this a bit difficult for GX. Purpo does not care. Will rush right in as the health drops. Oh, wait a minute! Whoa, Purpo, whose Viper's Pit is that? Apparently, it's his. Runner has control of it, but GX actually get a 2v2. Not a lot of health, not a lot of time. Trent, one of the ones alive, has been excellent, and he's still great. Trent gets it done, ties it up. Neck and neck here, 5-5 between G2 and Giant X. It looked like Purpo was about to shift the tide of that round in favor of Giant X, following up on that Thrash that Runner had thrown out for him. But the recovery has been so good. Man, all right. Got me thinking like, all right, now finally G2 are gonna take control. No, GX, they have it now. They won 2 straight rounds. Here they go. They're gonna push it. But no, someone's always got a response. Someone individually always stepping up in response to those plays on both sides. So consistently been 2-2, 4-4, now 5-5. With this close affair, really has you hanging on every single round, not knowing which way things are gonna flip. Even when the first bodies fall, you're still not sure if they're gonna come right back to it, but a strong start for G2 as they drop 3 on GX, leaving Westside and Purpo to try to figure this one out, but they're walled out. Gonna get the first one, okay, Westside. They were a little disjointed on that initial swing. The early fight here for B. You've got Mimi coming in to wrap around as well. Here. Information given, the shot though to be fired. That makes Westside at least aware, but also dizzied on the play. Purpo sliding across on the tailwind. They're running out of time, and the green hold is working well for G2. And with a full advantage now, Purpo the only one left, he's gone, and G2 take the lead back. That was an eco round though, in the hands of Giant X. With weapons in hand for this one, could be the potential to tie things up 6-6 before we swap sides. Wouldn't be surprised if we stay that way. It is looking a lot like it did on Lotus in the first half. This was the scoreline it was at that juncture. G2 had that lead. GX took it back and made it 6-6 at the end. And so now, GX forced to respond here at the end of the half. And they tie things up. Reckoning back up here for Valorant. You got a bit more of a forward positioning coming out from Giant X towards A. G2 taking position on the left side. Looking for that info. GX keep trying to take that space. They hear the Harbor ult out. G2 want to take that space, and they will. Moving off as GX try to reposition, and no plant for you. Will go down, and another one. GX slowly were finding their way, but all of a sudden, Mimi and Valen both turning around. And now G2, 3v3 affair as they get the plant. A quick peek. Oh, Giacomo! Was it even a peek? He went so fast. And Miori last left in the 1v2. Miori killing that util. Don't got time. Not planning for them. Gonna go for the tap. Isolate a fight. Try to get them to look. Wondering if they're gonna hold this time. Little quick peek and nice pincer movement there by G2. Taking the 7-5 lead at the end of the half. Great crunch coming in from them in that 1v2. It was a nice attempt from Miori to try and isolate those duels. You can hear again
the crowd chanting. Honestly, I don't think we should be all that surprised that the French fans don't want a Spanish team to win. maybe a little energy behind those G2 chants, perhaps, but G2 able to take that multi-round lead, which makes this pistol very important for GX. They were able to recover after the first pistol on the Icebox. You're talking about a little different. G2 take these 2 rounds. It's a 9-5 affair. G2 also holding on to one more timeout. They called a timeout at the beginning of this map. Giant X still holding on to theirs. So the pistol on attack. Can GX pull through? We'll have to see what they're able to bring to the table. Again, have been relatively consistent with these pistol rounds. G2 have stolen a couple away, though, in this series. Happy to give up this B site. Jolina has the look, has a pop, a little bit of damage, trying to shoot through the wall. A lot of damage. That will make life hurt a little bit for G2 on the wraparound. Everyone posted up for GX. They have the position, they have the shots, but the first trade works out. GX start taking them all down, but look how much damage was done on GX's side. That's a winnable 2v4. Mimi pushing up as well. A little poke, Vanya goes down, Mimi goes down, and GX get the pistol here in the second half. Jolina had so much impact in this round, her positioning towards B main, the chip damage that she was able to secure on both Trent and Valen, and then to wrap back around in mid, just seal the deal there for GX. A great pistol round for them to win, to once again attempt to tie things up here early on into the second half. And gonna go right back to a 7-7 mark, but let's see how G2 play this eco round. Eco hasn't been completely free every time. Oh no, they're deadly with those pistols regardless. Absolutely. Land that shot, create an opening, and you can get a couple of trades. If you can push that space, maybe even get something out of it. Nice shock dart. Oh, down to 4 HP. Anything's possible with the Sheriff in hand there for Vanya. That game changer Sheriff. She's done it before. No doubt another one is in the future, but is it in this round? West side taking a peek with the Owl drone. Didn't get a look at anybody. No G2 all around, and well, down A. Got the spike now. At least have vision on it. Be able to push a little bit farther up. GX have one hold up on screen. The rest of G2 Spike planted. crashing onto that A site. Harbor Wall's up as well. G2 waiting for the timing and got a lot of shots down. But Jolina on the other side, Purple as well gets that trade. There's a lot of damage done here. West side does not have a lot of health. And the 1v2 could be a winnable game. But Mimi has to play it carefully. Up the rope, had a look and just escaped with his life. One pistol shot would be good. There's the first. Mimi can push it. Westside has almost no HP, 11 health. Goodbye. Got the wraparound. Westside catches Mimi. We're all tied up. It's such a great reposition there for Westside to take that upper angle. But man, did it get close. It got dicey there. For Giant X, that's probably one of the most difficult second rounds that we've seen them win. Those anti-ecos tend to be clean for them. And I think this is just about the closest it's ever gotten. Yeah, I mean, that wrap. Mimi thinking about that rifle. Really didn't even need it, but maybe a tough one. He said a good rotation on that 1v1 from West Side. And we are, of course, tied up. What a battle Icebox has been so far. We've got a little look on green as well as this push over to A. They're not buying it, though, on the side of G2. You know, all that presence walking up over towards that A site. Just really looking to thread the needle. Purple, it'll be a close peek on screen. Trying to leave. You'll take a little bit of damage on your way out. Right there. Valen got the call, saw him walk under just
as they got underneath, and the shock dart hurt Miori a little bit. That'll make the trade potential a little hard. Shock dart again, this time misses the mark. And they try the double peek support, get a little bit of a peek out, wall out, and they get a frag. Valen doing some work there, forcing GX back a little bit. Trying to hang on the other side. Mimi also catching GX out. Not the way they want this round to go. 30 seconds left. G2 on the retake. Dizzy up, Dizzy out. All stacked up on screen side. Oh, Purpo and Runner. Purpo getting 3 of them. And G2, despite the agent advantage, all walk into the gunfire. Placing swarm grenade. And that makes life a little harder here. Grenade out. What does Vanya have in store for GX? Trying to flush them out. And just survives. Trying to flush him out again, but time is not on her side. Starting to push up. And there you go, got the first one, has to stick this. Right now. And hold for the first half of it, gotta turn around and get the pick, and Vanya can't do it. Got the drop, Purpo picks it up, GX have the win. What a round coming out there from Purpo. A massive recovery there for Giant X. His hold towards screens, everything kind of starting to fall apart once Miori and Jolina went down. But the pop was just so good. I mean, that's just nasty work from Purpo. Not even the worst idea from G2, right? It's a 5v3. Surely we flood through screen, and they're completely overwhelmed. But Purpo held the angle, takes out the entry completely, and there was just nothing that G2 could do about it. No, now forced on to another eco round here. G2 scaled up quite deep towards A main. They had actually the utility just ready to pop that Dizzy over for the pop swing. Ooh. Oh, they actually get a trade there. GX happy to take another one off the table. Now G2 do have a little bit of that presence, but slowly but surely they just keep getting picked off. And now you're talking about a potential multi-round lead for GX, granted on G2's eco for sure, but these ecos haven't necessarily been one-sided affairs. G2 have certainly created a lot of value on those ecos. Not the case this time. You could still see maybe a little magic there from G2. GX will plant on that B side, try to hold them out beyond, or Snowman and beyond. Rotation be called over from Vanya as well, looking to just regroup. Play is a pair here from Snowman. We'll try for the push. All hold up on green and yellow for the hold. And well, that's one way to get it started. Vanya could get the first, but Jolina will clean them up, and multi-round lead for GX. They're first in a couple of rounds. Neck and neck between these two teams. And Icebox is somewhere that Giant X have looked so dominant in the past, right? But you also look at G2, and this has always been a great map for them as well. Also, I think becomes a little bit more difficult when you're playing up against that Viper Harbor comp, where you don't see that very often in our region. Not gonna have as many reps playing up against a composition like that. So having to kind of make those adjustments as well. Understanding how Valen likes to utilize his utility. Had worked well enough for them on attack, but I mean, like you said, the adjustments have been great. Runner throwing the thrash out. All of G2 back a little bit, but Purple will happily take it, and that's several times we've seen GX use that thrash as bait, force G2 back, and then take the picks. Purple following right behind it. GX get that first frag. They get the plant. Now they're gonna make this the affair for G2. However, affairs are in order for GX. This is a save. You know, have to. Got that operator in the hands of Giacomo as well. Not often that you see an opping Gecko player, but it's Giacomo. To be expected here for him. Right, not an initiator. That Gecko's a duelist when Giacomo's got him. Man, GX taking control in the back half on attack. G2 have not been able to do much here on defense.
the first half of this has been so good for TRיודC. They are in the lead, they are in control. 10-7, 3 rounds away from winning the VCT Spotlight Series. Still plenty of room there for G2, though, to bring it back to equilibrium. And this control of the map has been so good. I think that GX have also done really well to almost use G2's utility to their advantage at times, too. You see that cascade going out. They'll take that chance to even walk up behind it, get into positions that G2 wouldn't be expecting. A little bit brazen, kind of having the audacity to even do so. Yeah. I mean, audacity has just been the name for TRיודC so far. I mean, what, they ran the double duelist comp twice. Fully confident they could make it work on Haven. It did not, even though it worked the round before on, or the map before on Bind. GX team all about kind of subverting and making you uncomfortable with the types of picks that they have. But like you said, willing to play into Valens Harbor rather than playing away from it. And utilizing their util in those crucial situations, right? Using that Thrash, not so much to get the detains, while they have gotten them sometimes. That Thrash has more so been used to take space, create that that discomfort that G2 had, and then Purple just follows in right behind, picks up the kills. He's been excellent on the Jet so far, has a Blade Storm in hand as well. Yeah. G2 post-timeout, we'll see what they got. I think that's a really good shout, too, on Purpo, is the fact that, you know, him being on that Jet, while Jogamo is still decent on the Gecko, it doesn't give you as many options as far as maybe tempos that you want to be taking these sites with, whether it's defense, attack, retakes, or whatnot. Take flight. There's a little bit more flexibility to be given there. Toxins going up. Long information gathering session, but a quick peek there from GX. The Dizzy's thrown out. G2 will slowly start working their way back over to B as the spike is down, and GX have made their plans known. Now taking advanced control of the site, taking down that mid lane, and hoping to get those kills. They are getting them. All 5 still up. Jolina took a ton of damage for the effort. I think that they're looking to push forward there, right? Making it a bit more uncomfortable. The Thrash having to come out a little bit deeper on site, giving a bit more time to try and shoot that out. Is going to connect with one, but lots of cover to be provided. Oh, but they weren't looking right against yellow. Didn't expect Trent to be looking right there. Oh. Trent, the double shock dart. Well, if there was any other way to get back into the map, how about Trent coming up huge with the aggression? G2 able to find success off the back of both timeouts used on Icebox so far. And Trent on the Sova, there's a reason why he's known for this agent, right? The utility just so good coming out from him. He was frying on Haven, is able to continue the consistency with that performance now onto Icebox as well, just bringing them 2 away. Job's not done for G2. Revealing area. GX bought themselves some comfort in the economy. Off. Who will find the pick? They trade blows, but nobody falls. That's how close it's been, right? Of course, it ends with nobody getting the pick. A little bit of damage off. Toxins going up. Just the respect given with those quick repositions as well. Right here. Now G2, gonna make sure they can maintain information on those rotations, but a quick read from Purpo with a little bait in front of him. The worm caught the fish on the hook. Now for GX, it's all about reeling it in. 5v4 and Jogamo off the table. Shock darts to try to do more damage. Keep G2 back a little bit. Trent will happily trade with some information himself. Won't catch anything though. One wall goes down, the other wall goes up. Well, that's the beauty of the cycling, right? Between the Harbor and the Viper, just having that additional stall. But with 25 seconds left on the clock, GX need to start making a move. They do throw out the wingman for the plant, and Purpo continues to deliver. Has some support by Westside.
And you heard the Viper's pit go up. And that will make this take hard for G2, especially in a 2v3 scenario. GX look poised to take themselves one round away from match point. Yeah. Will Vanya risk it? They know. They don't have time to clear out that Viper's pit. Yeah. Just the call for the save to come in. And important there because Vanya won't quite have enough money into the next round. I think it was only